khi bắt đầu, nếu bạn thích những video hoạt hình như thế này, đừng quên bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hay tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều, và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Nàng vốn là thiên kim tiểu thư lá ngọc cành vàng, lại lâm vào cảnh khốn cùng chỉ sau một đêm. Chân tình là đạo. Lương Quốc đã cho nàng bài học đau đớn nhất. Thiếu nữ tuyệt vọng co ro trong ngõ tối, ngay như ánh sao rạng rỡ nhất giữa đêm đông, xuất hiện ngay trước mắt nàng. Con có nguyện ý làm đệ tử của ta không? Theo ta tu hành, từ nay sẽ không còn phải chịu đói khát nữa. Nàng nhút nhát gật đầu, như người xác chết đối vớ được cọc gỗ. Nắm chặt lấy vạt áo ngài đưa nàng gia nhập tông môn. Tiêu Mạt hao tận thọ nguyên cả đời, vì nàng mà nghịch thiên cải mệnh, giúp nàng đạt đến đỉnh cao cửu châu thiên tiên giới. Khi nàng ngoảnh mặt nhìn lại, ngài đã sớm tan biến vào luân hồi. Hóa ra lời nói dối lớn nhất thế gian chính là câu ta nhất định sẽ bảo vệ nàng chu toàn. Và trước lúc đó, ngài vừa mới tiếp nhận xong ký ức của nguyên chủ, đã phát hiện ra đây là một khởi đầu nát bét. Hiện nay Nghiêm Thái Hậu và Diêm Sơn đã đều nắm giữ đại quyền cả triều đình lẫn quân đội. Tiền thân chẳng qua chỉ là một bù nhìn. May mà thái giám thân cận Ngụy Huân là một trong số ít người trung thành với ngài. Trận đời này đúng là như đi trên băng mỏng vậy. Phát hiện ký chủ đang ở tình cảnh khốn khó, đặc biệt cấp cho ký chủ Bách Thế Thư. Sử dụng cuốn sách này, ký chủ có thể nhập vai trải nghiệm những cuộc đời khác nhau, thông qua việc hoàn thành các nhiệm vụ, từ đó nhận được phần thưởng nhất định. Xin hỏi, ký chủ có sử dụng không? Còn chần chừ gì nữa? Sử dụng ngay. Một luồng ánh sáng trắng lóe lên, ngài thấy mình đang đứng trước một căn nhà gỗ. Chưa kịp phản ứng gì thêm, tiếng hệ thống lại vang lên lần nữa. Vì ký chủ bắt đầu kiếp thứ nhất. Hiện tại ngài là con trai của Tĩnh Vương Tiêu Cảnh Nước Lương. Tiêu Mạt Thiên từ bình thường là trẻ mồ côi. Năm ngài 8 tuổi, phụ thân thừa lúc ngài không chú ý đã đánh ngất ngài, đem kiếm cốt của một bé gái cấy cho ngài. Còn lừa ngài rằng đó là giác tỉnh hậu thiên. Từ đó thế gian có một thiên tài kiếm đạo, nhưng lại dư ra một tiểu khất cái đi ăn xin trên phố. Mới 18 tuổi ngài đã đạt cảnh giới Nguyên Anh. Sau này biết được sự thật, ngài tức giận rời bỏ gia tộc, trở thành trưởng lão nhàn tản của Long Tuyền Kiếm Tông, đồng thời không ngừng tìm kiếm tung tích cô gái đó, muốn dùng mọi thứ của mình để bù đắp cho đối phương. Nhiệm vụ được ban bố, ngài cần tìm một cô gái tên là Giang Thanh Y. Nàng sẽ xuất hiện tại đại lộ Huyền Vũ Hắc Phong Thành. Xin ký chủ đưa nàng lên núi truyền dạy kiếm pháp. Thời gian nhiệm vụ kéo dài 50 năm. Khi đó cảnh giới của Giang Thanh Y càng cao, phần thưởng ký chủ nhận được càng phong phú. Tốc độ dòng chảy thời gian trong Bách Thế Thư gấp 100 lần bên ngoài nhé. 50 năm sau, may mà thời gian bên trong nhanh gấp 100 lần bên ngoài. Vừa dứt lời ngài liền bay thẳng đến Hắc Phong Thành. Phía bên kia trước tiệm bánh bao đường Huyền Vũ, một tiểu khất cái đột nhiên vơ lấy mấy cái bánh bao, rồi quay đầu chạy biến. Chủ quán Định Thần lại vừa đuổi theo vừa chửi. Lại là một con tiểu yếu râu xanh. Lần này ông đây nhất định phải đánh gãy chân mày. Chẳng mấy chốc tiểu khất cái đã bị dồn vào ngõ cụt. Nhìn chủ quán đang tiến lại gần, nàng không hề sợ hãi, ngược lại vẫn tiếp tục gặm bánh bao. Ngay khi cây cán bột sắp giáng xuống đầu tiểu khất cái, ngài kịp thời đến nơi nắm chặt cổ tay chủ quán. Sau khi biết rõ sự việc, ngài liền ném cho chủ quán một nén bạc. Tiếp đó, ngài nhìn tiểu khất cái với ánh mắt đầy nhu tình. Đừng sợ, ta sẽ không làm hại con đâu. Con tên là gì? Giang Thanh Y. Nhìn cô bé có chút nhút nhát trước mắt, ngài nhẹ nhàng xoa đầu nàng, muốn nàng thả lòng một chút. Tên hay lắm, ta muốn nhận một đồ đệ. Thấy con cũng được, có muốn đi cùng ta không? Mỗi ngày đều được ăn no. Thế nào, có muốn suy nghĩ chút không? Nàng nhìn cái bánh bao còn sót lại trong tay, dường như đang suy nghĩ điều gì. Cuối cùng cô bé ngẩng đầu lên, nhìn ngài một cách nghiêm túc. Con đi cùng ngài. Ta tên Tiêu Mạt, từ nay về sau ta chính là sư phụ của con. Lại đây gọi một tiếng sư phụ nghe xem nào. Dạ sư phụ. Sư phụ của Thanh Y đây rồi. Từ nay Thanh Y cũng là đứa trẻ có sư phụ rồi. Sau khi đưa Giang Thanh Y vào tông môn, cũng bảo Giang Thanh Y đi tắm rửa, thay bộ y phục của nữ đệ tử tông môn. Khi nàng đứng trước mặt Tiêu Mạt một lần nữa, ánh mắt Tiêu Mạt bừng sáng. Lúc trước trông như một đứa nhóc con, giờ thì đã ra dáng một tiểu kiếm tiên rồi. Từ hôm nay trở đi, con theo ta học kiếm pháp. Kiếm pháp ta dạy con tên là Thảo Tự Kiếm Quyết. Kiếm pháp này cần tu luyện cả kiếm quyết và kiếm chiêu. Ban ngày luyện kiếm chiêu, ban đêm ta dạy con học chữ và đọc kiếm quyết, không được lười biếng. Nghe rõ chưa? Dạ thưa sư phụ. Trong nửa tháng tiếp theo, Tiêu Mạt mỗi ngày đều dạy bảo Giang Thanh Y kiếm pháp. Giang Thanh Y học rất nghiêm túc, rất nỗ lực, nhưng vì thiếu kiếm cốt bẩm sinh, Giang Thanh Y học rất chậm. Từ chất chỉ có thể dùng từ kém để mô tả. Từ đầu đến cuối, Giang Thanh Y vẫn chưa học được Thảo Tự Kiếm Quyết, thức thứ nhất. Ngày hôm đó,
Giang Thanh Y ôm thanh kiếm gỗ thất vọng nói sư phụ, có phải con rất ngốc không? Nghe vậy, Tiêu Mạt nhẹ nhàng xoa đầu Giang Thanh Y. Thanh Y, con không ngốc chút nào đâu. Có câu nói rất hay, vạn sự khởi đầu nan. Chúng ta không cần vội, cứ từ từ, con đừng suy nghĩ nhiều. Cứ làm tốt việc của mình là được. Biết chưa? Dưới sự khích lệ của Tiêu Mạt, thiếu nữ lại khôi phục chút tự tin, nở nụ cười hạnh phúc. Thời gian sau đó, Tiêu Mạt thường xuyên lấy thịt máu linh thú cho Giang Thanh Y ăn. Đã trôi qua 1 tháng rưỡi rồi mà nàng vẫn chưa chạm tới ngưỡng cửa tu tiên. Xem ra phải dùng cách khác thôi. Khi Tiêu Mạt định ra ngoài đi dạo, lại nghe thấy đệ tử ngoại môn bàn tán về Giang Thanh Y. Đồ đệ mà Tiêu trưởng lão nói tới đó căn bản chẳng có căn cốt gì cả. Đã 1 tháng rưỡi rồi mà hình như nàng ta vẫn chưa vào được luyện khí tầng 1. Tiêu trưởng lão bình thường hay coi thường người khác. Ta phải xem 1 năm sau, tại kỳ tỷ thí đệ tử mới của Long Tuyền Kiếm Tông, con bé đó bị đánh tơi tả thế nào, ha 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 ha. Sau này nếu để ta nghe thấy các người bàn tán về đệ tử của ta lần nữa, thì không chỉ đơn giản là một trận dạy dỗ hôm nay đâu. Đệ tử biết lỗi rồi, mong trưởng lão thứ lỗi. Khi Tiêu Mạt trở về đỉnh núi thì đã là đêm khuya. Dưới ánh trăng, Giang Thanh Y vẫn đang luyện kiếm. Động tác của nàng thật vụng về, nhưng lại vô cùng nỗ lực. Thanh Y con vẫn chưa ngủ sao? Nghe vậy Giang Thanh Y liền chạy đến trước mặt Tiêu Mạt. Sư phụ, Thanh Y không ngủ được, muốn luyện thêm một chút. Nỗ lực là tốt, bắt cũng phải chú ý nghỉ ngơi điều độ. Không sao đâu sư phụ, con không mệt. Được rồi, luyện thêm tối đa 1 nén nhang nữa, xong là phải đi ngủ ngay, biết chưa? Dạ sư phụ. Kỳ tỷ thí đệ tử mới của tông môn, con nhất định sẽ không làm sư phụ thất vọng đâu. Ha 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 ha, tốt. Sư phụ tin con. Một ngày nọ Tiêu Mạt đến tàng thư các của Long Tuyền Kiếm Tông, xem có cách nào cải thiện tình trạng cơ thể của Giang Thanh Y không. Nếu không cứ thế này mãi, đừng nói là 50 năm sau, cảnh giới của Giang Thanh Y sẽ đạt đến mức nào. Thậm chí có khi không bao lâu nữa, chính Giang Thanh Y sẽ nản lòng mà từ bỏ tu hành. May mắn sau một hồi tìm kiếm, Tiêu Mạt tìm được một cuốn cổ tịch tên là Tục Thiên Quyết. Bên trong ghi chép về việc sau khi căn cốt của một người bị hủy hoại, làm sao để phá rồi lại lập, cũng như cái giá phải trả. Cái giá để sử dụng cuốn sách này lại lớn đến vậy sao? Thôi kệ, dù sao mình trải nghiệm cuộc đời cũng chỉ có 50 năm thôi. Giang Thanh Y thăng cấp càng cao, phần thưởng mình nhận được sẽ càng hậu hĩnh. Sau khi chuẩn bị theo phương pháp trong cổ tịch, Tiêu Mạt liền gọi Giang Thanh Y đến. Thanh Y, vi sư đã sắc cho con 1 thang thuốc, con lại đây uống đi, rồi vi sư sẽ giúp con đả thông kinh mạch. Như vậy sau này việc tu hành của con sẽ đạt kết quả gấp đôi. Dạ sư phụ. Khi Giang Thanh Y uống ngụm đầu tiên, nàng nhíu chặt mày, buồn nôn đến mức sắp nôn ra. Thấy dáng vẻ của nàng, Tiêu Mạt tự mình nếm thử, cảm thấy đầu lưỡi tê dại. Để vi sư đi mua cho con ít đường. Không cần đâu sư phụ, con uống được mà. Nâng bát thuốc trong tay lên, uống từng ngụm một. Mấy lần suýt nôn ra, nàng đều cố gắng chịu đựng, liều mạng nuốt xuống. Sau đó nở một nụ cười ngọt ngào. Nhìn nụ cười của nàng, trong lòng Tiêu Mạt có chút xót xa. Rõ ràng nàng mới 14 tuổi mà nội tâm lại kiên cường đến vậy. Hôm nay như thế này, chắc là sợ tu hành mãi không tiến triển, sợ ta sẽ đuổi nàng khỏi sư môn, quay lại cuộc sống màn trời chiếu đất như trước. Nào đâu biết rằng nếu ta không cấy ghép kiếm cốt của nàng, nàng giờ này đáng lẽ phải là thánh nữ của tông môn nào đó, là nữ tử kiếm tiên danh tiếng khắp thiên hạ, là sự tồn tại khiến hàng vạn người kính ngưỡng. Thu lại cảm xúc, Tiêu Mạt chậm rãi lên tiếng. Thanh Y ra đằng kia ngồi khoanh chân lại. Ta sẽ đả thông linh mạch cho con. Dạ sư phụ. Một lát sau sắc mặt Tiêu Mạt tái nhợt, thọ nguyên sinh mệnh không ngừng trôi mất. Và đây chính là cái giá của việc dùng Tục Thiên Quyết, giúp Giang Thanh Y phá hậu nhi lập. 1 canh giờ sau, Tiêu Mạt thu hồi linh lực. Giang Thanh Y từ từ mở mắt. Nàng cảm nhận rõ ràng linh lực trong cơ thể mình đang luân chuyển, hơn nữa cơ thể dường như nhẹ nhõm hơn nhiều. Chúc mừng con đã bước vào luyện khí tầng 1. Ôi sư phụ, sắc mặt ngài tệ quá. Ta không sao, chẳng qua là hơi mệt chút thôi. Đi, chúng ta ra ngoài, con luyện lại tâm pháp ta đã dạy xem. Dạ sư phụ. Thiếu nữ cầm lấy kiếm gỗ, luyện tập thảo tự kiếm quyết mà sư phụ đã dạy. Tuy Giang Thanh Y mới chỉ vào luyện khí tầng 1, nhưng mỗi chiều mỗi thức của nàng đều bắt đầu kèm theo kiếm ý sắc bén. Khi kiếm cuối cùng của thức thứ nhất thảo tự kiếm quyết đâm ra, một chiếc lá trúc đang rơi rụng đã bị Giang Thanh Y đâm làm đôi. Tốt lắm, con quả nhiên không làm ta thất vọng. Nhờ có sư phụ, Thanh Y mới có thể tu hành. Thanh Y nhất định sẽ không để công sức của sư phụ uổng phí. Ha ha ha. Ngay khi Tiêu Mạt định khích lệ Giang Thanh Y thêm chút nữa,
Trên bầu trời đen từng đạo sao băng lướt qua. Giang Thanh Y dõi theo ánh mắt của sư phụ nhìn lên bầu trời. Những ngôi sao băng lộng lẫy khiến đôi mắt thiếu nữ sáng rực. Sư phụ, đây là gì thế ạ? Đẹp quá đi. Đây gọi là sao băng. Thanh Y ước một điều đi. Ở quê hương ta có một cách nói, nếu ước nguyện trước sao băng, ước nguyện đó sẽ thành hiện thực đấy. Thật không à? Vậy Thanh Y phải ước thôi. Thiếu nữ vội vàng chắp hai tay lại, thầm ước nguyện trong lòng. Vài phút sau, thiếu nữ từ từ mở mắt, nhìn vị sư phụ bên cạnh. Sư phụ, ngài cũng ước chứ? Ta ước rồi. Điều ước của sư phụ là gì ạ? Thế điều ước của Thanh Y là gì? Dạ, Thanh Y hy vọng điều ước của sư phụ sẽ thành hiện thực. Điều ước của ta là hy vọng 50 năm sau Thanh Y có thể trở thành một vị kiếm tiên cực kỳ lợi hại. Sư phụ, Thanh Y nhất định sẽ nỗ lực hết mình, nhất định sẽ trở thành một kiếm tiên cực kỳ lợi hại. Mây mơ ngàn năm sau, một nữ tử có dung mạo khuynh thành đứng trong sân viện năm xưa, ngẩng đầu nhìn bầu trời đêm đầy sao băng. Nhưng điều thế nhân ấn tượng sâu sắc hơn về nàng chính là thân phận tông chủ Vạn Kiếm Tông, đệ nhất nữ kiếm tiên của thế gian. Tông chủ, trời đã tối rồi. Hạ Nguyệt, nghe nói ước nguyện trước sao băng, ước nguyện sẽ thành hiện thực. Ngươi có tin không? 6 giờ sáng ngày hôm sau, ý thức của Tiêu Mạt thoát ra khỏi Bách Thế Thư. Kỳ lạ, trong Bách Thế Thư rõ ràng mình là một kiếm tu cảnh giới Nguyên Anh, công pháp tu luyện là Thảo Tự Kiếm Quyết. Tại sao sau khi tỉnh dậy, mình lại quên hết sạch những thứ này? Làm sao cũng không nhớ ra được. Vốn dĩ còn định luyện Thảo Tự Kiếm Quyết ở hiện thực, bây giờ xem ra không được rồi. Chỉ có thể xem việc phát thưởng là như thế nào thôi. Ngụy Huân bệ hạ, nô tài có mặt đi làm cho trẫm con gà luộc mang tới đây. Sau đó nói với thừa tướng và thái hậu, thời gian trẫm vắng mặt, chính sự cần họ phải tốn nhiều tâm sức rồi. Bệ hạ, ngài đây là thân hình tự hạc cưới tiên châu. Dưới gốc tùng đọc kinh lệnh, ta đến hỏi đạo. Vô vân thuyết vân, mây ở trên trời nước trong bình. Từ hôm nay trở đi, trẫm muốn tu tiên. Bệ hạ của nhiên văn hay chữ tốt? Bệ hạ thật sự nói vậy sao? Bẩm thừa tướng, đúng vậy ạ. Bệ hạ nói ngài ấy muốn tu tiên, phiền ngài và thái hậu tốn nhiều tâm sức lo liệu triều chính. Từ xưa đến nay, đế vương chịu ảnh hưởng của khí vận Giang Sơn, làm sao có thể tu hành. Nhưng đế vương một lòng cầu đạo, đều không có kết cục tốt đẹp gì. Đến lúc đó ta sẽ đi khuyên bệ hạ cần quan tâm nhiều hơn đến triều chính. Sao còn trơ trẽn hơn cả thái giám như ta thế này? Ngươi mà muốn bệ hạ quan tâm triều chính sao? Chẳng phải ngươi hy vọng bệ hạ suốt ngày tu tiên, không màng đến chính sự triều đình sao? Tuy nhiên bài thơ này của thực không tệ. Ngụy Huân, người truyền bài thơ này xuống, để các đại thần trong triều cũng được chiêm ngưỡng văn tài của bệ hạ. Tuân lệnh thừa tướng. Bên phía bệ hạ có chuyện gì, nhờ báo cho ta biết, lợi ích không thiếu phần ngươi đâu. Nhưng nếu ngươi có tâm tư khác, ngươi biết kết cục sẽ thế nào rồi đấy. Xin thừa tướng yên tâm. Lão thần đối với thừa tướng và thái hậu nương nương tuyệt không có nhị tâm. Đi đợi lát nữa sẽ có mấy cung nữ được đưa vào cung. Ngươi đưa tới cho bệ hạ. Tuân lệnh thừa tướng. Tỷ giờ đây bệ hạ một lòng cầu tiên, ngươi thấy thế nào? Hư vị bệ hạ này của chúng ta xưa nay vốn không có chí hướng gì, lại còn nhát gan. Nếu không chúng ta cũng chẳng chọn hắn làm người kế vị. Lần trước Vương Sán đến tìm hắn, ngươi đã đánh Vương Sán một trận, chắc là hắn đã sợ mất mật rồi. Nếu không cũng chẳng sinh ra một thân bệnh tật. Giờ xem ra là hoàn toàn từ bỏ việc nắm quyền trở lại. Ngươi bảo Ngụy Huân tiết lộ bài thơ này ra ngoài, làm rất tốt. Hiện nay trên triều đình còn mấy người hướng về hoàng thất họ Tiểu nữa. Nay bệ hạ một lòng tu tiên, họ còn lý do gì để kiên trì? Cứ coi như để hắn giữ lại được một mạng, hắn có thể ngồi lên vị trí ngày hôm nay đều là nhờ chúng ta. Không ngờ hắn lại dám lén lút gặp Vương Sán. Nếu hắn còn không an phận, chúng ta có thể chọn một hoàng đế khác. Bên phía Vương Sán hãy tìm cách xử lý hắn đi, làm cho sạch sẽ vào, đừng để lại dấu vết gì, biết chưa? Đám ngôn quan này là hay cắn người nhất đấy. Ở nơi thâm sơn cùng cốc như Mân Nam, để một người bệnh chết thì quá dễ dàng rồi. Nói đi, bên phía Vạn Kiếm Tông thế nào rồi? Hoàng trưởng lão của Vạn Kiếm Tông 3 tháng sau sẽ đến Hoàng Đô chúng ta. Sở thích của vị Hoàng trưởng lão này tôi cũng đã nắm rõ rồi. Trước đây tôi cũng từng trao đổi thư từ với Hoàng trưởng lão. Chỉ cần không có gì bất ngờ, chúng ta có thể dựa vào một chỗ dựa lớn như Vạn Kiếm Tông. Nếu có Vạn Kiếm Tông làm chỗ dựa, mọi chuyện sẽ dễ dàng hơn nhiều. Vạn Kiếm Tông có yêu cầu gì, cứ cố gắng đáp ứng hết.
Ngoài ra, người hãy tìm cách đưa Hoàng trưởng lão đến nhà họ Nghiêm chúng ta xem sao. Bản cung biết, việc tuyển chọn đệ tử của Vạn Kiếm Tông rất khắt khe. Nhưng lỡ như có đệ tử nhà họ Nghiêm nào may mắn lọt vào mắt xanh của Hoàng trưởng lão, thì đó là lợi ích cực lớn cho nhà họ Nghiêm. Ha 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 ha. Nếu hậu bối nhà họ Nghiêm chúng ta có thể trở thành đệ tử của vị nữ kiếm tiên đó, thì cả nước Chu này thật sự hoàn toàn do chúng ta quyết định rồi. Mấy lão già kia sẽ chẳng ai dám lén lút chửi rủa chúng ta nữa. Ngay cả tỷ tỷ, biết đâu người còn có thể trở thành nữ đế đầu tiên của nước Chu. Giang Kiếm Tiên từ khi thành danh đến nay chưa từng nhận đệ tử nào. Mấy chuyện này đừng nghĩ tới nữa, làm tốt việc của mình là được rồi. Thêm vào đó, cũng đến lúc chọn mấy nữ từ nhà họ Nghiêm vào cung rồi. Thái tử tương lai nhất định phải là người nhà họ Nghiêm chúng ta. Dạ thưa tỷ, ta dùng 50 viên linh thạch thượng phẩm đặt cược đồ đệ thắng. Con bé đỏ mặt bảo sư phụ sao ngài lại cược con chứ hư. Xong rồi lèn giấu luôn thắng lương thứ 2 của ta, không cho ta đặt thêm tiền cược luôn hư. Cùng lúc đó, ý thức của Tiêu Mạt lại tiến vào Bách Thế Thư. Sau đó cứ cách 5 ngày, Tiêu Mạt lại dùng Tục Thiên Quyết giúp Giang Thanh Y điều dưỡng cơ thể, đả thông linh mạch. Hơn nữa Tiêu Mạt còn dùng điểm cống hiến của mình để đổi lấy các loại dược liệu cần thiết trong đơn thuốc Tục Thiên Quyết, tự mình sắc thuốc cho Giang Thanh Y uống. Theo tình trạng cơ thể hiện tại của mình, ít nhất có thể kiên trì được 70 năm nữa nhỉ. Thời gian thế là đủ rồi. Những ngày sau đó, ngoài việc rút ý thức ra để ăn cơm, thời gian còn lại đều ở trong Bách Thế Thư. 1 năm trôi qua thật nhanh. Vào sáng ngày hôm đó, khi Giang Thanh Y thu lại kiếm thế, khí tức tỏa ra trên người nàng lại tăng thêm một bậc nữa. Thực lực đã bước vào luyện khí tầng 9. Thanh Y, tốc độ tu hành của con ngày càng nhanh rồi. Xem ra nỗ lực của con không hề uổng phí, đều là nhờ sư phụ dạy bảo tốt ạ. Ngài vừa định mở lời thì đột nhiên ho dữ dội. Giang Thanh Y lo lắng nhìn sư phụ mình. Sư phụ ngài không sao chứ? Không sao, chẳng qua dạo này luyện công xảy ra chút sơ sót, chấn thương cơ thể chút thôi, điều dưỡng một thời gian là ổn. Đúng rồi, chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa là đến kỳ tỷ thí đệ tử mới rồi. Con đã chuẩn bị sẵn sàng chưa? Thưa sư phụ, đệ tử đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Nhất định sẽ không làm ngài mất mặt đâu ạ. Nghe xong, Tiêu Mạt lấy từ trong túi trữ vật ra một thanh trường kiếm, đưa cho Giang Thanh Y. Thanh kiếm này tên là Tuyên Thuyết, pháp khí tứ phẩm, không tính là quá quý giá, nhưng dáng vẻ cũng khá đẹp. Vi sư thấy rất hợp với con. Thế nào, thích không? Giang Thanh Y nhận lấy kiếm ôm chặt vào lòng, cúi đầu thẹn thùng nói: Cảm ơn sư phụ. Thanh Y nhất định sẽ giữ gìn thanh kiếm này thật tốt. Chỉ là một thanh pháp khí tứ phẩm thôi mà, chẳng qua là hơi đẹp một chút thôi. Đợi sau này cảnh giới của con cao lên thì đổi cái khác. Không đâu sư phụ. Thanh Y nhất định sẽ giữ gìn thật tốt, cả đời này cũng không vứt bỏ nó đâu. Vài tháng trước kỳ tỷ thí đệ tử mới, Tiêu Mạt vốn định xuống núi mua rượu, thì phát hiện kèo đặt cược tỷ thí đệ tử mới khóa này đã mở. Không nói nhảm nhiều với người phụ trách, đưa thẳng một túi linh thạch thượng phẩm ra, tổng cộng 50 viên linh thạch thượng phẩm. Tất cả đặt cược Giang Thanh Y đoạt quán quân. Khi Tiêu Mạt trở về Lâm Tiên Phong, Giang Thanh Y vừa lúc nấu cơm xong. Sư phụ, người đã về rồi. Vừa lúc cơm nước cũng đã chuẩn bị xong, mau ngồi xuống ăn thôi ạ. Tiêu Mạt vừa định ngồi xuống ăn cơm thì một linh điểu bay tới, từ trên không trung thả xuống một bức thư. Tiêu Mạt nhận lấy rồi liếc nhìn một cái, sau đó liền cất ngay vào túi trữ vật. Sư phụ, trong thư viết gì thế à? Không có gì, chỉ là bằng chứng đặt cược của ta mà thôi. Giang Thanh Y nghe xong liền chớp mắt, trong phút chốc đã hiểu ra vấn đề, là đặt cược cho trận tỷ thí của tân đệ tử đúng không? Gần đây hình như có rất nhiều người đang đặt cược đấy. Sư phụ, người đặt niềm tin vào ai thế? Con nói xem. Nói xong Tiêu Mạt liền nhìn chằm chằm Giang Thanh Y. Cô nương nhỏ lập tức phản ứng lại. Không được đâu. Sư phụ, sao người lại có thể đặt cược vào con chứ? Con không làm được đâu. Dù rằng tu vi của bản thân trong 1 năm qua đã tiến bộ vượt bậc, nhưng muốn đoạt quán quân thì vẫn là chuyện không tưởng. Con là đồ đệ của ta không đặt cược cho con thì đặt cho ai? Thế sư phụ đã đặt cược bao nhiêu à? Cũng chỉ 50 viên thượng phẩm linh thạch thôi mà. Đợi vài ngày nữa, bổng lộc tháng này của ta sẽ được phát xuống. Đến lúc đó, ta phải dùng bổng lộc mấy tháng nữa để đặt cược cho đồ đệ mình. Đồ đệ của ta sao có thể không có ai đặt cược được chứ? Giang Thanh Y bị dọa cho giật mình, lập tức thốt lên: Sư phụ, bổng lộc 1 tháng của người cũng chỉ có 20 viên thượng phẩm linh thạch thôi, tuyệt đối không được đặt cược thêm nữa đâu. Vài ngày sau, khi bổng lộc của Tiêu Mạt vừa được phát, đã bị Giang Thanh Y giật lấy ngay lập tức. Dù thế nào cũng không chịu trả lại cho sư phụ mình. Mặc dù sư phụ đặt cược cho mình, khiến cô cảm thấy rất vui, nhưng chuyện đoạt quán quân này, với tu vi hiện tại của con, khả năng đoạt chức quán quân là không lớn đâu. Không thể để sư phụ lãng phí linh thạch thêm nữa. Chỉ cần bản thân còn một hơi thở, cô sẽ dốc hết sức để leo lên vị trí cao nhất, cố gắng hết khả năng để thu hồi lại số linh thạch mà sư phụ đã đặt.
Tại hiện trường trận chung kết, điều khiến mọi người không ngờ tới chính là hắc mã đột phá năm nay lại chính là Giang Thanh Y. Ở hiệp cuối cùng, cô đã dùng thảo tự kiếm quyết để định đoạt. Kiếm quang bùng nổ đánh bại Tiêu Viêm. Tiêu Mạt thấy vậy, lập tức lướt thân đến giữa võ đài. Chỉ thấy Tiêu Viêm đã ngã gục không dậy nổi, hoàn toàn mất đi ý thức. Chỉ còn mình Giang Thanh Y là đang khổ sở chống đỡ. Ngay lúc Giang Thanh Y sắp ngã xuống, Tiêu Mạt lập tức lướt tới ôm lấy cô. Linh thạch sư phụ đặt cược, đệ tử đã kiếm về trong người rồi đây. Một ngày nọ, Giang Thanh Y nằm trên giường. Tiêu Mạt nhẹ nhàng dỗ cô mở miệng, từng chút một đút thuốc thang hồi phục vào trong miệng của cô. Con đó, sau này tuyệt đối đừng có mà cố quá. Nếu không phải vào khoảnh khắc mấu chốt cuối cùng, con lĩnh ngộ được thảo tự kiếm quyết thức thì với Cửu Diệp kiếm, rất có thể cả người con cũng chẳng còn đâu. Giang Thanh Y không trả lời, chỉ tinh nghịch thè lưỡi một cái. Đút thuốc xong, Tiêu Mạt đưa cho Giang Thanh Y một túi trữ vật. Đây là số linh thạch và phần thưởng con đã quán quân tân đệ tử, bao gồm cả phần mà sư phụ đã đặt cược nữa. Tất cả đều ở bên trong này. Sư phụ, Thanh Y không cần những thứ này đâu. Sư phụ cứ giữ lấy là được rồi. Hiện giờ sư phụ chắc là đang thiếu những thứ này hơn con. Sao lại nói là không cần chứ? Tương lai con còn phải trúc cơ. Sau trúc cơ còn có những cảnh giới cao hơn nữa, đều cần phải dùng đến linh thạch đấy. Và lại, cảnh giới của sư phụ có lẽ cũng đã đến giới hạn rồi. Sư phụ lại nói bậy nữa rồi. Con nghe rất nhiều trưởng lão nói, sư phụ, người chính là Nguyên Anh trẻ tuổi nhất từ trước đến nay đấy. Mới 20 tuổi đầu đã là tu sĩ Nguyên Anh, sau này nhất định sẽ là sự tồn tại chứng đạo tiên nhân cảnh. Nếu trước kia không dùng Xúc Thiên Quyết để giúp Giang Thanh Y tái tạo căn cốt, khai thông kinh mạch, thì ta cảm thấy với giá trị của kiếm cốt, ít nhất mình cũng có thể chạm tới tiên nhân cảnh. Nhưng một năm nay, tuy kiếm cốt trong cơ thể vẫn ổn, nhưng căn cơ vốn dĩ đã bị tổn thương rồi. Thấy vậy, Tiêu Mạt nghiêm nghị nói thêm vài phần. Bảo con giữ lấy thì cứ giữ lấy đi. Nếu sư phụ cần thì sẽ hỏi con sau. Vâng ạ, vậy đệ tử sẽ giúp sư phụ trông coi chiếc túi tiền nhỏ này. Sư phụ nếu cần thì nhất định phải tìm đệ tử đấy nhé. Tất cả của đệ tử đều là của sư phụ hết. Cái con bé ngốc này, đừng có mà muội lòng như thế. Nàng vốn dĩ chỉ là một phàm nhân không có linh căn, lại có thể khiến một tu sĩ Nguyên Anh dùng đến kỹ thuật đánh đổi bằng cả mạng sống để giúp nàng tái tạo gần cốt. Nguyên nhân hóa ra là vì vị tu sĩ này đã nợ cô gái ấy một đoạn kiếm cốt, mà cô gái không có kiếm cốt kia. Mặc dù dựa vào sức mình để thắng trận tỷ thí tông môn, nhưng cũng vì thế mà bị trọng thương. Thời gian 2 tháng trôi qua, thương thế của Giang Thanh Y đã lành hẳn. Tiêu Mạt liền tiếp tục giúp Giang Thanh Y định hình căn cốt. Bởi vì Giang Thanh Y thiếu mất kiếm cốt, nên Tiêu Mạt coi như là cưỡng ép giúp Giang Thanh Y cấu thành một đoạn xương cốt giả. Mà đoạn xương này được tạo thành từ linh lực của Tiêu Mạt, nên cần Tiêu Mạt phải thường xuyên bảo trì. Đợi đến khi nàng đạt tới kim đan cảnh, thì đoạn xương giả này mới coi như hoàn toàn cốt hóa. Thất cái lại thêm nửa năm nữa trôi qua, cảnh giới của Giang Thanh Y đã đạt đến luyện khí tầng 9 viên mãn. Tiêu Mạt đích thân hộ pháp cho Giang Thanh Y đột phá. Sau khi Giang Thanh Y uống trúc cơ đan, trong khoảnh khắc đó, trên bầu trời sấm sét cuồn cuộn, từng đạo lôi đỉnh giáng thẳng xuống chỗ Giang Thanh Y. Người bình thường khi trúc cơ, lôi đỉnh cũng chỉ có 3 đạo mà thôi, nhưng nàng vậy mà lại có tận 9 đạo. Đồ nhi ta quả nhiên có phong thái của đại đế. Ha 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 ha. Lần giúp Giang Thanh Y trúc cơ này, Tiêu Mạt đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Mọi thứ cần thiết khi trúc cơ, từ pháp bảo chống lôi đến đan dược đều được đem ra dùng hết, săn bằng con đường trúc cơ cho Giang Thanh Y. Sau khi tiến vào trúc cơ cảnh, tốc độ tu luyện của Giang Thanh Y còn nhanh hơn trước. Tiêu Mạt cũng sử dụng Xúc Thiên Quyết cho nàng thường xuyên hơn. Thôi bỏ đi. Không ngờ sau khi trúc cơ, sự tiêu hao lại càng nhanh hơn. Cứ thế này, thọ nguyên của ta chắc chỉ còn lại 40 năm. Ngày hôm ấy, Long Tuyển Kiếm Tông giao nhiệm vụ cho đám đệ tử trúc cơ như Giang Thanh Y, còn Tiêu Mạt với tư cách là sư phụ cũng âm thầm đi theo Giang Thanh Y. Nhưng nếu không phải lúc sinh tử cận kề, thì Tiêu Mạt sẽ không bao giờ ra tay. Đây không chỉ là quy định của Long Tuyển Kiếm Tông, mà đối với một tu sĩ, chỉ có trải qua sinh tử thì thực lực mới có thể tiến bộ nhanh hơn. Giang Thanh Y cũng rất có chí khí, không hề cho Tiêu Mạt có cơ hội phải ra tay. Mỗi một nhiệm vụ, Giang Thanh Y đều hoàn thành vô cùng xuất sắc. Thực lực mạnh mẽ cộng với tài lãnh đạo lỗi lạc, chẳng biết từ bao giờ, Giang Thanh Y đã trở thành đại diện cho Long Tuyển Kiếm Tông. Danh tiếng cũng dần dần vang xa khắp thiên hạ. Vào năm 17 tuổi, Giang Thanh Y đã bước chân vào động phủ cảnh, có thể nói là cứ 1 năm rưỡi lại thăng một cảnh giới, bỏ xa các đệ tử cùng lứa ở phía sau. Và đúng ngày sinh nhật 18 tuổi của thiếu nữ, Tiêu Mạt đã tìm một cái cớ, bảo Giang Thanh Y đến trấn Long Tuyền mua rượu, còn hắn thì nhân lúc nàng rời đi, vội vàng trang trí lại trong sân viện. Sau khi chuẩn bị xong xuôi, Tiêu Mạt lại đứng chờ trên con đường đợi Giang Thanh Y quay về. Hơn nửa canh giờ sau, Giang Thanh Y xách vỏ rượu sư phụ dặn đi lên núi. Thấy sư phụ đang đứng dưới ánh trăng, mỉm cười nhìn về phía mình. Ánh mắt Giang Thanh Y lóe lên niềm vui sướng, vui vẻ chạy nhào tới. Sư phụ, rượu quế hoa nương 20 là họ Vương vừa hay còn đúng một vò cuối cùng.
Mê mơn, cảm ơn Thanh Y. Tiêu Mạt đón lấy vỏ rượu. Tay kia lấy ra một mảnh vải đen đưa cho Giang Thanh Y. Bịt mắt lại đi. Không được nhìn trộm đâu nhé. Giang Thanh Y chớp chớp mắt, sau đó nhận lấy mảnh vải đen bịt mắt mình lại. Mặc dù không biết sư phụ định làm gì, nhưng sư phụ nói sao thì cô làm vậy. Được rồi, tháo vải đen xuống đi. Hiện ra trước mắt thiếu nữ là một chiếc bánh quế hoa thật lớn, thật lớn. Sư phụ, đây là tập tục ở quê hương ta. Khi sinh nhật thì phải ăn bánh kem. Mấy năm trước vào sinh nhật con, không phải ta đi làm nhiệm vụ thì cũng là con đi. Nhưng năm nay vừa hay chúng ta đều ở đây. Hơn nữa còn là sinh nhật 18 tuổi của con. Đáng lẽ phải dùng bánh kem, nhưng đầu bếp ở Trấn Long Tuyền không biết làm, nên sư phụ dùng bánh quế hoa để thay thế vậy. Ước một điều đi, sau đó ăn bánh vào, thì điều ước sẽ trở thành sự thật đấy. Giang Thanh Y nhắm mắt lại, âm thầm cầu nguyện trong lòng. Sau 3 hơi thở, thiếu nữ mở mắt ra. Sư phụ có muốn biết tâm nguyện của Thanh Y là gì không? À, để ta đoán xem nào. Là hy vọng nhanh chóng bước vào kim đan cảnh. Không phải. Là muốn ngày nào cũng được ăn cá nướng ở Túy Tiên Lầu. Cũng không phải luôn. Thế thì là cái gì? Con không nói cho sư phụ biết đâu. Giang Thanh Y tinh nghịch đáp lời, rồi nghiêng đầu, ánh dịu dàng nhìn vào chiếc bánh sinh nhật của mình. Thanh Y hy vọng có một ngày sư phụ sẽ không chỉ là sư phụ của Thanh Y thôi đâu. Thất cải đã 10 năm trôi qua. Trên giường, Tiêu Mạt không ngừng ho phù phụ, sắc mặt trắng bệch, thần sắc vô cùng tệ hại, trông có vẻ như không còn sống được bao lâu. Kể từ khi Thanh Y bước vào kim đan cảnh, tuy không còn dùng thọ nguyên của mình làm cái giá để sử dụng xúc thiên quyết cho nàng nữa, nhưng trong 10 năm trở lại đây, khi cảnh giới của Thanh Y càng cao, số lần ta sử dụng xúc thiên quyết cho nàng lại càng thường xuyên hơn. Mỗi một lần thọ nguyên hao tổn đều tăng dần theo cấp số, nhưng ta không hề hối hận. Nếu không dùng xúc thiên quyết, Thanh Y đừng nói là trở thành có lẽ còn chả thể bước chân vào con đường tu hành này. Tiêu Mạt cảm thấy may mắn là sau mỗi lần thi pháp, hắn đều dùng thuật pháp để cưỡng ép che giấu sắc mặt, cộng thêm việc hắn thỉnh thoảng lại đi làm nhiệm vụ, để sau khi về khiến sắc mặt trông khó coi là chuyện bình thường. Bây giờ chỉ còn lại một việc cuối cùng chưa làm, tranh thủ lúc cơ thể này của mình vẫn còn một chút sức chiến đấu. Dù sao tu vi Nguyên Anh cảnh vẫn còn đó, vẫn có thể tiếp tục hộ đạo cho Thanh Y. Đợi đến khi Thanh Y bước vào Nguyên Anh cảnh, mình có thể làm nốt việc cuối cùng kia rồi. Chỉ hy vọng lúc đó Thanh Y sẽ không trách mình. Khi Giang Thanh Y bưng thuốc bước vào, thấy Tiêu Mạt đang ho dữ dội, lập tức bước nhanh tới. Giang Thanh Y không hiểu tại sao khi mình đã bước vào kim đan cảnh, khi ngọn lửa sinh mệnh của sư phụ lại lao lát như ngọn nến trước gió vậy, giống như khoảnh khắc tiếp theo sẽ vụt tắt ngay lập tức. Tại sao mỗi lần sư phụ đi làm nhiệm vụ đều gặp phải đại nạn, rồi mang thương tích đầy mình trở về? Cho dù vận khí của sư phụ có kém thì cũng không đến mức thảm hại như thế này chứ. Chẳng lẽ thật sự là do sư phụ không gặp may sao? Không sao đâu, sư phụ chỉ cần vận khí điều hòa là ổn thôi. Sư phụ để con đốt thuốc cho người. Không cần đâu, sư phụ con cũng đâu có ta tự mình làm là được rồi. Sư phụ cứ nằm đó đi ạ. Ngươi còn nhớ sau trận tỉ thí của tân đệ tử không? Khi đó con bị thương, chính người đã đút thuốc cho con mỗi ngày đó. Bây giờ sư phụ sức khỏe không tốt, Thanh Y cũng nên đút thuốc cho sư phụ mới phải đó. Đừng lo, sư phụ của con tạm thời chưa chết được đâu. Hơn nữa ta còn chưa thấy con tìm được một vị đạo lữ đáng tin cậy mà. Sư phụ, người đừng có đùa kiểu đó nữa. Đạo lữ gì chứ? Đệ tử mới không cần đâu. Giang Thanh Y lườm sư phụ một cái đầy hờn, rồi tức giận đùng đùng đi ra ngoài, đi thẳng tới y đường một chuyến. Mà Giang Thanh Y vừa mới rời đi, trong phòng Tiêu Mạt liền xuất hiện một nữ tử. Nhìn thấy nữ tử trước mặt, ánh mắt Tiêu Mạt khựng lại một chút, nơi đấy mắt lộ ra một tia sát ý. Sao cô lại ở đây? Một người chỉ trung thành với Tiêu Vương phủ lại xuất hiện ở đây. Tiêu Vương phủ đang định có hành động gì với Tiêu Mạt rồi. Trong lúc người đàn ông đang bị thương điều dưỡng, kiến sĩ năm xưa lại đột ngột tìm mà cô ta lại khơi dậy sát ý của người đàn ông. Bởi vì một người chỉ trung thành với Tiêu Vương phủ lại xuất hiện ở chỗ này, rất có thể là đang định ra tay với Tiêu Mạt. Công tử, đã lâu không gặp. Thái độ lạnh lùng của Hạ Thiền vẫn giống hệt như lúc cô ta còn ở bên cạnh Tiêu Mạt trước kia. Mỗi lời cô ta nói, mỗi hành vi cô ta làm đều không có một chút hơi ấm nào. Không cần phải nói mấy lời vô nghĩa đó đâu. Ta cũng đã sớm không còn là thế tử của Tiêu Vương phủ nữa rồi. Có gì thì nói thẳng đi. Phụ thân ta phái cô đến đây làm gì? Công tử có biết không, năm đó để tìm được cho ngài một đoạn tiên thiên kiếm cốt mới, Vương gia đã phải tốn bao nhiêu tâm tư, lại phải trả cái giá lớn đến nhường nào. Chính Vương gia đã giúp công tử trở thành một kiếm tu thiên phú đạt tới Nguyên Anh cảnh vào năm 18 là vì Vương gia đã cấy ghép đoạn kiếm cốt đó vào người ngài. Vậy cô có biết không, nếu ta biết đoạn gân cốt mình có lẽ còn là gân cốt của một bé gái 4 tuổi,
thì ta thà cả đời là một phàm nhân bình thường. Cô có biết chăng? Đứa bé gái đó vì mất đi gần cốt mà suýt chút nữa đã mất mạng rồi không? Hơn nữa trong mắt các người cấy ghép một đoạn tiên thiên kiếm cốt cho ta. Rốt cuộc là vì muốn tốt cho ta, hay là vì dã tâm của phụ thân ta? Cô đã hiểu chưa? Công tử vẫn giống hệt như năm đó, cái gì cũng tốt. Chỉ là thừa hưởng sự lương thiện nên quá mức nhu nhược. Hạ Thiền vừa dứt lời, một đạo kiếm khí liền lướt qua gò má Hạ Thiền, bị rạch một vết thương dài và mảnh. Máu tươi không ngừng rỉ ra từ vết thương. Kiếm này là nể tình chúng ta cùng nhau. Nếu cô còn dám nói một câu không hay về mẫu phi của ta, thì kiếm sau sẽ nhắm thẳng vào cổ cô đấy. Có chuyện gì thì nói xong rồi mau biến đi. Vào năm thứ 3 sau khi công tử rời đi, một người đệ đệ của ngài đã chào đời. Khác với đoạn kiếm cốt được cấy ghép của công tử, nhị thiếu gia trời sinh đã có trọng đồng, một chút cũng không hề thua kém kiếm cốt. Chỉ cần không có gì bất ngờ xảy ra, tương lai bước vào tiên nhân cảnh, thậm chí là phi thăng cảnh đều chỉ là chuyện sớm muộn. Mà bá nghiệp của Tiêu Vương phủ sẽ trường tồn. Hoàng thất lương quốc đời đời kiếp kiếp đều sẽ là con rối của vương gia. Tiêu vương gia bảo cô đến tìm ta, chỉ để cố ý nói những lời này thôi sao? Xem ra công tử vẫn chưa hiểu ý của tôi. Quả thật lúc công tử rời đi, vương gia của thực có chút hối hận, bởi vì vương gia cần ngài. Lúc mới đầu, vương gia của thực từng nghĩ đến việc đưa ngài quay về, nhưng công tử cứ luôn từ chối, khiến vương gia dần dần thất vọng. Cho đến sau khi nhị công tử ra đời, công tử đã hoàn toàn bị vương gia từ bỏ rồi. Công tử và Tiêu Vương phủ đã đoạn tuyệt quan hệ, vốn dĩ nô tỳ cũng sẽ không đến tìm ngài. Nhưng những việc công tử làm trong những năm qua đã khiến vương gia không thể không chú ý đến ngài một lần nữa. Vương gia không ngờ thiếu nữ năm đó vậy mà vẫn còn sống, và vương gia càng không ngờ tới chính là ngài vậy mà thực sự tìm thấy cô ta. Thậm chí ngài còn chỉ dạy cô ta tu hành. Các người đã giám sát ta bao lâu rồi? Công tử không biết sao? Tông chủ của Long Tuyền Kiếm Tông và vương gia là hảo hữu, lại càng có chung lợi ích với nhau. Mọi nhất cử nhất động ở Long Tuyền Kiếm Tông đều nằm trong tầm mắt của vương gia. Giống như nô tỳ đã nói trước đó, sau khi nhị công tử ra đời, nếu ngài cứ an phận thủ thường, hoặc là Giang Thanh Y không có cách nào tu hành được nữa, thì vương gia cũng chẳng rảnh rỗi mà đi chú ý đến ngài đâu. Công tử vậy mà lại không màng đến đại đạo của bản thân, không màng đến thọ nguyên của chính mình, mà sử dụng kỹ thuật như xúc thiên quyết cho Thanh Y. Giang Thanh Y không chỉ có thể tu hành, mà thiên phú lại còn vô cùng đáng sợ. Chỉ trong khoảng thời gian ngắn ngủi 15-16 năm, Giang Thanh Y đã đạt tới kim đan cảnh. Đến bước đường ngày hôm nay, vương gia đương nhiên không thể ngồi yên không quản được nữa rồi. Sao nào, các người sợ nàng sẽ phục thù nên muốn giết nàng sao? Theo ta được biết, hiện giờ tu sĩ có cảnh giới cao nhất của Tiêu Vương phủ là vị cung phụng già nua ở Ngọc Phối cảnh kia phải không? Hay là lão ta định mời tông chủ các người đừng quên ra tay. Mặc dù ta chỉ có thực lực nguyên anh cảnh hậu kỳ, nhưng trong người ta vẫn còn kiếm cốt, nên ta có thể vượt cấp giết địch. Liệu bọn họ có dám ra tay không? Công tử cảm thấy, nếu như Giang Thanh Y biết được trên người ngài đang mang đoạn kiếm cốt, hơn nữa vì đoạn kiếm cốt này, phụ thân của ngài đã giết chết cha mẹ nàng, biết được tất cả mọi chuyện, thì sẽ có cảm nghĩ gì đây? Sau khi đến y đường, Giang Thanh Y trực tiếp đi tìm chức sự của y đường. Khi bước vào căn phòng của Trần Vân ở y đường, Trần Vân đang bắt mạch cho một đệ tử. Người đã trúng Huyền Minh Trưởng. Mặc dù đã kịp thời bài trừ hàn khí, nhưng thiên huyết mạch và thiện mạch, hai đường kinh mạch này vẫn bị tổn thương đôi chút. May mà không có gì đáng ngại. Ta kê cho ngươi vài đơn thuốc, cứ việc đến đại đường bốc thuốc là được. Thời gian này đừng đi làm nhiệm vụ nữa, nhất định phải tính dưỡng. Được rồi, đa tạ Trần chức sự. Giang Thế Tử có chuyện gì sao? Là chỗ nào không thoải mái à? Cơ thể tôi rất tốt. Tôi đến đây là muốn hỏi ông về bệnh tình của sư phụ tôi. Mâng, là thương thế của Tiêu Mạn lại nặng. Cơ thể sư phụ ngày càng tệ hơn, sắc mặt trắng bệch như tờ giấy. Thậm chí tôi có thể cảm nhận được ngọn lửa sinh mệnh của người ngày càng suy yếu. Trần Vân vội vàng từ trong túi trữ vật lấy ra một lọ thuốc, đưa cho Giang Thanh Y. Đây là thiên linh đan do chính tay ta luyện chế, có thể xoa dịu đôi chút thương thế của sư phụ. Sáng mai ta sẽ tới Lâm Tiền Phương để trần trị lại cho sư phụ cháu một lần nữa. Rốt cuộc cơ thể sư phụ cháu là có chuyện gì? Người thật sự chỉ vì bị người khác đánh trọng thương, làm tổn thương đến căn cốt nên mới dẫn đến nông nỗi ngày hôm nay. Nếu thật sự là tổn thương căn cốt, thì đáng lẽ phải đi tìm đường chủ y đường mới đúng. Tại sao lần nào sư phụ cũng chỉ tìm ông để khám bệnh? Các người đang giấu giếm cháu chuyện gì đúng không? Giang Thanh Y siết chặt lọ thuốc trong tay, ánh mắt nhìn chằm chằm vào Trần Vân không rời. Nhưng Trần Vân vẫn một mực không hé môi lấy một lời, chỉ bình thản nhìn Giang Thanh Y. Hai người đối mắt hồi lâu. Cuối cùng Giang Thanh Y mới từng chữ hỏi: sư phụ của cháu, người còn có thể sống được bao lâu nữa?
Nhìn thiếu nữ đau lòng, Trần Vân rốt cuộc cũng không nỡ lòng nào, vẫn là quyết định nói cho nàng biết sự thật. Thọ nguyên của hắn tối đa sẽ không quá 30 năm. 30 năm? 30 năm? Làm sao có thể như vậy được? Giang Thanh Y đột ngột ngẩng đầu, mũi kiếm dần dần chỉ thẳng vào giữa mày của Trần Vân. Kẻ lừa đảo, ông nhất định là đang lừa cháu. Sư phụ cháu là một đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ, ít nhất cũng có 3.000 năm thọ nguyên. Mà người bây giờ cũng mới chỉ ngoài 30 tuổi thôi. Làm sao có thể chỉ sống được 30 năm nữa chứ? Trần Vân nhìn thẳng vào mắt Giang Thanh Y, không nói lời nào, chỉ lặng lặng nhìn nàng. Sau 3 hơi thở, Giang Thanh Y giống như quả bóng bị xì hơi, buông lỏng thanh trường kiếm trong tay. Ông ấy quý trọng sư phụ, sẽ không đem tính mạng của sư phụ ra làm trò đùa thế này. Trên người sư phụ, rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì? Có cách nào để cứu sư phụ cháu không? Bất kể là cách gì cũng được. Rốt cuộc là đang phát ra cái gì vậy? Có cách nào cứu được sư phụ không? Bất kể là cách gì cũng được. Ngươi bảo ta làm gì cũng được. Hồi Âm thở dài một hơi, nghiêm túc nói: Thanh Y, con là người quan trọng nhất trong đời ngài ấy. Trong những ngày tới hãy ở bên cạnh ngài ấy nhiều hơn nhé. Giang Thanh Y thẫn thờ trở về chỗ ở của Tiêu Mạt. Trong đầu nàng toàn là việc sư phụ chỉ còn sống được 30 năm. Nàng cũng không cách nào tưởng tượng được thế gian này nếu thiếu sư phụ thì sẽ ra sao nữa. Tu sĩ Nguyên Anh thọ 3.000 năm. Vậy mà vị sư phụ Nguyên Anh mới 30 tuổi của nàng chỉ còn lại 30 năm để sống. Khi Giang Thanh Y nhìn lọ thuốc cứu mạng đó, nàng mới hiểu ra, mỗi lần sư phụ hơi hợt nói là vết thương cũ đều là những lần đếm ngược của sinh mệnh. Không thể như thế được. Mình không thể dùng bộ dạng này để đối mặt với sư phụ. Sư phụ sẽ đau lòng mất. Giang Thanh Y vỗ vỗ vào mặt mình, hít một hơi thật sâu. Cô ép bản thân mỉm cười, coi như bản thân không hề hay biết chuyện gì. Sư phụ, sao người lại ở ngoài sân thế này? Mau vào nhà nghỉ ngơi đi ạ. Cứ ở mãi trong phòng cũng không tốt. Một ngạt lắm, phải ra ngoài hít thở chút không khí. Vậy Đồ Nhi đi cùng người. Giang Thanh Y đi tới sau lưng Tiêu Mạt, đôi tay nhỏ nhắn trắng nõn nhẹ nhàng đấm bóp, mà sắc vai cho Tiêu Mạt. Thanh Nhi, có một chuyện sư phụ muốn bàn bạc với con. Muốn hỏi ý kiến của con một chút. Sư phụ, người cứ nói thẳng là được ạ. Dù là chuyện gì đi nữa, Thanh Y đều sẽ đồng ý với sư phụ. Sư phụ muốn đi dạo bên ngoài một chút. Con muốn đi cùng sư phụ không? Tức là muốn rời khỏi Long Quan Kiếm Tông, đi ngắm nhìn phong cảnh thế gian này. Thanh Y, con có nguyện ý đi cùng ta không? Thanh Y nguyện ý. Dù sư phụ muốn đi đâu, Thanh Y đều sẽ luôn đi cùng sư phụ. Dọn dẹp một chút đi, ngày mai chúng ta sẽ khởi hành. Vâng, Thanh Y đi dọn dẹp ngay đây ạ. Sáng sớm ngày hôm sau, Tiêu Mạt và Giang Thanh Y rời khỏi Long Quan Kiếm Tông, không chào hỏi bất kỳ một ai. Hai người cũng không biết nên đi đâu, chỉ là cứ đi thẳng về phía bắc. Họ đến một thị trấn, mua một cỗ xe ngựa. Hai người đi ngang qua nhiều thị trấn, thấy được nhiều điều mới lạ. Thoát cái đã trôi qua, thời gian 1 tháng, rời khỏi địa giới của nước Lương. Khi đến một con đường nhỏ dưới chân núi, một nữ tử đứng chặn trước mặt hai người. Cô là ai? Thanh Y. Cô ấy là một người quen cũ của ta. Con đi lấy chút nước qua đây đi. Nhưng mà sư phụ... Không sao đâu, sư phụ sẽ không sao hết. Nghe lời đi. Giang Thanh Y mím môi, nhìn nữ tử đó một cái cuối cùng, lúc này mới cầm túi nước quay người đi chỗ khác. Ta rất tò mò, tại sao ngươi lại giúp ta? 2 tháng trước, Hạ Thiền không trực tiếp nói sự thật cho Giang Thanh Y biết. Mục đích chính là để Tiêu Mạt đưa Giang Thanh Y rời khỏi Long Quan Kiếm Tông. Bởi vì vào mùa đông giá rét năm ấy, khi ta sắp chết đói, sư phụ đã cứu ta. Vốn dĩ vương gia muốn cho nàng ta biết sự thật, để mượn đó hủy đi đạo tâm của nàng ta. Nhưng bây giờ vương gia không tiếc mọi giá và tình nghĩa, hy vọng đầu mục của huyết điệp các ra tay. Mục đích là không thể để một tu sĩ có tiềm năng cực lớn phát triển lên, trong khi mang theo hận thù với Phủ Tiêu vương gia. Vương gia bảo ta truyền lời tới công tử. Đây là lòng nhân từ cuối cùng ông ấy dành cho ngài với tư cách là người cha. Mấy tên điên của Tu Đệ Các, cứ để chúng tới thử xem. Tiêu Mạt đột nhiên ho khan dữ dội, phun ra một ngụm máu tươi. Hắn lập tức lấy từ túi trữ vật ra một lọ thuốc, đổ ra một viên đan dược nuốt xuống. Tiên Thiên Tịnh Cốt này vốn là công tử bị ép phải ghép vào, không liên quan gì tới công tử cả. Công tử chỉ cần tu hành cho tốt, tiền đồ sẽ không thể lường trước được. Bây giờ lại thành ra nông nỗi này. Công tử, ngài thấy có đáng không? Thứ không phải của ta, mãi mãi không thuộc về ta, ta cũng không thèm. Ta chỉ muốn đến một cách sạch sẽ và ra đi một cách sạch sẽ, giống như mẫu thân của ta vậy. Năm đó mẫu thân ta cứu ngươi từ trong tuyết về. Ngươi thấy có đáng không? Ngươi đi đi, Thanh Y quay lại rồi.
Phu nhân là một người tốt, nhưng người tốt chưa chắc đã được báo đáp tốt. Sư phụ, người đó tìm người có chuyện gì vậy ạ? Cô ấy nói với ta, có người thuê huyết điệp các muốn giết chúng ta. Thế nào, con có sợ không? Chỉ cần ở bên cạnh sư phụ, Thanh Nhi cái gì cũng không sợ. Ý thức của Tiêu Mạt thoát ra khỏi Bách Thế Thư. Trong suốt gần 2 tháng qua, Tiêu Mạt ngày nào cũng đắm chìm vào tu tiên, hoàn toàn không màng tới chuyện triều đình. Mà thái giám Ngụy Huân đứng bên cạnh, đang thực hiện một cuộc đấu trí trong đầu. Lúc đầu tưởng rằng bệ hạ tu đạo chỉ là để làm tê liệt Diêm Sơn Ngao, sau đó âm thầm chuẩn bị thứ gì đó. Ví dụ như một hoàng tử của nước Trần, sau khi bị một quyền thần khống chế, hắn đã âm thầm nuôi tử sĩ, rồi làm đủ mọi chuyện để đánh lạc hướng quyền thần. Cuối cùng vào một ngày nọ, hoàng tử nước Trần này gọi quyền thần vào cung. Tử sĩ phục kích sẵn, cuối cùng đã giết chết hắn, đoạt lại đại quyền. Thế nhưng, bệ hạ nhà mình thời gian này thực sự là đang tu đạo. Hơn nữa cứ ngồi thiền là ngồi cả ngày trời. Chẳng lẽ bệ hạ thực sự từ bỏ việc giành lại quyền lực rồi sao? Ngụy Huân, sai người mang ít cơm thức ăn tới đây. Trẫm hơi đói rồi. Ngự thiện hôm nay đã sai ngự thiện phòng chuẩn bị xong rồi ạ. Đang trên đường mang tới cho bệ hạ đây. À, thời gian qua, trên triều đình mọi người đánh giá trẫm như thế nào? Cái đó cứ nói không sao đâu. Có không ít đại thần có lời uy vi về việc bệ hạ tu hành, cảm thấy bệ hạ nên tập trung vào chính sự. Có phải họ còn lén lút mắng trẫm là tên hôn quân không? Tuyệt đối không có một ai dám nói bệ hạ như vậy ạ. Được rồi, ngươi căng thẳng cái gì? Ta có bảo là ngươi nói đâu. Cái triều đình này ai mà chẳng biết. Ta chỉ là một ông vua bù nhìn, nhưng giờ đây ở nơi này, trước khi có đủ Diêm Sơn Ngao cảm thấy mình có mối đe dọa, mình phải biết ẩn nhẫn. Dù sao cũng chẳng bao lâu nữa, trải nghiệm lần đầu tiên trong Bách Thế Thư của mình, cuộc đời đó sắp kết thúc rồi. Đến lúc đó xem có phần thưởng gì không. Mà lúc này Diêm Sơn Ngao trực tiếp bước vào trong cung của Tiêu Mạt, hành lễ với Tiêu Mạt. Thần bái kiến bệ hạ. Giáo phụ hà tất phải đa lễ. Không biết giáo phụ tới đây có việc gì? Bệ hạ đã tu đạo được gần 2 tháng rồi. Thần hy vọng bệ hạ muốn hỏi xem bệ hạ tu hành ra sao rồi. Không sao, trẫm thấy việc triều đình quá phức tạp, quá hao tâm tổn trí. Từ khi tu đạo đến nay, trẫm mỗi ngày tâm thần đều thư thái. Việc lớn việc nhỏ của triều đình đều nhờ thừa tướng. Ngài đã vất vả rồi. Bệ hạ nói gì vậy ạ? Chia sẻ lo âu với bệ hạ là bổn phận. Tuy nhiên thưa bệ hạ, 1 tháng sau, Hoàng trưởng lão của Vạn Kiếm Tông là đệ nhất kiếm tông thiên hạ. Đến lúc đó cần bệ hạ đích thân tiếp đón Hoàng trưởng lão. Chuyện này đương nhiên không vấn đề gì. Tiêu Mạt không hiểu biết nhiều về giới tu tiên, chỉ mơ hồ nghe qua danh tiếng của Vạn Kiếm Tông. Ngoài ra thì không biết gì cả. Thậm chí không biết tông chủ Vạn Kiếm Tông tên là gì. Ngoài ra bệ hạ tuổi cũng không còn nhỏ nữa. Thần đã tuyển chọn một số nữ tử vào cung cho bệ hạ. Họ đều là thiên kim danh môn. Đặc biệt là tông tộc Diêm thị chúng thần có một tài nữ tên là Diêm Như Tuyết. Có thể nói là tài sắc vẹn toàn. Tin rằng bệ hạ nhất định sẽ thích. Tiêu Mạt sao có thể không nghe ra ý đồ của đối phương. Diêm Sơn Ngao chỉ suýt nói thẳng ra là muốn Diêm Như Tuyết vào cung làm hoàng hậu. Đã nghe danh tài nữ nhà họ Diêm từ lâu, trẫm nhất định sẽ để tâm. Như vậy thì tốt quá. Vậy thần xin cáo lui trước. 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây. Đồ Cố Dích, ngươi cứ đợi đấy cho trẫm. Hắn là một người xuyên không đã trải nghiệm vô số cách chết trong Bách Thế Thư. Ngoài đời thực hắn là một hoàng đế bị tước quyền. Khi hai con đường tuyệt lộ giao nhau, Tiêu Mạt quyết định, kiếp này ta phải sống theo một cách khác. Bẩm báo tông chủ, chúng ta đã tới Thanh Hà Thành. Cách quốc giới nước Chu chỉ còn 30 dặm nữa thôi. Ta biết rồi. Chỉ là một nước Chu nhỏ bé. Tông chủ tại sao phải mang theo kiếm sĩ Thu Diệp của mình, lại còn phải hóa thân thành dáng vẻ đệ tử nội môn? Chẳng lẽ nước Chu này có gì đặc biệt sao? 3.000 năm rồi. Tìm kiếm sư phụ đã 3.000 năm rồi. Vô số lần nhận được tin tức về sư phụ, nhưng đều chỉ là ảo ảnh. Hy vọng lần này Thiên Tân, thành chủ Thiên Tân tính toán ra được là trong lúc Giang Thành Ý đang suy nghĩ miên man. Mấy người không biết từ bao giờ đã bay tới một rừng đào. Ánh mắt nàng lay động. Trong nháy mắt đáp xuống đó, Hoàng Vĩ và Thu Diệp nhìn nhau. Không hiểu sao chỉ có thể đi theo tông chủ xuống dưới. Hai người chỉ thấy Giang Thanh Y đứng trước một tấm bia đá đã bị phong hóa. Tông chủ đại nhân, bia đá này có gì đặc biệt sao? Các ngươi có biết nơi này tên là gì không?
Dạ. Đừng nhìn lão phu. Lão phu cũng không biết nơi này gọi là gì. Nơi này gọi là Đào Hoa Hải. Đào Hoa Hải, cái tên nghe hay quá. Là do tông chủ đặt ạ? Phải. Là một người đàn ông trọn tay của Giang Thanh Ly giết chết đặt cho. Nhẹ nhàng vuốt về những vết khắc trên đá. Thu Diệp nhìn đi nhìn lại. Từ những vết khắc mờ nhạt đó, thấp thoáng thấy được một chữ Tiêu. Anh sư phụ. Ở đây đẹp quá đi mất. Người mau tới đây xem này. Trong một rừng hoa bạt ngàn, Giang Thanh Y giống như một chú bướm, không ngừng chạy nhảy xuyên qua đó. Tiêu Mạt thì không nhanh không chậm đi theo sau nàng. Sư phụ, ngươi thấy hai chúng ta ở đây ẩn cư? Nơi này bốn bề là núi, đến cả đường nhỏ thông ra ngoài cũng không có. Người của huyết điệp các chắc chắn không tìm được chúng ta đâu. Tiêu Mạt giơ tay ra, nhẹ nhàng gõ vào đầu nhỏ của Giang Thanh Y. Con bảo đường nhỏ thông ra ngoài không có. Vậy sư phụ hỏi con, chúng ta đi vào bằng cách nào? Đương nhiên là bay vào rồi ạ. Từ nửa tháng trước, sau khi họ lần đầu bị người của huyết điệp xe ngựa quá chậm nên đã dứt khoát bỏ lại xe ngựa. Con cũng biết là chúng ta bay vào. Vậy con nghĩ tu sĩ của huyết điệp các không biết bay sao? Hừ, đáng ghét. Mấy người đó cứ như cao dán da chó vậy. Người ta còn đang muốn cùng sư phụ ở đây ẩn cư mà. Được rồi, ngắm thêm lát nữa chúng ta đi thôi. Dù đã chạy được nửa tháng, nhưng đám người đó em là không dễ cắt đuôi vậy đâu. Sư phụ đợi đã. Chúng ta đặt cho nơi này một cái tên đi. À, nơi này đẹp như vậy mà. Được rồi. Ta thấy nơi này trải dài vô tận, mọc đầy cây đào, cánh hoa rơi rụng như mây khói. Hay là gọi là Đào Hoa Hải đi. Đào Hoa Hải, vâng. Cứ gọi là Đào Hoa Hải. Nói rồi Giang Thanh Y sử dụng linh lực, ở trên tảng đá bên bờ hồ khắc lên mấy chữ lớn: Đào Hoa Hải. Sư phụ Tiêu Mạt và đệ tử Giang Thanh Y bảo vệ tấm bia này, ta sẽ thi triển một ẩn vi thuật lên nó nhé. Sư phụ, từ hôm nay trở đi, nơi này chính là bí mật chỉ có hai người chúng ta là điểm hẹn. Đồ Nhi nghe nói, người sau khi chết sẽ luân hồi chuyển kiếp, sau khi chuyển kiếp sẽ quên hết mọi chuyện. Nếu có một ngày con chuyển kiếp, hoặc là sư phụ chuyển kiếp đến một nơi như thế này, chúng ta nhất định phải nhớ ra đối phương nhé. Đến lúc đó, Thanh Y vẫn làm đồ đệ của sư phụ. Thôi bỏ đi. Kiếp sau ta muốn có cháu gái cơ. Thế à? Vậy không sao. Nếu có một ngày như thế, sư phụ không muốn làm sư phụ nữa, vậy để Thanh Y tới làm sư phụ của sư phụ nhé. Vậy kiếp sau Giang sư phụ người phải quan tâm con nhiều vào đấy. Đừng để các sư huynh đệ khác bắt nạt con. Sư phụ sẽ không có sư huynh đệ nào khác đâu. Kiếp này sư phụ chỉ có một mình con là đệ tử, cho nên kiếp sau Thanh Y cũng sẽ chỉ có một mình sư phụ thôi. Giang Thanh Y hít một hơi thật sâu, lau mồ hôi nóng trên trán nàng. Trong 10 ngày qua, đây đã là đợt tu sĩ thứ 3 của huyết điệp mà họ giải quyết được rồi. Thời gian giãn cách gặp phải từ đó có thể thấy lại, huyết điệp các đã nắm rõ được vị trí của chúng ta. Bây giờ chắc là bắt đầu bao vây rồi. Trong hang động, Tiêu Mạt từ từ mở mắt. Đầu tiên nhìn thấy chính là gương mặt lo lắng của Giang Thanh Y. Sư phụ, người không sao chứ? Không sao, cơ thể ta ngày càng yếu đi. Những trận chiến sau này em là không giúp gì được cho con rồi. Sư phụ, người đừng nói những lời như vậy. Nếu không nhờ mấy lần trước người giết chết mấy tên sát thủ, cảnh giới Nguyên Anh đổi tới, Đồ Nhi đã sớm mất mạng rồi. Sư phụ bảo vệ Đồ Nhi, đó vốn là chuyện đương nhiên. Vậy Đồ Nhi bảo vệ sư phụ lúc sư phụ bị, chẳng lẽ không phải là lẽ thường tình sao? Nếu sư phụ còn nói những lời như vậy nữa, Đồ Nhi sẽ thực sự giận đấy ạ. Được, vậy sư phụ không nói nữa. Chúng ta tiếp tục đi thôi. Những người còn lại chắc sắp bao vây tới đây rồi. Giang Thanh Y thả con lộc thử mã hoàng dã. Có huyết mạch lộc thử đã thuần phục từ 10 ngày trước ra. Sau khi đỡ sư phụ lên lộc thử mã, Giang Thanh Y cũng xoay người nhảy lên theo. Lúc đầu hai người tuy có chút ngại ngùng, nhưng khi tình cảnh của hai người ngày càng nguy hiểm, cả hai đều không còn bận tâm đến những điều đó nữa. Vết thương của sư phụ ngày càng nặng, đã không còn cách nào bay lâu được nữa. Về hiện tại mà nói, Vạn Pháp Thiên Hạ chắc chắn là không an toàn rồi. Bây giờ chỉ có đưa sư phụ chạy trốn về hướng Vạn Yêu Quốc. Chỉ cần đủ nhanh thì có thể phá vòng vây. Đến lúc đó bọn họ sẽ không đuổi kịp nữa. Bây giờ ta còn có thể trọng sinh mấy lần nữa đây. Xem ra kế hoạch của con phải đầy sớm lên rồi. Hai người lại chạy trốn thêm 2 tháng nữa. Sát thủ mà Tiêu Mạt và Giang Thanh Y gặp phải ngày càng nhiều. Không chỉ cơ thể của Tiêu Mạt ngày càng kém đi, Giang Thanh Y cũng bị thương không hề nhẹ. Hai người cách biên giới Vạn Yêu Quốc
Chỉ còn lại hành trình 30 ngày cuối cùng. Nay đã ngày càng gần Vạn Yêu Quốc rồi. Chỉ cần làm nốt việc cuối cùng này, mình cũng coi như sắp kết thúc cuộc đời này rồi. Dưới chân núi Hắc Phong, Giang Thanh Y đưa sư phụ phi nước đại trên con đường tắt dẫn tới biên giới Vạn Yêu Quốc, chấn động, kéo Giang Thanh Y nhảy vọt lên cao. Giây tiếp theo, một ngọn trường thương như sao băng đâm xuống. Lộc Thử Mã lập tức bị đóng đinh chết không kịp ngáp. Một nam tử cảnh giới Nguyên Anh đeo mặt nạ hổ, chắp tay sau lưng, đứng trên đỉnh ngọn trường thương. Ngay sau đó là 3 tu sĩ Nguyên Anh, 4 tu sĩ Kim Đan, nhanh chóng bao vây hai người lại. Đại thiếu gia, đúng là đã lâu không gặp 3.000 năm sau. Nàng đã tu thành chân tiên, trở thành bá chủ một phương, nhưng vẫn đang tìm kiếm kiếp sau cho đến khi nàng trở lại Đào Hoa Hải. Chữ Tiêu đã bị phong hóa trên bia đá, lạnh lùng nói với kiếm sĩ, đây là một cái tên do một người đàn ông mà ta nhất định phải tự tay giết chết đặt cho. Đại thiếu gia, đúng là lâu ngày không gặp. Sao vậy Tôn Cảnh? Ngươi không lo trốn trong phủ Tiêu Vương mà chế ra mấy thứ độc dược gì đó đi. Hôm nay sao lại dám chạy ra ngoài thế này? Sống lâu quá chán rồi à? Đại gia ta tới đây là để mượn cái đầu của thiếu gia và nó về để nộp mạng. Nhưng không ngờ tới là đứa trẻ năm đó không những lớn lên mà còn đạt tới cảnh giới đúng thực là hiếm thấy. Tất cả chuyện này còn phải nhờ ơn đại thiếu gia cả. Ngươi nếu có bản lĩnh đó thì cứ tới đi, ra tay đi. 3 tên Nguyên Anh của huyết điệp các đồng thời xuất thủ, ép Tiêu Mạt và Giang Thanh Y phải tách nhau ra. Giang Thanh Y bị 4 người vây công, trong lòng vô cùng sốt ruột, muốn tới cứu sư phụ mình, nhưng lại bị cuốn chặt không thể thoát thân. Sau một hồi ác chiến, Giang Thanh Y tung ra đường kiếm cuối cùng, giết chết kẻ cuối cùng, nhưng lại làm Tôn Cảnh đứng bên cạnh sợ ngây người. Thực lực này sao lại khoa trương đến mức này? Thế trận này có thể coi là vô địch trong cùng cảnh giới. Dù cho có sự chỉ dạy của thiếu gia, cũng không nên mạnh đến thế này chứ. Tôn Cảnh cảm thấy không ổn, muốn bỏ chạy. Sau khi Giang Thanh Y nhận ra ý đồ của Tôn Cảnh, lập tức bấm niệm kiếm quyết, từng sợi xích huyền binh trói chặt Tôn Cảnh lại. Giang Thanh Y bay người lên phía trước, một kiếm đâm thẳng về phía sau lưng hắn. Nhìn vào ánh mắt lạnh lùng của Giang Thanh Y, Tôn Cảnh vội vàng cầu xin, ngươi chẳng lẽ không muốn biết ai là kẻ muốn giết sư phụ ngươi sao? Trường kiếm của Giang Thanh Y đã chỉ thẳng vào cổ họng hắn. Tôn Cảnh sợ đến mức mặt cắt không còn giọt máu, hoàn toàn quên sạch bộ dạng kiêu ngạo vừa rồi của mình. Ai? Ta rất tò mò đấy. Sư phụ ta rốt cuộc là đã đắc tội với ai mà khiến kẻ đó không tiếc mọi giá mời người của huyết điệp các ra tay? Là Tiêu Vương gia muốn giết sư phụ nhà ngươi. Cái gì? Tiêu Vương gia? Ông ta và sư phụ ta có thù oán gì chứ? Tiêu Vương gia chính là Tĩnh Vương Tiêu Cảnh của nước Lương, mà sư phụ của ngươi chính là con trai của ông ta. So với Tiêu Mạt, Vương gia càng muốn giết người hơn. Ngươi còn nhớ năm ngươi lên 4 tuổi, cha mẹ ngươi đã đưa ngươi tới một căn phòng. Chuyện đó chính là do Vương gia làm, bởi vì ngươi có tiên thiên kiếm cốt, cho nên Vương gia đã lừa cha mẹ ngươi đưa ngươi tới đó, muốn lấy kiếm cốt để cấy ghép cho Tiêu Mạt. Nhưng cha mẹ ngươi không đồng ý, thế là bị giết chết một cách tùy tiện. Ngươi nói cái gì? Giang Thanh Y như bị sét đánh ngang tai, sắc mặt trắng bệch, thanh trường kiếm trong tay rơi xuống đất. Bàn tay còn lại của Tôn Cảnh ở sau lưng âm thầm bóp chặt ám khí. Ngươi không nghe lầm đâu, chính là cha của sư phụ ngươi đã giết cha mẹ ngươi. Ngươi vốn dĩ có thể trở thành một kiếm tiên danh chấn thiên hạ, nhưng sư phụ ngươi đã cấy ghép kiếm cốt của ngươi. Sở dĩ sư phụ ngươi 18 tuổi có thể cảnh giới Nguyên Anh hoàn toàn là nhờ vào kiếm cốt của ngươi. Là bọn họ đã hủy hoại gia đình ngươi, tước đoạt đi cả cuộc đời của ngươi. Không thể nào, không thể nào. Ngươi chắc chắn là đang lừa ta. Ngươi nhất định là đang lừa ta. Giọng nói của Tôn Cảnh không ngừng vang vọng bên tai Giang Thanh Y. Tâm thần Giang Thanh Y vô cùng không dám tin vào tất cả những gì mình nghe thấy. Nàng không tin tất cả chuyện này là sự thật. Tìm thấy cơ hội, Tôn Cảnh lập tức phóng ám khí trong tay về phía Giang Thanh Y, nhưng lại bị Giang Thanh Y dùng linh lực đánh bật. Tôn Cảnh ôm lấy cổ mình, ngã gục xuống đất. Tiêu Mạt tới chậm một bước, nhìn thấy bóng lưng đồ đệ mình vẫn bình an vô sự, cùng với xác của tu sĩ huyết điệp các bên cạnh, mới thở phào một hơi nhẹ nhõm. Thanh Y, còn không sao chứ? Nghe thấy giọng nói của Tiêu Mạt, cơ thể xinh đẹp của Giang Thanh Y run lên bần bật, từ từ quay người lại. Đôi mắt nàng đỏ hoe nhìn Tiêu Mạt, ánh mắt đó tràn đầy sự tuyệt vọng và đau đớn. Khoảnh khắc Tiêu Mạt nhìn vào đôi mắt Giang Thanh Y, bước chân anh không kìm được mà dừng lại. Tiêu Mạt chưa bao giờ nhìn thấy ánh mắt này của đồ đệ mình. Đôi mắt của Thanh Y không còn chút sức sống nào, như thể cả con người nàng đã chết, linh hồn đã vỡ vụn hoàn toàn. Thanh Y, đã xảy ra chuyện gì vậy? Tiêu Mạt định tiến lên kiểm tra, nhưng Giang Thanh Y lại rút kiếm ra, một luồng kiếm khí vạch ngang trước mặt Tiêu Mạt. Sư phụ, người có biết không? Thực ra từ khi con còn rất nhỏ,
Có lẽ là năm con 1 tuổi. Con đã có thể nhớ được mọi chuyện rồi. Con nhớ mình từng có một gia đình rất hạnh phúc. Cha con là một thương nhân có chút của ăn của đẻ. Mẹ con tuy chỉ là người bình thường, nhưng bà ấy rất dịu dàng. Bà ấy rất yêu con và yêu cha con. Năm con 2 tuổi, mẹ sinh thêm một đứa em trai. Em trai còn đáng yêu lắm. Lúc nó 1 tuổi rưỡi, cái tên đầu tiên nó có thể gọi rõ ràng chính là chị gái. Từ lúc sinh ra, con chẳng hề biết phiền não là gì. Nhưng vào năm con 4 tuổi, mọi thứ đều thay đổi. Có mấy kẻ xông vào nhà chúng con. Chúng vừa vào là điên cuồng chém giết. Bất kể là hộ vệ, hay là hầu cận, hay là tỷ nữ chăm sóc con, tất cả đều phải chết. Lúc đó trên đường sỏi toàn là máu. Cái ao trong sân cũng nhuộm một màu đỏ thắm. Cha mẹ đem con và em trai 2 tuổi nhét vào trong tủ gỗ. Họ bảo chúng con đừng lên tiếng. Dù bên ngoài xảy ra chuyện gì cũng không được ra ngoài. Ở trong tủ, con ôm chặt lấy em trai mình, bịt mắt và tai của nó lại. Không lâu sau bên ngoài có tiếng động. Con nhìn qua khe hở của tủ, tận mắt thấy cha mẹ bị những kẻ đó giết chết. Cuối cùng chúng vẫn tìm thấy con và em trai. Ngay trước mặt con, chúng đã giết chết em trai con. Sư phụ, người có biết cảm giác nhìn người thân từng người một chết trước mặt mình, dù có van xin thế nào cũng vô dụng không? Đối phương thậm chí không tha cho cả đứa bé 2 tuổi. Sư phụ, người có biết nỗi tuyệt vọng đó không? Khi Giang Thanh Y nhắc lại những chuyện này, Tiêu Mạt biết nàng đã rõ đầu đuôi mọi chuyện. Sau đó con bị đưa đến một cái sân. Chúng trói con lên giường, cầm dao rạch nát lưng con. Lúc đó con đã đau đến ngất đi. Khi tỉnh lại, con bị ném ra bãi tha ma. Con không biết mình đã sống sót bằng cách nào. Có lẽ ông trời thấy con tội nghiệp, nên khi một người đi ngang qua đã cứu chữa cho con. Nhưng con biết mình đã sống sót. Suốt những năm qua, Đồ Nhi vẫn luôn âm thầm điều tra kẻ đã giết cả nhà con năm xưa là ai. Nhưng mãi vẫn không có manh mối. Mọi thứ năm đó cùng với căn nhà ấy đều đã hóa thành tro bụi. Vừa rồi người đàn ông này nói, thưa sư phụ, cha của người chính là kẻ thù giết cả nhà con. Sư phụ, có phải ông ta nói dối không? Có phải ông ta đang lừa con không? Năm 4 tuổi, nàng bị đào xương rồi ném vào bãi tha ma. Năm 10 tuổi, sư phụ nhặt nàng từ đầu đường xó chợ về. Nàng cứ ngỡ đó là sự tái sinh. Cho đến hôm nay nàng mới biết, kẻ cho nàng sự sống mới lại chính là con trai của kẻ đã đẩy nàng xuống địa ngục. Nước mắt làm nhòe đi đôi mắt của Giang Thanh Y, tay phải nắm chặt lấy thanh huyền xương trường kiếm vừa nhặt lại. Nàng hét lên gần như kiệt sức. Sư phụ, người trả lời Thanh Y đi. Người nói gì đi chứ? Kẻ mà con giết tên là Tôn Cảnh, là một trong những mưu sĩ của Tiêu Vương phủ. Những gì ông ta nói đều là sự thật. Đây không phải là thật. Đều không phải là thật. Sư phụ, người gạt con. Người cũng lừa con đúng không? Thanh Y, đây chính là sự thật. Đồ lừa đảo. Vậy lúc đó tại sao người lại cứu con? Tại sao lại đưa con về núi? Tại sao lại dạy con kiếm pháp? Tại sao đối xử với con như muội muội? Sư phụ, tại sao chứ? Tại sao ư? Bởi vì ta nợ con. Năm 18 tuổi ta đã đạt đến Nguyên Anh cảnh. Ta vốn tưởng mình thiên phú dị bẩm, kết quả lại là được cái ghép kiếm cốt của một thiếu nữ. Một ngày nọ có người nói với ta thiếu nữ đó chưa chết. Thế là ta rời khỏi Tiêu Vương phủ, muốn tìm thấy con để bù đắp cho con. Bù đắp sao? Con trai kẻ thù giết cả nhà con đã cứu con, dạy con kiếm pháp, nuôi dưỡng con khôn lớn. Không chỉ có thế, người thà giết con đi còn hơn. Giết con đi, thực hiện lời thề của người đi. Đây vốn là điều ta nợ con. Nhìn người đàn ông trước mặt, trường kiếm trong tay Giang Thanh Y không ngừng run rẩy. Nước mắt lăn dài trên gò má nàng rồi rơi xuống đất. Cuối cùng Tiêu Mạt chỉ cảm thấy một luồng kiếm phong lướt qua bên người mình. Tiêu Mạt từ từ mở mắt ra, vạt váy mà thiếu nữ cắt xuống biến mất trước mắt Tiêu Mạt. Từ nay về sau, người và ta không còn quan hệ gì nữa. Tiêu Mạt đứng chôn chân tại chỗ, cúi đầu, tay siết chặt một mảnh vải.
Không biết đang nghĩ ngợi điều gì. Không biết đã qua bao lâu. Tiêu Mạt chậm rãi cất lời. Ngươi đến để xem trò cười của ta sao? Có buồn cười không? Thực sự không buồn cười chút nào. Thật sao? Sau khi nàng ta biết hết mọi chuyện, đạo tâm tàn vỡ, mọi nỗ lực suốt hơn 10 năm qua đều tan thành mây khói. Ai mà biết được chứ? Giờ nàng ta đi đâu rồi? Nàng ta đang bay thẳng về hướng Lương Quốc. Ngươi nói xem nàng ta sẽ đi đâu? Con đường Thanh Y đi là đường tắt đến Vạn Yêu Quốc. Thực tế là đi sát biên giới Lương Quốc. Mà nàng ta chỉ là một tu sĩ kim đan cảnh. Nếu không có gì bất ngờ, trong vòng 1 ngày sẽ đến Tĩnh Vương phủ. Tiêu Mạt ho dữ dội vài tiếng, lau đi vệt máu nơi khóe miệng, rồi đuổi theo hướng đó. Với cái thân xác như ngọn đèn trước gió này, dù có đuổi đến Tĩnh Vương phủ, thì người có thể làm được gì chứ? Thanh Y chẳng qua cũng chỉ là kim đan hậu kỳ mà thôi. Nhưng Tĩnh Vương phủ không chỉ có Nguyên Anh, mà còn có cả những cao thủ kim đan khác. Nàng ta đến đó bây giờ chính là nộp mạng. Ta không thể để con bé chết như vậy được. Công tử vẫn muốn quản chuyện của nàng ta sao? Hạ Thiền cho rằng giữa hai người đã rất tình rồi. Dù sao con bé cũng là đồ đệ của ta. Một thiếu niên 13-14 tuổi đứng trước bàn làm việc. Trong mắt thiếu niên mang theo vẻ đau khổ. Hóa ra là Hàn Nhi à? Sao hôm nay con lại từ tông môn trở về? Gần đây con ra ngoài rèn luyện, vừa hay đi qua Hoàng đô Lương Quốc, nên muốn ghé thăm cha. Cha nhìn xem, khí thế trên người Tiêu Hàn bùng phát. Thực lực kim đan sơ kỳ hiện rõ trước mắt Tiêu Cảnh. Không ngờ Hàn Nhi mới 14 tuổi mà đã đạt đến thực lực kim đan sơ kỳ. Tương lai tiền đồ của Hàn Nhi thật không thể lường trước. Đợi khi con đạt đến Nguyên Anh cảnh hay thậm chí là Hóa Thần cảnh, cả thiên hạ này thấy con ai mà không phải cúi đầu xưng thần. Hàn Nhi không làm cha thất vọng là tốt rồi. Đi thôi, đi tìm mẹ con đi. Chắc hẳn mẹ con thấy con cũng sẽ rất vui mừng. Nhà ta cùng ăn một bữa cơm thật ngon. Nhưng ngay khi Tiêu Cảnh định đưa con trai mình rời khỏi sân viện, một tên bộc dịch hớt hải chạy tới. Đứng không vững mà ngã nhào xuống đất. Lão gia, lão gia. Đại sự không hay rồi, đại sự không hay rồi. Có chuyện gì thì nói thẳng ra. Có gì mà không hay chứ? Bẩm lão gia, bẩm thiếu gia. Vừa nay có một nữ tử trẻ tuổi đến Tiêu Vương phủ ta. Trương Hàm vừa định hỏi nàng ta muốn làm gì, kết quả là bị nàng ta chém một kiếm chết tươi. Nữ tử đó phá cửa xông vào. Mấy tu sĩ trong phủ tất cả đều chết dưới tay nàng ta rồi. Một nữ tử thôi sao? Ngông cuồng, nàng ta coi Tiêu phủ ta không có cha. Đợi chút, con sẽ đi lấy đầu của á ta về dâng lên cho cha. Không cần, hai cha con ta cùng đi. Tiêu Cảnh cười vỗ vai con trai mình. Thực ra trong lòng Tiêu Cảnh đã lờ mờ đoán ra đối phương có thể là ai rồi. Tỷ nữ và bộc dịch trong Tiêu phủ chạy loạn khắp nơi. Từng xác chết nằm la liệt trong sân. Máu không ngừng chảy giữa những khe đá của con đường sỏi. Mặt đất bị nhuộm đỏ. Cái ao trong phủ cũng biến thành một màu đỏ thắm. Ganh gan, ngươi là kẻ nào dám đến Tiêu Vương phủ ta đại khai sát giới? Quả nhiên là ngươi. Tiêu Cảnh vừa nhìn thấy nữ tử này đã nhận ra ngay. Giang Thanh Y chậm rãi ngẩng đầu lên. Khoảnh khắc nhìn thấy Tiêu Cảnh, ngón tay nàng nắm chặt chuôi kiếm phát ra tiếng kêu. Tìm thấy rồi, cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Con sẽ không bao giờ quên. Năm con 4 tuổi. Tại căn hầm đó, khi xương cốt của con bị rút ra, người đàn ông này đã đứng ở cách đó không xa, nhìn con như nhìn một con súc vật. Hóa ra ngươi vẫn còn nhớ ta. Dĩ nhiên là nhớ chứ. Cha mẹ, em trai ngươi cùng với cả phủ trên dưới nhà ngươi đều là do ta ra lệnh giết đây. Đồ xúc sinh, ta muốn ngươi phải đền mạng. Giang Thanh Y đâm một kiếm ra, chĩa thẳng vào tim Tiêu Cảnh. Tiêu Hàn hừ lạnh một tiếng, đấm một quyền vào mũi kiếm của Giang Thanh Y. Lực quyền cực lớn chấn văng cả hai ra xa. Chỉ với thực lực kết đan hậu kỳ mà dám đến Tiêu Vương bị đao kiếm loạn sao? 10 năm được con trai kẻ thù nuôi dưỡng trưởng thành, nay nàng cuối cùng đã đứng trước mặt kẻ thù ác, nhưng lại phải đối mặt với sự liên thủ của kẻ thù một kết đan hậu kỳ. Đầu với một kim đan sơ kỳ cộng thêm một vị cung phụng Nguyên Anh của Tiêu Vương phủ. Trận chiến này nàng không có cơ hội thắng. Biến số duy nhất lại chính là vị sư phụ mà nàng đã cắt áo đoạn nghĩa. Nhưng một tu sĩ Nguyên Anh như ngọn đèn trước gió, có đến đây thì cũng chỉ là nộp mạng mà thôi. Tiêu Hàn căn bản không để Giang Thanh Y vào mắt. Từ khi Tiêu Hàn tu luyện Hán Sơn Quyền, hắn chưa từng nể nang bất kỳ ai. Bộ công pháp này cần chính là cái khí thế ngông cuồng của tuổi trẻ. Ta muốn xem thử là cái miệng ngươi hay là ngươi thực sự có bản lĩnh để nói khoác. Giang Thanh Y rạch đầu ngón tay mình,
thoa máu lên thân kiếm. Tiêu Hàn tung ra một quyền mãnh liệt. Giang Thanh Y cầm ngược trường kiếm từ trên không lao xuống. Trường kiếm cắm xuống đất. Những vòng sóng linh lực sắc bén tản ra. Tiêu Hàn không kịp tránh né, bị đóng băng ngay tại chỗ. Còn Tiêu Cảnh đang định bỏ chạy thì bị huyền băng khóa chặt. Giang Thanh Y lập tức lao đến đâm vào Tiêu Hàn. Tiêu Cảnh, ta muốn ngươi tận mắt nhìn thấy con trai mình chết ngay trước mặt ngươi. Và cũng chính vào khoảnh khắc này, một lão già cầm quạt bồ đề đánh bay Giang Thanh Y chỉ bằng một đòn. Huyền xương trường kiếm cắm trên mặt đất run bần bật. Sau đó lão ta đánh nát lồng giam huyền băng đang trói buộc Tiêu Cảnh và Tiêu Hàn. Đầu ngón tay Giang Thanh Y khẽ cử động, huyền xương trường kiếm cảm ứng được, lại bay về tay chủ nhân một lần nữa. Bị lấy mất kiếm cốt mà vẫn có thể tu luyện đến mức này, ngươi đúng là phi thường thật. Có lẽ lẽ ra lúc đầu ta nên ra tay giết ngươi luôn, nhưng bây giờ cũng chưa muộn. Diệp lão, phiền ông ra tay vậy. Diệp Tam bước tới một bước. Giang Thanh Y còn chưa kịp nhìn rõ thân ảnh đối phương đã bị một chưởng đánh bay. Giang Thanh Y bị đập vào tường, phun ra một ngụm máu tươi. Đây chính là tu sĩ Nguyên Anh cảnh sao? Tiểu nha đầu, để lão phu cho ngươi được giải thoát sớm nhé. Khoảng cách cảnh giới giữa hai bên thực sự quá lớn. Và khi Giang Thanh Y nhắm mắt lại, bình thản chờ đợi cái chết, thì nỗi đau của cái chết mãi vẫn không ập đến. Thiếu nữ chậm rãi mở mắt ra. Cái nàng nhìn thấy là một thanh trường kiếm quen thuộc. Phía trước chính là sư phụ của nàng. Đại thiếu gia, đã lâu không gặp. Diệp lão, ta từ lâu đã không còn là đại thiếu gia của Tiêu phủ nữa rồi. Nhưng thực lực của Diệp lão vẫn không hề giảm sút chút nào. Không biết thiếu gia lần này trở về là để thăm lão ra sao? Đồ đệ của ta không hiểu chuyện, đã mạo phạm Diệp lão. Ta xin thay mặt con bé tạ lỗi. Hy vọng Diệp lão đại nhân đại lượng không chấp kẻ tiểu nhân. Ta nhất định sẽ đưa về dạy bảo nghiêm chỉnh. Thiếu gia à, chuyện này nói với ta cũng không biết vương gia có thể cho chút thuận tiện không? Nó đã giết không ít người của Tiêu phủ vương gia hơn 20 năm trước. Dường như người cũng giết không ít người của nhà con bé. Đúng vậy, thế nên người nghĩ nếu hôm nay ta thả nó đi thì sau này nó sẽ không giết ta sao? Diệp lão, giết sạch bọn chúng cho ta. Lấy kiếm cốt ra đây giao cho ta. Vương gia, kiếm cốt. Kiếm cốt đã hòa làm một với thần hồn của đại thiếu gia nhiều năm rồi. Nếu cưỡng ép lấy ra, em là sẽ hồn phi phách tán. Thực sự phải làm vậy sao? Chết thì đã sao? Diệp Tam Đao thở dài một tiếng, nhưng cũng không có gì bất ngờ. Đối với Tiêu Cảnh mà nói, con trai thì có quá nhiều, nhưng chỉ có những kẻ có giá trị mới được gọi là con trai. Thiếu gia, vương gia đã nói vậy rồi thì đừng trách lão già này nhé. Tiêu Mạt không ham chiến, quay người ôm lấy Giang Thanh Y rồi chạy ra ngoài. Giang Thanh Y khi phản ứng lại, giống như một cô bé bướng bỉnh, không ngừng giãy giụa. Buông ta ra, ta không cần ngươi cứu. Buông ta ra. Đã đến rồi thì đừng hòng chạy thoát. Ngay khi Tiêu Mạt sắp bay ra khỏi Tiêu phủ, pháp trận của Tiêu phủ khởi động, bao trùm lấy toàn bộ phủ đệ. Không ai có thể ra ngoài được. Buông ra, Giang Thanh Y hét lớn. Một tay chống vào ngực Tiêu Mạt, dùng sức đẩy Tiêu Mạt ra. Diệp Tam Đao đuổi tới liền nhắm thẳng vào Tiêu Mạt. Thế công của đôi bên cực nhanh, căn bản là không thể nhìn rõ. Nhất thời khó mà phân thắng bại. Giang Thanh Y cầm kiếm chỉ thẳng vào Tiêu Cảnh, định dùng kế bắt giặc phải bắt vua trước. Bản vương thực sự bị xem thường rồi nha. Tiêu Cảnh cười lạnh một tiếng, đột nhiên bộc phát thực lực Nguyên Anh sơ kỳ, đá một cước vào bụng Giang Thanh Y. Giang Thanh Y bị đánh văng xuống đất, phun ra một ngụm máu tươi. Tiêu Cảnh tiếp tục tấn công dồn dập, muốn chôn vùi nàng mãi mãi tại đây. Ngay khi Tiêu Cảnh sắp ra tay thành công, Tiêu Mạt giật mình kinh hãi, đánh bay Diệp Tam Đao. Tiêu Cảnh cau mày, tâm niệm điều động pháp trận, hỏa phụng lao về phía Giang Thanh Y. Tiêu Mạt vội vàng chắn trước mặt Giang Thanh Y, chắc chắn là không chống đỡ nổi. Đừng! Tiêu Mạt ngã về phía sau. Giang Thanh Y ôm chặt lấy sư phụ mình, nàng có thể cảm nhận được mệnh hỏa của sư phụ đã sắp tan biến rồi. Hàn Nhi, mau giết ả nữ tử đó đi, rồi lấy kiếm cốt của nàng ta xuống. Đến lúc đó con có cả trùng đồng và kiếm cốt. Từ nay về sau con sẽ vô địch thiên hạ. Tuy chưa từng gặp người anh trai này của mình, nhưng luôn bị đem ra so sánh. Mà giờ đây, chẳng qua cũng chỉ là một kẻ phế thải sắp tiêu tan mà thôi. Có tư cách gì mà so với ta? Trong lòng Giang Thanh Y, Tiêu Mạt ho khẽ vài tiếng, đầu ngón tay anh nhẹ nhàng chạm xuống đất. Mặt đất như mặt hồ nước. Lấy Tiêu Mạt và Giang Thanh Y làm trung tâm, từng vòng sóng lăn tăn tản ra. Trước mặt Tiêu Hàn,
Hai người đột ngột biến mất. Phụ thân, dị chủng kiếm cốt của Nhiên lợi hại, lại có thể khiến một kiếm tu nguyên anh cảnh tạo ra được kiếm cảnh. Con trai yên tâm, bọn chúng chưa đi đâu cả. Tiêu Cảnh giải phóng pháp thuật tấn công, nhưng pháp thuật lại như đâm vào bức tường không khí. Đây là kiếm cảnh của kiếm tu. Hắn đã kéo con bé vào trong đó nên bọn chúng trông như thể đã biến mất. Phá vỡ kiếm cảnh của hắn mất bao lâu? Bẩm vương gia, kiếm cảnh rất đặc thù. Nếu người bên trong không chủ động giải trừ thì chúng ta không có cách nào cả. Tuy nhiên đại thiếu gia bị thương rất nặng. Chắc chắn không bao lâu nữa kiếm cảnh sẽ tự tan vỡ thôi. Vào khoảnh khắc sinh tử, Tiêu Mạt dùng chút sức tàn cuối cùng để mở kiếm cảnh, kéo cả hai vào một không gian độc lập. Đám người Tiêu Cảnh không thể phá cảnh, chỉ có thể đợi đến khi Tiêu Mạt dầu cạn đèn tắt thì kiếm cảnh sẽ tự hành sụp đổ. Kiếm cảnh của mỗi người đều không giống nhau. Kiếm cảnh của Tiêu Mạt là một mặt hồ trong vắt. Mặt hồ phản chiếu bầu trời xanh biếc, mây trắng lững lờ trôi trên không trung. Sư phụ, người sẽ không chết đâu. Người sẽ không chết đâu mà. Ngốc quá, không có ai là không chết cả. Chẳng qua là sớm hay muộn mà thôi. Tựa vào lòng đồ đệ, hơi thở của Tiêu Mạt ngày càng yếu ớt. Nhưng ngay khoảnh khắc tiếp theo, trên mặt hồ trong vắt dâng lên từng luồng nước. Những luồng nước này hội tụ thành một quả cầu nước, bao bọc Giang Thanh Y lơ lửng trên không. Sư phụ, người định làm gì vậy? Không làm gì cả, chỉ là trả lại đồ vốn thuộc về con cho con thôi. Tiêu Mạt, người điên rồi sao? Người buông con ra. Con không cần cái kiếm cốt đó đâu. Không có kiếm cốt đó, con vẫn có thể báo thù được. Tiêu Mạt như không nghe thấy gì, cứ thế đi thẳng đến trước mặt thiếu nữ. Tiêu Mạt, ta cảnh cáo ngươi, người dám đưa kiếm cốt cho ta, ta đời đời kiếp kiếp cũng sẽ không tha cho người. Ta sẽ xóa sạch mọi thứ trên thế gian này có liên quan đến Tiêu gia, tất nhiên là bao gồm cả người nữa. Nếu người hồn phi phách tán rồi thì con phải làm sao đây? Con không thèm cái xương cốt rách nát này đâu. Người cút đi cho con. Tiêu Mạt làm ngơ trước tiếng khóc than của Giang Thanh Y, hội tụ toàn bộ tu vi và pháp lực của bản thân để bóc tách kiếm cốt ra khỏi cơ thể mình. Kiếm cốt sau khi được bóc tách gặp lại Giang Thanh Y thì giống như được trở về nhà, nhanh chóng dung hợp với nàng. Ngay cả những vết thương trước đó cũng tự khép lại. Hơn nữa, anh còn đem toàn bộ tu vi của mình chuyển hóa cho Giang Thanh Y, cộng thêm thuộc tính nghịch thiên của kiếm cốt, trực tiếp đưa Giang Thanh Y lên đến tu vi nguyên anh. Tiêu Mạt mỉm cười nhìn đồ đệ của mình, định đưa tay xoa đầu nàng về. Thanh Y, hãy tha thứ cho sư phụ. Đây là điều cuối cùng sư phụ có thể làm cho con rồi. Bên trong dưỡng tâm điện của Hoàng cung Chu Quốc, Tiêu Mạt chậm rãi mở mắt ra, luôn cảm thấy trong lòng trống trải. Tuy nói đây chẳng qua chỉ là một đoạn trải nghiệm cuộc đời mà thôi, nhưng cũng đã trải qua hơn 10 năm trong Bách Thế Thư. Hơn nữa vẫn còn giữ lại toàn bộ ký ức. Kiếp này mọi người đều có tình cảm, đều bằng xương bằng thịt. Dù chỉ là đóng vai, nhưng ta cũng đã hoàn toàn nhập tâm vào đó, cũng đã coi nàng như đồ đệ ruột thịt của mình. Dù cho nàng có là giả, là do Bách Thế Thư hư cấu ra đi chăng nữa, thì trong lòng ta, nàng vẫn là thật. Hasi, không nghĩ nữa. Hiện thực mới là quan trọng nhất. Đoạn trải nghiệm cuộc đời này tạm thời kết thúc rồi. Để xem lần này mình có thể nhận được phần thưởng. Bách Thế Thư đang kết toán phần thưởng, dự kiến thời gian thực tế 1 canh giờ sau sẽ kết toán. Trong thời gian này, ký chủ có thể vào Bách Thế Thư với thân phận người quan sát để xem những trải nghiệm sau này của Giang Thanh Y, nhưng không được phép can thiệp. Lưu ý, sau 1 canh giờ, đoạn cuộc đời thứ nhất sẽ kết toán. Ký chủ không thể vào lại đoạn cuộc đời thứ nhất nữa. Và khi ký chủ vào Bách Thế Thư với thân phận người quan sát, sẽ giống như bước vào dòng sông thời gian. Tốc độ trôi của thời gian nhanh hơn gấp ngàn lần. Sau khi ký chủ trở lại hiện thực, có thể sẽ gây ra một số cảm giác khó chịu. Tiêu Mạt hít một hơi thật sâu, dần dần bình ổn lại tâm trạng. Ánh mắt anh trở nên kiên định hơn. Cuộc hành trình này vẫn còn tiếp tục. Bách Thế Thư, hãy cho ta xem những gì xảy ra sau đó. Ký chủ có muốn tiến vào Bách Thế Thư không? Là Tiêu Mạt muốn xem thử Giang Thanh Y sau này đã xảy ra chuyện gì. Dẫu chỉ là một trải nghiệm nhân sinh, anh cũng hy vọng Giang Thanh Y có một kết cục tốt đẹp. Ý thức của Tiêu Mạt một lần nữa tiến vào Bách Thế Thư. Nhưng điểm khác biệt là Tiêu Mạt phát hiện cơ thể mình đang trong suốt, giống như một thực thể linh hồn vậy. Hơn nữa không thể chạm vào bất cứ thứ gì. Khi bóng hình dần tan biến, khóe mắt Giang Thanh Y vẫn còn vương lệ. Đôi mắt nàng như đã chết lặng, chẳng còn chút ánh sáng nào. Thật không ngờ được, dù có phải hồn phi phách tán, hắn cũng phải trả lại kiếm cốt cho ngươi. Xem ra Tiêu Mạt thực sự rất coi trọng ngươi. Cầm miệng. Ngươi căn bản không có tư cách nhắc đến tên của người ấy. Nói xong,
Toàn bộ Tiêu Vương phủ đều bị bao phủ trong kiếm ý của Thanh Y, bên trong cạm bẫy, vô số lợi kiếm giăng kín bầu trời Tiêu phủ. Sau ngày hôm đó, Tiêu phủ đã trở thành một đoạn lịch sử. Giang Thanh Y giải tỏa được tâm kết, tìm một nơi linh khí dồi dào để bế quan. Sau nhiều năm bế quan, nàng đã thành công đột phá hóa thần sơ kỳ. Đột phá xong, Giang Thanh Y lập tức tới Long Tuyển Kiếm Tông, tận tay tiêu diệt tông chủ Long Tuyển Kiếm Tông. Sau đó truy quét những tu sĩ Long Tuyển Kiếm Tông đang ẩn náu, tất cả đều bị thanh trừng, đổi tên Long Tuyển Kiếm Tông thành Vạn Kiếm Tông. Đồng thời hạ lệnh không ai được động vào Lâm Tiền Phong, dù chỉ là một ngọn cỏ nhành cây. Trước khi có Vạn Kiếm Tông, Diêm Sơn Ngao từng nói, một vị hoàng trưởng lão của Vạn Kiếm Tông sẽ đến Lương Quốc, cần phải đích thân tiếp đón. Chắc chỉ là trùng tên thôi nhỉ. Bởi vì có Giang Thanh Y, một đại năng hóa thần cảnh tồn tại, Vạn Kiếm Tông phát triển rất nhanh, không lâu sau đã trở thành đệ nhất đại tông trong cảnh giới Lương Quốc. Từ đó về sau, Thanh Y ngày qua ngày tu luyện, ngày qua ngày đi tìm phương pháp hồi sinh thần hồn. Nhưng mà hết lần này đến lần khác, mỗi lần Thanh Y đều thất vọng trở về. Việc nàng làm nhiều nhất chính là đứng trên đỉnh Lâm Tiền Phong, tại khoảng sân nhỏ bầu trời đầy sao lấp lánh, cho đến khi nàng lật tung các cổ tịch, tìm thấy quyển Xúc Thiên Quyết trong tàng thư. Cho đến ngày hôm nay, nàng mới thấu hiểu tất cả. Giang Thanh Y ngồi trên ghế, trên bàn là vò rượu quế hoa đã cạn. Trần Vân bước vào sân, nhìn người nữ tử cố chấp đến mức gần như điên cuồng này, giọng nói trở nên bình thản. Ta muốn lấy vài bộ y phục của huynh ấy. Ngươi lấy y phục của huynh ấy làm gì? Để lập một ngôi mộ di vật. Trần Vân vừa dứt lời, thanh kiếm của Giang Thanh Y đã kề ngay cổ Trần Vân. Người ấy chưa chết. Huynh ấy chết rồi. Huynh ấy đã đi được 15 năm rồi. Hãy để huynh ấy được mồ yên mà đẹp đi, dù chỉ là y phục thôi cũng được. Ngươi thật sự tưởng ta không dám giết ngươi sao? Ngươi có biết ta ghét nhất chính là ngươi không? Ta biết, ta cũng ghét ngươi. Nhưng người huynh ấy thương nhất lại chính là ngươi. Trần Vân bước vào căn phòng của Tiêu Mạt, lấy đi vài bộ y phục. Bức thư này là một cô nương tên Hạ Thiền nhờ ta đưa cho ngươi, nói là đã viết xong từ 15 năm trước rồi. Đồ nhi nhỏ à, khi con thấy bức thư này, sư phụ đã đi rồi, kiếm cốt chắc cũng đã trả lại cho con. Sau khi sư phụ đi, ta đoán con chắc chắn sẽ làm vài chuyện nhỏ nhặt, nhưng người chết không thể sống lại, huống hồ thần hồn đã tiêu tan. Thanh Y, ta nói con nghe một chuyện. Thật ra điều ước lần trước dưới sao băng của sư phụ không phải là mong con trở thành một kiếm tiên lợi hại. Sư phụ hy vọng dù gặp phải chuyện gì, con cũng đều có thể tham lam mà sống tiếp. Con đã nói sẽ thực hiện tâm nguyện của sư phụ mà. Không được gạt sư phụ đâu đấy. Sư phụ, sư phụ. Giang Thanh Y ôm chặt bức thư, khóc giống lên thảm thiết, giống hết cô bé 14 tuổi năm đó mới lên núi. Người đàn ông với thân phận người quan sát xuyên không đến thế giới tu tiên, nhìn cô gái báo thù, nhìn cô gái bế quan, nhìn nàng ngày qua ngày tìm cách hồi sinh thần hồn. Khi anh đứng trước mặt nàng, giơ tay muốn lau đi giọt nước mắt ấy, nhưng bàn tay lại xuyên thấu qua khuôn mặt nàng. Hóa ra anh đã chết được 15 năm rồi. Còn lại 10 giây. Hệ thống sắp hoàn tất quyết toán. Ký chủ sắp thoát khỏi bách thế thư 198. Khi tiếng đếm ngược vang lên trong đầu Tiêu Mạt, Tiêu Mạt biết mình không thể can thiệp được gì, nhưng anh vẫn bước tới, đưa tay ra muốn xoa đầu nàng, giống như kiểu tóc khi nàng 14 tuổi năm ấy. Thanh Y, sư phụ đi đây, mê mơ. Khoảnh khắc Tiêu Mạt tan biến theo gió, bên tai Giang Thanh Y vang lên giọng nói của Tiêu Mạt. Nàng đột ngột ngẩng đầu, muốn nắm lấy nơi phát ra âm thanh. Sư phụ. Là người phải không sư phụ? Người trả lời con đi. Có phải người vẫn còn ở đây không? Tiêu Mạt, anh ra đây đi mà. Thiếu nữ lớn tiếng gọi, nhưng không một ai đáp lời. Cho đến khi mặt trời lặn, cho đến khi tinh tú treo đầy trời, thiếu nữ đã cạn khô dòng lệ ngồi thụp xuống mái nhà, ôm chặt lấy chính mình. Sư phụ, thật sự rất nhớ người. Ý thức của Tiêu Mạt sau khi thoát ly khỏi bách thế thư, cảm thấy tim thắt lại và muốn nôn mửa, đầu óc choáng váng. Để không cho Ngụy Huân đang canh giữ bên ngoài phát hiện ra sự bất thường của mình, Tiêu Mạt bịt chặt miệng, cố gắng không để phát ra tiếng động. Đây chính là tác dụng phụ mà hệ thống đã nhắc đến trước đó. Quyết toán trải nghiệm nhân sinh giai đoạn đầu hoàn thành. Ký chủ trong đoạn trải nghiệm nhân sinh này tổng cộng đã sống được 15 năm 1 tháng. Ký chủ đưa Giang Thanh Y về Lâm Tiền Phong, dạy bảo Giang Thanh Y tu hành, dùng cái giá là hy sinh căn cốt và tuổi thọ để đả thông linh mạch cho Giang Thanh Y. Vào thời khắc cuối cùng, ký chủ đã lấy ra tiên thiên kiếm cốt trao trả lại cho Giang Thanh Y. Tính đến thời điểm ký chủ qua đời, Giang Thanh Y đạt cảnh giới cao nhất là Nguyên Anh cảnh.
Hệ thống trao thưởng hỗn độn nhân hoàng cốt. Xương cốt này sinh ra từ thời kỳ hỗn độn thượng cổ. Thời thượng cổ, nhân hoàng cũng có thể tu hành. Do thiên địa quy tắc thay đổi, nhân hoàng không thể tu hành. Nếu không sẽ phải gánh chịu nhân quả. Nhận được mảnh xương này, ký chủ khai mở thần kiến, đế vương vẫn có thể tu hành như cũ. Ký chủ sẽ không bị ảnh hưởng bởi nhân quả của đế vương. Thảo tự kiếm quyết là kiếm pháp Tiêu Mạt nhận được trong một di tích. Kiếm pháp này tập trung vào sát phạt, có thể thông đạt đại đạo, mà thảo tự kiếm ý bao hàm toàn bộ công pháp thảo tự kiếm quyết, cùng với sự lĩnh ngộ của Tiêu Mạt đối với thảo tự kiếm quyết. Linh Tây quyết. Tu luyện pháp này, trừ phi là tu sĩ hợp thể cảnh, nếu không sẽ không thể dò xét tu vi của ký chủ. Hoàn tất quyết toán phần thưởng, Bách Thế Thư sẽ tiến hành chuẩn bị trong thời gian 1 nén nhang. Sau 1 nén nhang, ký chủ có thể trải nghiệm cuộc đời khác. Khi tiếng nói của hệ thống vừa dứt, Tiêu Mạt cảm thấy một đốt xương sống của mình nóng rực lên, như bị lửa thiêu đốt. Vốn dĩ Tiêu Mạt cảm thấy cơ thể mình như bị vô số xiềng xích vô hình trói buộc, nhưng hiện tại, những xiềng xích đó đều đã được tháo bỏ. Chẳng lẽ đây chính là sức mạnh của nhân của sao? Sau khi có được nhân hoàng cốt, những nhân của kia không còn tác dụng với mình nữa. Trong đầu cũng đã có thảo tự kiếm quyết và toàn bộ nội dung của Linh Tây quyết. Trong ký ức còn bao gồm thảo tự kiếm quyết, cùng với cảm ngộ của kiếp trước đối với thảo tự kiếm quyết, giúp tránh được rất nhiều đường vòng. Nếu lúc còn sống mà đột phá đến hóa thần cảnh, thì phần thưởng của mình sẽ phong phú đến nhường nào. Hasi, thôi bỏ đi, mình thực sự đã cố gắng hết sức rồi. Bách Thế Thư chuẩn bị xong cuộc đời thứ 2. Ký chủ có muốn tiến vào Bách Thế Thư để trải nghiệm không? Có, Tiêu Mạt không hề do dự. Anh cũng rất tò mò, trải nghiệm cuộc đời tiếp theo sẽ như thế nào. Mời ký chủ thiết lập tên. Tiêu Mạt, ký chủ sắp tiến vào Bách Thế Thư, trải nghiệm cuộc đời khác nhau. Mời ký chủ chuẩn bị sẵn sàng. Một người là thư sinh phàm trần thọ 100 năm, một người là bạch xà vừa mới hóa hình không lâu. Nàng mỗi ngày đều ngồi nghiêng phía sau anh, chăm chú nghe anh đọc sách. Anh không biết rằng mỗi câu chữ nàng ghi nhớ đều là vì sau này có thể đường đường chính chính đứng ở bên cạnh anh. Nhưng dù Bạch Linh Linh có vận khí tốt đến đâu, cũng không thể ngày nào cũng nhặt được tiền. Lúc Bạch Linh Linh không nhặt được tiền, Tiêu Mạt còn phải an ủi nàng. Không sao đâu, hôm nào muội đưa thỏ hay gà rừng gì đó đóng học phí cũng được mà. Sao không nói sớm chứ? Thỏ và gà rừng dễ tìm hơn bạc nhiều. Sau đó, mỗi lần thiếu nữ đến gặp Tiêu Mạt, đôi bàn tay nhỏ trắng ngần lại xách theo một con thỏ hoặc gà rừng. Tuy nhiên Bạch Linh Linh vẫn sẽ đi nhặt bạc mỗi ngày. Anh, nghe Tiêu Mạt nói đi học tốn tiền lắm. Mình phải nhặt thật nhiều tiền cho huynh ấy đi học. Tiết trời mùa hạ dần trở nên oi bức. Loài rắn thích nơi râm mát. Bạch Linh Linh đứng ở cửa hang, hơi nóng phả vào mặt khiến nàng chẳng muốn ra ngoài. Cảm thấy nếu mình ra ngoài thì lớp da bụng sẽ bị hun nóng hỏng mất, mình sẽ biến thành rắn nướng mất thôi. Nhưng hôm nay Tiêu Mạt nói sẽ lên núi chăn bò. Nhìn thời gian, Tiêu Mạt chắc là đã ăn xong cơm trưa và đang cưỡi bò đi lên núi rồi. Muội muội, tỷ tỷ ra ngoài đây. Tỷ tỷ về sớm nhé. Thời gian qua, Tiểu Thanh Sa đối với việc tỷ tỷ đi tìm con người kia đã chẳng muốn nói thêm gì nữa. Nói cũng không nghe. Hơn nữa tên nhân loại kia trông cũng ngốc thật. Đến giờ vẫn chưa phát hiện ra tỷ tỷ là một yêu quái. Mê mừng, tỷ đi đây. Bạch Linh Linh đặc biệt kiểm tra đôi chân nhỏ của mình. Sau khi xác nhận không phải là đuôi, mới vui vẻ nhảy ra khỏi hang. Tiêu Mạt, trời nóng thế này, đừng để bị say nắng nhé. Coi như muội có lòng tốt. Bạch Linh Linh vui sướng nhận lấy chiếc ông, tựa ông lên vai, nhẹ nhàng nghịch cắn ông như một đứa trẻ. Một làn gió mát thổi qua, làm rối những sợi tóc của Tiêu Mạt. Thiếu nữ hít thật mạnh, đôi mắt dễ chịu nheo lại. Trong gió mang theo mùi đất và mùi hương trên người anh. Dường như mùa hè cũng không đáng ghét đến thế. Thời tiết dần chuyển lạnh, lá cây ngày càng trở nên vàng hóa. Thảo dược trong núi cũng héo tàn đi không ít. Ngồi trên tảng đá bên con đường duy nhất anh phải đi qua để lên núi, lòng bàn tay trắng trẻo của thiếu nữ chống cằm, trông có vẻ hơi u sầu. So với mùa hè, nàng phát hiện mình càng ghét mùa thu hơn. Mê mơ, đến mùa thu anh chẳng mấy khi lên núi chăn bò hay hái thảo dược nữa. Tuy cứ cách vài ngày cũng sẽ đến tìm mình chơi, nhưng rốt cuộc không còn chăm chỉ như trước. Hesi, thêm một lát nữa mặt trời sẽ xuống núi thôi. Ngay khi thiếu nữ nghĩ rằng hôm nay anh sẽ không đến nữa, trên con đường nhỏ ấy xuất hiện một bóng người quen thuộc. Tiêu Mạt, sao hôm nay huynh lên núi muộn thế? Hôm nay vừa hay có chút thời gian rảnh nên qua đây xem thử. Nghĩ rằng nếu gặp được muội thì sẽ nói với muội một chuyện. Không ngờ muội vẫn còn ở trên núi nhỉ?
Muội, lát nữa muội cũng phải xuống núi rồi. Huynh muốn nói với muội chuyện gì vậy? Thôn trưởng nói những năm nay ta học cũng tạm được, chắc là có thể vượt qua. Đồng thí, ta đã báo danh rồi. Mùa xuân năm sau ta sẽ đi dự thi. Thôn trưởng bảo ta hãy chuẩn bị cho tốt, cố gắng đạt được thứ hạng cao. Vừa hay sắp vào đông rồi, nên chắc ta sẽ không qua đây nữa. Anh, xin lỗi nhé. Thời gian này không có cách nào dạy muội đọc sách rồi. Không sao mà không sao đâu. Vậy mùa xuân năm sau Huỳnh nhất định sẽ quay lại phải không? Mê mâng, vậy chúng ta móc ngoẻ ở nhé. Thiếu nữ đưa ngón tay thanh mảnh ra. Tiêu Mạt cũng đưa ngón tay ra. Móc ngoẻ, thắt cổ, 100 năm không được đổi thay. Tiêu Mạt, mùa xuân năm sau, muội sẽ ở đây đợi Huỳnh. Huỳnh nhất định không được gạt muội đâu đấy. Vậy nếu ta gạt muội thì sao? Không được gạt muội, bởi vì muội thực sự sẽ đợi mãi mãi. Thời tiết ngày càng lạnh. Mỗi sáng Tiêu Mạt thức dậy đều có thể nhìn thấy mặt hồ bên ngoài kết một lớp sương băng mỏng. Thời gian qua, Tiêu Mạt mỗi ngày đều đọc sách, đọc từ sáng đến tối. Ngủ một giấc xong lại tiếp tục dậy đọc sách. Cuộc sống hàng ngày hiện tại, cùng với chi phí bút mực giấy nghiên, nếu không phải trước đó có dành dụm được ít bạc, thì thực sự khó mà vượt qua mùa đông này. May mà thôn trưởng mỗi ngày đều mang cơm canh qua, tiết kiệm được thời gian nấu nướng và một khoản tiền ăn uống. Tuyết rơi lả tả như lông ngỗng từ trên không trung. Gió lạnh thổi qua, khiến Tiêu Mạt đang đợi bên ngoài không kìm được mà dùng mình một cái. Tiêu ca ca, muội mang cơm đến cho huynh đây. Tiêu Mạt nhận lấy màn thầu, xoa xoa đầu cô bé. Cô bé đưa cơm là con gái thứ hai của thôn trưởng, Vương Anh. Vương Anh này cũng đã là một thiếu nữ, đang tuổi trăng tròn rồi, cũng cần phải giữ khoảng cách một chút. Khoảng cách giữa hai nhà trong thôn không xa, chắc là sẽ không gặp phải nguy hiểm gì. Tuy nhiên khi biết Trần Di lại mang thai, thì vẫn khá là kinh ngạc. Thôn trưởng đúng là gừng càng già càng cay. Nhận được một cái màn thầu, Vương Anh, cô bé mũm mĩm cũng chẳng khách sáo, cầm màn thầu gặm từng miếng một. Tiêu ca ca, muội phát hiện khi huynh ăn đồ ăn, cứ luôn nhìn về phía ngọn núi kia. Trên ngọn núi đó có gì sao? Trên ngọn núi đó có một người đang đợi huynh. Tỷ tỷ hôm nay không ngon miệng sao? Ăn thêm chút đi. Muội muội, tỷ ăn không nổi nữa rồi. Ăn thêm một chút đi, tỷ đã ăn nhiều lắm rồi. Tỷ ăn thêm chút nữa đi, tỷ thật sự ăn không nổi nữa. Trong hang núi có hai con rắn, một trắng một xanh, bụng tròn cong, trông đều béo lên một vòng. Loài rắn thông thường sớm đã bắt đầu ngủ đông rồi. Nhưng khi tộc rắn khai mở linh trí, bước lên con đường tu hành, thời gian ngủ đông sẽ ngắn lại. Cảnh giới càng cao, ngủ đông càng ngắn. Muội mau ngủ đi. Tỷ thực sự không sao mà. Nhưng tỷ à, làm sao muội có thể không lo cho tỷ được chứ? Làm gì có con rắn nào thấy bì vào mùa đông cơ chứ? Không sao đâu mà. Tỷ dù sao cũng là một con rắn biết hóa hình, khác với loài rắn bình thường. Nhưng mà tỷ không có nhưng nhị gì hết. Mau ngủ đi, nếu không tỷ sẽ giận đấy. Khi thấy Tiểu Thanh xà cố chấp nhất quyết không ngủ, đôi của Bạch Linh Linh âm thầm quấn lấy một viên đá. Sau đó nhân lúc muội không chú ý, gõ nhẹ một cái từ phía sau. Chóp đuôi của Tiểu Bạch xoa xoa đầu Tiểu Thanh, rồi cũng nằm xuống bên cạnh muội, đầu hướng về phía ngoài hang. Huynh ấy giờ này đang làm gì nhỉ? Chắc vẫn đang đọc sách thôi. Liệu huynh ấy có quên mình không nhỉ? Nhìn tuyết rơi ngoài hang, tâm trí Tiểu Bạch dần bay bổng, cơn buồn ngủ cũng dần ập đến. Đã lâu lắm rồi không gặp huynh ấy. Huynh ấy liệu có quên mình không? Sau khi thấy bì mình có lớn thêm không nhỉ? Chắc là có rồi. Khi huynh ấy thấy dáng vẻ trưởng thành của mình, thì sẽ có biểu cảm như thế nào nhỉ? Mình có cao bằng huynh ấy không? Khi cơn buồn ngủ ngày càng nặng nề, ý nghĩ cuối cùng của Bạch Xà nhỏ như cánh diều đứt dây. Nàng hoàn toàn mất đi ý thức, chìm sâu vào trong giấc mộng. Nàng cứ ngỡ thuật hóa hình của mình rất tốt, mỗi lần gặp mặt đều lén kiểm tra xem phía sau có bị lộ đuôi không. Nàng cứ ngỡ anh không hề hay biết, mỗi lần thấy nàng lộ đuôi anh đều nhịn cười. Cho đến mùa đông, nàng ở trong hang thấy Bi, anh ở dưới núi đọc sách. Hai đứa trẻ ngốc nghếch, một người đợi mùa xuân, một người đợi năm sau. Thôn trưởng, ta xuất phát đây. Chút lộ phí này con cầm lấy. Thôn trưởng đưa ít đồ ăn cho Tiêu Mạt. Mê mơn, Trần Di hứ một tiếng, quay mặt đi nhưng cũng không nói gì thêm. Thôn trưởng phớt lờ vợ mình, dặn dò Tiêu Mạt, hãy thi cho tốt, không cần quá áp lực. Với tay học của con, chắc chắn có thể thuận lợi thi đỗ. Ta ở nhà đợi con, có tin tốt lành là.
Tiêu Mạt cúi chào gia đình thôn trưởng, kiên định quay người bước đi xa. Địa điểm thi đồng thí năm nay là ở huyện Thanh Sơn. May mắn là khoảng cách đến thôn Thạch Kiều không tính là xa, chỉ là hành trình 1 ngày đường mà thôi. Tiêu Mạt sau khi đến huyện Thanh Sơn đã ngủ một giấc thật ngon. 2 ngày sau, Tiêu Mạt tham gia kỳ thi. Đồng thí không giới hạn tuổi tác, có đứa trẻ 8-9 tuổi, cũng có những cụ già 5-60 tuổi. Chỉ riêng một kỳ đồng thí mà cạnh tranh đã khốc liệt như vậy, chưa nói đến kỳ hương thí và hội thí sau này. Một trong những nhiệm vụ của Bách Thế Thư là vào triều làm quan. Chuyện này có thực không dễ dàng gì, chẳng lẽ mình phải đi thi cả đời sao? Vòng thi đầu tiên tương đối đơn giản, thi chép thuộc lòng tứ thư ngũ kinh và chú giải một số đoạn trích. Cuối cùng ra đề từ tứ thư. Yêu cầu viết một bài văn bát cổ hoàn chỉnh. Văn bát cổ chú trọng vào các phần như phá đề, thừa đề, khởi giảng, tổng cộng 8 phần. Vòng thứ 2 thi chép thuộc lòng những đoạn kinh điển dài hơn. Vẫn thi văn bát cổ, nhưng độ khó của đề bài được nâng cao và kết hợp tứ thư ngũ kinh để ra đề. Cuối cùng là vài đoạn trích tứ thư ngũ kinh. Hỏi về sự hiểu biết của ngươi đối với những đoạn cổ tịch này, không có bất kỳ hạn chế nào về định dạng. Cứ như vậy, Tiêu Mạt đã thuận lợi vượt qua 2 trận thi đầu. Vòng thi thứ 3 sẽ diễn ra sau 15 ngày nữa, nên anh không về thôn, mà ở lại huyện Thanh Sơn ôn tập chuẩn bị cho vòng thứ 3. Trong hang động, một con bạch xà từ từ mở mắt. Nàng cảm thấy tầm nhìn của mình mờ mờ ảo, hơn nữa thứ dính trên người rất khó chịu. Bạch xà dùng lực cọ sát vào tảng đá bên cạnh. Sau khi tốn không ít sức lực, bạch xà cuối cùng cũng chui ra khỏi lớp da rắn. Mình lớn lên nhiều quá, ước chừng phải được 7 thước rồi, hơn nữa cũng to hơn trước nhiều. Bạch Linh Linh dùng mình một cái, hóa thành hình người, chạy ra khỏi hang núi, đến bên cạnh một hồ nước. Hồ nước như gương, phản chiếu dáng người thon thả tuyệt mỹ của thiếu nữ. À, mình cao lên nhiều quá, hơn nữa trông còn rất xinh đẹp nữa. Giờ chắc mình đã cao hơn huynh ấy rồi nhỉ. Lần sau huynh ấy gặp mình chắc chắn sẽ bị giật mình cho xem. Ha ha ha. Trong lòng Bạch Linh Linh dâng lên niềm vui sướng nhẹ nhẹ. Trong đầu đã đang tưởng tượng ra dáng vẻ kinh ngạc của Tiêu Mạt khi nhìn thấy mình. Nàng nhảy chân sáo quay lại hang núi. Tiểu Thanh Xà vẫn còn đang ngủ. Muội muội sau khi tỉnh dậy cũng phải cao lớn lên nhé. Bạch Linh Linh nhẹ nhàng xoa đầu Tiểu Thanh, sau đó lại nhảy ra khỏi hang núi. Thiếu nữ đi đến con đường nhỏ mà anh chắc chắn sẽ đi qua khi lên núi, vẫn ngồi trên tảng đá bên lề đường như cũ. Nàng chống cằm nhìn về phía xa xăm, đợi anh trở về. 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, 4 ngày, Bạch Linh Linh cứ đợi mãi. Hết lần này đến lần khác ném những viên đá nhỏ. Những viên đá bên cạnh chẳng biết đã ném đi bao nhiêu viên. Đám cỏ xung quanh chẳng biết đã nhổ đi bao nhiêu ngọn. Lũ chuột đi ngang qua chẳng biết đã ăn mất bao nhiêu con. Nhưng vẫn không đợi được bóng hình quen thuộc ấy. Huynh ấy không phải là quên mình rồi chứ? Huynh ấy sẽ quay lại chứ? Huynh ấy sẽ quay lại thôi. Bạch Linh Linh dốc sức lắc đầu, nắm chặt nắm tay nhỏ tự cổ vũ bản thân. Huynh ấy đã nói rồi, huynh ấy nhất định sẽ quay lại tìm mình chơi mà. Lại 10 ngày nữa trôi qua, Bạch Linh Linh vẫn không thấy bóng dáng huynh ấy đâu. Tiêu Mạt xấu xa, nếu huynh còn không đến tìm muội, muội sẽ giận thật đấy. Ngày thứ 20 chờ đợi Tiêu Mạt. Lúc hoàng hôn buông xuống, Bạch Linh Linh đứng trên tảng đá, đôi tay trắng nõn đặt bên miệng, hét lớn về phía dưới núi. Tiêu Mạt đáng ghét, muội cho huynh thêm một cơ hội nữa. Huynh mà còn không đến, muội sẽ giận thật đó nha. Tiêu Mạt, muội cho huynh cơ hội cuối cùng của cuối cùng đấy. Ngày mai huynh còn không xuất hiện, muội thực sự sẽ giận huynh luôn. Tiêu Mạt, muội thực sự giận rồi. Huynh dỗ không nổi muội đâu. Tiêu Mạt, muội không thèm quan tâm huynh nữa. Kể từ đó mỗi ngày, Bạch Linh Linh đều ngồi trên tảng đá đó chờ đợi. Lúc rời đi vào buổi tối, nàng nhất định sẽ mắng Tiêu Mạt một trận xối xả. Tiếng hét vang vọng khắp núi rừng. Tiêu Mạt, huynh đang ở đâu vậy? Tối ngày thứ 26, màn đêm đã bao phủ cả bầu trời. Thiếu nữ ngồi trên tảng đá, hai tay ôm lấy đầu gối, vùi đầu vào giữa hai chân. Sao huynh vẫn chưa về nữa? Những giọt nước mắt long lanh của thiếu nữ từ từ làm ướt váy. Trong vô thức, thiếu nữ cứ thế thiếp đi. Sáng sớm ngày thứ 27, bầu trời lại được nhuộm trắng. Chim chóc trong rừng kêu ríu rít. Trên con đường nhỏ kia, xuất hiện bóng dáng một nam tử. Lẽ ra kỳ thi lần này xong là phải về ngay. Kết quả là vị huyện lệnh mới nhậm chức kia cứ nhất quyết đòi kéo các tú tài mời chúng tuyển đi dùng bữa, lại còn tổ chức đủ loại yến tiệc. Kết quả là sau khi thi xong và công bố kết quả, Tiêu Mạt ở lại huyện Thanh Sơn, đợi thêm tận 6 ngày trời. Không biết muội ấy có đợi đến sốt ruột không nữa. Nghĩ đến con bạch xà nhỏ, Tiêu Mạt không nhịn được mà bước nhanh hơn. Khi đi đến nơi quen thuộc,
Tiêu Mạt nhìn thấy một thiếu nữ đang ôm gối ngồi, gương mặt nhỏ vùi trên tảng đá giữa hai chân. Đây là ngủ quên rồi sao? Nàng ấy là Bạch Linh Linh à? Nhìn vóc dáng thì là một thiếu nữ đã trưởng thành, chứ không phải một cô bé tuổi đậu khấu nữa. Cô nương, nghe thấy tiếng động rồi. Bờ vai thiếu nữ khẽ run lên một chút, dường như đã tỉnh lại. Nàng vừa ngước mắt lên, Tiêu Mạt không khỏi ngẩn ngơ. Thiếu nữ trong chừng độ tuổi trăng tròn, ánh mắt nàng như gió xuân lướt qua cành cây, khẽ lay động, đôi mắt tự nhiên mang theo một độ cong hơi hếch lên, như đóa hoa kiêu kỳ nhất trên cánh hoa đào. Thiếu nữ mơ màng nhìn nam tử trước mặt. Chỉ là khi thiếu nữ nhìn rõ dáng vẻ của nam nhân trước mắt, đôi mắt càng lúc càng sáng rực. Chỉ là trên khuôn mặt trắng trẻo của thiếu nữ vẫn còn vương vệt nước mắt, khóe mắt cũng đỏ hoe vì khóc. Linh Linh, Bạch Linh Linh cổ họng nghẹn lại, muốn lên tiếng đáp lời, nhưng cuối cùng thiếu nữ lại quay đầu đi như đang hờn dỗi, bĩu môi oán hận nói: Ta mới không phải Bạch Linh Linh đâu. Tiêu Mạt thối, ta không thèm nhận ra huynh. Bạch Linh Linh gần đây đang tập luyện một việc, mắng Tiêu Mạt thế nào mới hả giận. Nàng tập mắng với đá, tập mắng với cây, tập mắng với muội muội, tập suốt dòng dã 20 ngày. Kết quả khi Tiêu Mạt vừa xuất hiện, nàng liền luống cuống cả lên. Ta không quen huynh đâu. Tiêu Mạt thối, ta không thèm nhận ra huynh. Tiêu Mạt nhìn qua là biết Bạch Linh Linh đang giận, đã bảo đầu xuân sẽ đến gặp nàng, kết quả lại quên nói với nàng là đi thi mất cả tháng trời, cộng thêm việc vị huyện lệnh kia trì hoãn mất mấy ngày. Chẳng lẽ muội ấy tỉnh dậy là ở đây đợi mình sao? Xem ra là ta nhận nhầm người rồi. Hesi, Tiêu Mạt lấy một chiếc châm gỗ hình hưu thần từ sau lưng mình ra. Khi nhìn thấy chiếc châm gỗ này, Bạch Linh Linh tò mò nhìn sang. Ta vốn dĩ đã hứa với một người bạn đầu xuân sẽ đến thăm muội ấy, nhưng lần này đi tham gia đồng thí thực sự là tốn không ít thời gian, hơn nữa còn bị huyện lệnh giữ lại ăn cơm, nên đã trì hoãn thêm vài ngày. Ta biết lúc mình quay về, muội ấy chắc chắn sẽ giận, cho nên lúc rảnh rỗi đã tự tay điêu khắc một chiếc châm cài tóc, muốn tặng muội ấy để tạ lỗi. Nhưng giờ xem ra muội ấy đã không đợi ta nữa rồi, chiếc châm này cũng không cần thiết nữa. Vừa dứt lời, Tiêu Mạt giơ tay lên, giả vờ như muốn vứt chiếc châm này đi. Ai bảo là không cần chứ? Muội muốn. Bạch Linh Linh vội vàng đoạt lấy chiếc châm từ tay Tiêu Mạt, cầm lấy nó, vui sướng nâng niu trên tay. Cô nương, chiếc châm này ta định tặng cho Bạch Linh Linh cô nương mà. Muội chính là cô ấy đây. Nhưng chẳng phải lúc nãy cô nương bảo muội còn nói muội không phải đâu. Cô nương đúng là chưa từng nói như vậy. Thế là đúng rồi còn gì. Tiêu Mạt, qua đây cài giúp muội. Được, Tiêu Mạt nhận lấy chiếc châm, cài vào giữa làn tóc mượt mà của Bạch Linh Linh. Thế nào, đẹp không? Mê mơn, người thì đẹp, nhưng chiếc châm này của ta dường như không được tốt lắm. Hay là để ta luyện tập thêm chút nữa, điêu khắc một cái đẹp hơn cho muội nhé. Không, muội chỉ muốn cái này thôi. Được rồi, nhưng Linh Linh à, muội hết giận huynh rồi chứ? Nể mặt huynh tặng quà cho muội, muội tha lỗi cho huynh đấy. Tiểu sinh xin tạ ơn cô nương đã rộng lượng bao dung. Không cần khách sáo. Thiếu nữ hào sảng đứng trước mặt Tiêu Mạt. Nhưng một lát sau, thiếu nữ như chợt nhớ ra điều gì, đi đến trước mặt Tiêu Mạt. Nàng kiễng chân lên, giơ tay so đo với đầu của Tiêu Mạt một chút, rồi lại so đo với đầu của mình. Sao lại như vậy được? Sao muội vẫn không cao bằng huynh nhỉ? Rõ ràng muội đã cao thêm nhiều thế này rồi mà. Bạch cô nương, muội thấy có khả năng nào là thực ra huynh cũng cao lên không? Hóa ra là vậy. Tuy nói là đã trưởng thành một thiếu nữ, nhưng mà luôn cảm thấy có chút không được thông minh cho lắm. Đúng rồi Tiêu Mạt, lần này huynh thi cử thế nào rồi? Đã đỗ tú tài rồi. Vậy là huynh có thể làm quan rồi sao? Ít nhất phải đỗ cử nhân hoặc thi đình làm quan mới là tốt nhất. Vậy huynh còn phải đi thi nữa à? Kỳ thi tiếp theo là hương thí, 3 năm sau mới có, còn sớm chán, ra là vậy. Đúng là vẫn còn sớm thật. Tâm trạng Bạch Linh Linh lập tức vui vẻ hẳn lên, kéo ông tay áo Tiêu Mạt muốn đi lên núi. Tiêu Mạt, chúng ta mau đi thôi. Muội dẫn huynh đến một nơi này, huynh nhất định sẽ rất thích cho xem. Vậy thì đi xem thử nào. Không lâu sau, Bạch Linh Linh dẫn Tiêu Mạt đến một bãi đất trống. Trên bãi đất mọc đầy tử dương thảo và thanh long hoa. Ở đây từ khi nào mà lại có nhiều thế này? Nhiều chứ. Tất cả đều là do muội trồng đấy. Đợi muội trồng thêm một ít nữa, trồng phủ kín cả ngọn núi này luôn. Huynh muốn bao nhiêu cũng có bấy nhiêu.
sẽ không cần phải vất vả đi hái thuốc nữa. Nghe những lời của thiếu nữ, Tiêu Mạt cúi đầu, vẻ mặt có chút nặng nề. Tiêu Mạt, huynh sao thế? Bạch Linh Linh nhìn dáng vẻ của Tiêu Mạt, trong lòng không khỏi lo lắng. Linh Linh, huynh nói với muội chuyện này, sau này huynh có lẽ sẽ rất ít khi lên núi nữa. Tại sao chứ? Vị tân huyện lệnh mới đến huyện Thanh Sơn rất có thực lực. Ngài ấy nói rất tán thưởng tài năng của huynh, nguyện ý mỗi tháng sẽ chu cấp tiền bạc cho huynh, cho đến khi chúng ta tham gia kỳ hương thí tiếp theo. Và lại thôn trưởng cũng nói ông ấy đã không còn gì để dạy huynh nữa, nên huynh cần phải thường xuyên ra ngoài tầm sư học đạo. Sau này số lần huynh lên núi chắc sẽ ít đi. Nói thật huynh cũng không muốn rời xa muội ấy, dù sao còn phải giúp muội ấy hóa rồng. Nhưng vấn đề là bản thân chỉ là một người bình thường, làm sao giúp nàng hóa rồng còn chẳng biết. Hiện giờ việc mình có thể làm chỉ là sớm ngày thi lấy công danh. Thi lấy công danh để vào triều làm quan, không chỉ là để hoàn thành nhiệm vụ hệ thống. Đây là một thế giới tu tiên. Đại Chu quốc, nhân tộc đệ nhất đại quốc, có không ít liên hệ với các tông môn đỉnh cấp. Chỉ khi mình nắm giữ quyền cao chức trọng mới có khả năng giúp được muội ấy. Bạch Linh Linh nghe những lời của Tiêu Mạt, càng lúc càng cúi thấp đầu hơn. Tiêu Mạt cũng không vội, đợi nàng sắp xếp lại cảm xúc. Đối với nàng mà nói, ngoại trừ muội muội của mình ra, Tiêu Mạt có lẽ là người bạn duy nhất của nàng. Nhưng rất nhanh sau đó, nước mắt từ khóe mắt thiếu nữ từng giọt rơi xuống. Tay thiếu nữ nắm chặt hai bên, thân hình khẽ run rẩy. Linh Linh muội yên tâm, hãy huynh có thời gian. Ngay khi Tiêu Mạt định an ủi nàng, Bạch Linh Linh đột ngột ngẩng đầu lên. Tiêu Mạt xấu xa, huynh đã nói quay về sẽ ở bên cạnh chơi với muội mà. Bạch Linh Linh quay người lại, vừa lau nước mắt vừa chạy về phía trước. Trong rừng núi vang vọng tiếng nức nở của thiếu nữ. Huynh là đồ lừa đảo, muội không thèm quan tâm huynh nữa. Đồ lừa đảo, muội không thèm chơi với huynh nữa. Đồ lừa đảo, đồ lừa gạt. Đồ lừa đảo, đồ lừa đảo. Bạch Linh Linh vừa chạy về phía trước, vừa đưa bàn tay nhỏ nhắn lau nước mắt nơi khóe mắt. Không biết đã chạy bao lâu, Bạch Linh Linh mới dừng bước. Quay đầu nhìn lại, Tiêu Mạt đã bị nàng bỏ xa một quãng dài. Tiêu Mạt, huynh là đồ lừa đảo. Bạch Linh Linh hét lớn về phía con đường lúc nãy, xoay người chạy về phía hang động của mình. Nàng trồng cả một ngọn núi thảo dược, cứ ngỡ có thể giữ chân huynh ấy. Huynh ấy tự tay điều khắc một chiếc châm cài, cứ ngỡ có thể dỗ dành được nàng. Nhưng khi lời biệt ly thốt ra, dẫu thảo dược có trồng nhiều đến mấy, cũng không giữ được người. Châm cài có dụng tâm đến đâu, cũng không ngăn nổi lệ. Nàng quay người chạy về hang động, phía sau là bóng lưng im lặng của huynh ấy, cùng cả ngọn núi thảo dược nàng trồng vì huynh ấy. Bên cạnh hang động có một đầm nước nhỏ. Một cô bé mặc bộ váy xanh thanh nhã đang hài lòng ngắm nhìn bóng mình dưới nước. Sáng ngày hôm nay, Tiểu Thanh Xà cũng đã tỉnh lại. Thấy tỷ tỷ không ở bên cạnh mình, chỉ thấy lớp sắc rắn của tỷ tỷ, Tiểu Thanh Xà cũng không để tâm. Tỷ tỷ chắc chắn lại đi tìm tên nhân loại kia rồi. Tên đó hình như đầu xuân mới quay lại. Tiểu Thanh Xà chăm chú quan sát, vuốt ve tà váy xanh mướt. Đối với hình dáng con người mà mình hóa thành dựa theo tranh vẽ của tỷ tỷ, Tiểu Thanh cảm thấy vô cùng hài lòng. Ngay khi Tiểu Thanh Xà đang chiêm ngưỡng hình người của mình, thì cách đó không xa vang lên tiếng khóc. Ngẩng đầu lên, Tiểu Thanh Xà thấy một thiếu nữ đang đi về phía mình. Tiểu Thanh Xà nhất thời không nhận ra, nhưng nhìn kỹ lại mới nhận ra đó chính là tỷ tỷ của mình. Sau khi lột xác, tỷ tỷ lại trưởng thành hơn nhiều rồi. Tỷ xinh đẹp hơn nhiều rồi đó tỷ tỷ. Nghe thấy tiếng của muội muội, Bạch Linh Linh ngẩng đầu lên, thấy tỷ tỷ đôi mắt đẫm lệ, dáng vẻ thất thần lạc lõng. Tiểu Thanh Xà giật mình kinh hãi, vội vàng chạy qua đó. Tỷ, tỷ làm sao vậy? Là kẻ nào đã bắt nạt tỷ? Xem muội có cắn chết hắn không? Không có ai bắt nạt tỷ cả. Hóa ra muội muội cũng có thể hóa hình rồi à? Thật đáng yêu quá. Tỷ, có phải muội hóa hình không giống không? Có phải tên Tiêu Mạt kia làm tỷ giận không? Bạch Linh Linh cúi đầu, im lặng không đáp lại lời hỏi han của muội muội. Quả nhiên là hắn. Bây giờ muội đi cắn hắn đây. Muội, đừng, nếu muội cắn huynh ấy, huynh ấy sẽ chết mất. Hừ, yên tâm đi tỷ, muội sẽ khống chế lượng độc mà. Cùng lắm là khiến hắn nằm liệt giường 2 ngày thôi. Thế cũng không được đâu. Nhưng tỷ ơi, hắn bắt nạt tỷ mà. Rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì rồi? Chẳng lẽ thân phận của tỷ bị phát hiện rồi sao? Hắn còn mời pháp sư trừ yêu của nhân loại đến à? Huynh ấy nói huynh ấy phải ra ngoài cầu học, hơn nữa cũng không cần hái thuốc nữa. Sau này sẽ rất ít khi lên núi. Hừ, chẳng phải đó là chuyện tốt sao? Thần và yêu vốn dĩ khác đường thần yêu thù đồ, hắn không đến núi xa nữa chẳng phải càng tốt sao? Muội,
Tỷ không thèm quan tâm muội nữa. Bạch Linh Linh hóa thành nguyên hình, bò vào trong hang động, trốn trong động âm thầm đau lòng. Tiểu Thanh Xà cũng biến về nguyên hình bò theo, ở bên cạnh tỷ tỷ. Vốn dĩ về việc tỷ tỷ không còn đi gặp tên nam nhân đó nữa, Tiểu Thanh Xà vốn cảm thấy khá vui mừng, nhưng thấy tỷ tỷ đau lòng như vậy, Tiểu Thanh Xà lại không vui nổi nữa. Trong sách nói đúng rồi, quy tắc là chết, rắn là sống. Huynh ấy đi cầu học ít lên núi, vậy mình đi theo huynh ấy xuống núi chẳng phải là được rồi sao? Bạch Linh Linh hóa hình rồi lại chạy ra khỏi hang động. Tiếng nói của thiếu nữ từ phía sau vọng vào trong động. Muội muội, tối nay không cần chuẩn bị cơm cho tỷ đâu. Tỷ định đi theo tên nhân loại đó sao? Vậy còn muội thì sao? Muội mới là em gái ruột. Bạch Linh Linh băng qua rừng cây, hướng về phía mảnh đất trồng thuốc trước đó mà chạy tới. Khi chạy đến nơi, thiếu nữ lập tức thở phào nhẹ nhõm, vỗ vỗ lồng ngực. May quá, huynh ấy vẫn còn ở đây. Nhưng Bạch Linh Linh chợt nhớ đến lúc nãy những lời giận dỗi mình đã nói với Tiêu Mạt, lại cảm thấy ngượng ngùng không dám gặp huynh ấy. Khi trong lòng Bạch Linh Linh đang vô cùng mâu thuẫn, Tiêu Mạt xoay người lại, vừa vặn nhìn về phía nàng. Bạch Linh Linh giật bắn mình, vội vàng nấp sau thân cây. Bạch cô nương. Bạch Linh Linh hai tay chắp sau lưng, ngón tay siết chặt lấy nhau, cúi đầu bước ra ngoài, giống như một cô bé làm sai chuyện, muốn tìm kiếm sự tha thứ. Huynh vẫn chưa đi à? Tiểu Sinh lỡ làm Bạch cô nương giận, nên không thể yên tâm rời đi được. Tiêu Mạt, muội nghĩ thông suốt rồi. Chuyện gì cơ? Muội muốn cùng huynh xuống núi. Không được sao? Dĩ nhiên là được. Nhưng Bạch cô nương, phụ mẫu muội đều không còn nữa rồi. Muội và em gái nương tựa vào nhau mà sống. Nhưng muội cũng không sao đâu. Nó bắt chuột giỏi hơn muội nhiều. Nó không bị đói đâu. Bắt chuột á? Cái gì mà bắt chuột? Muội còn nói thế sao? Chắc là ta nghe nhầm rồi. Vậy cứ quyết định như vậy nhé. Thiếu nữ bước tới, nắm lấy bàn tay to lớn của Tiêu Mạt, đặt một chiếc vải bạc lấp lánh tinh khôi vào lòng bàn tay Tiêu Mạt. Cô nương, đây là một chiếc vải rắn muội nhặt được trong núi. Muội biết mình rất ngốc, dễ làm sai chuyện, cũng rất phiền phức. Nhưng Tiêu Mạt, huynh có thể mắng muội, có thể đánh muội, nhưng huynh không được đuổi muội đi. Nếu có một ngày huynh thực sự không chịu nổi thì hãy âm thầm đưa mảnh vải rắn này lại cho muội. Ngày hôm sau muội sẽ coi như không biết gì cả, âm thầm rời đi, có được không? Bệ hạ. Ý thức của Tiêu Mạt rời khỏi Bách Thế Thư, mở mắt ra, thở ra một hơi thật sâu. Vào đi, nô tài bái kiến bệ hạ. Có chuyện gì? Khởi bẩm bệ hạ, y phục bệ hạ dặn dò trước đó đã làm xong, đã sai người gửi tới rồi ạ. Ngoài ra, Thái hậu nương nương mời ngài qua dùng bữa ạ. Mẫu hậu có nói là chuyện gì không? Thái hậu nương nương không nói, nhưng nô tài đoán chắc là chuyện tuyển phi ạ. Chậm biết rồi. Chuẩn bị giá đi. Rõ, nô tài đi chuẩn bị cho bệ hạ ngay đây. Đợi đã, bệ hạ có gì sai bảo. Ngươi dọn dẹp một khoảng đất trống trong hoàng cung ra, cần một nơi thanh tịnh và yên tĩnh. Bên trong bày biện các loại pháp khí đạo gia, bao gồm cả kiếm gỗ đào và những thứ tương tự, để lập đàn như vậy. Hấp thụ linh khí đất trời, tuyệt đối không cho phép bất cứ ai vào trong. Đã rõ chưa? Rõ, bệ hạ muốn tu luyện lập pháp đàn chẳng qua chỉ là một cái cớ mà thôi. Dưỡng tâm điện tuy rộng, nhưng tu hành trong phòng, thảo tự kiếm quyết chắc chắn là không ổn. Đến lúc đó kiếm khí đánh phá lung tung, động tĩnh đó quá lớn, rất có thể sẽ thu hút sự chú ý của Diêm Sơn Ngao. Nhưng mình dùng danh nghĩa lập đàn tế lễ, hàng ngày luyện kiếm ở đó, Diêm Sơn Ngao sẽ không nghi ngờ, khiến hắn cảm thấy mình hoang đường vô lối. Thế thì mới buông lỏng cảnh giác, phải tìm một thời cơ thích hợp để xử lý hắn. Bên này núi rừng, thiếu nữ trao vải rắn cho nam nhân, chuẩn bị cùng huynh ấy xuống núi. Trong hoàng cung, khi nam nhân tỉnh lại, Thái hậu lại muốn tuyển phi cho ngài. Một người là Xà Yêu, một người là hoàng đế. Ngài không biết rằng con bạch xà nhỏ muốn cùng ngài chính là người của Nghiêm gia, kinh thành đệ nhất tài nữ Nghiêm Linh thần bái kiến mẫu hậu. Gần đây mẫu hậu vẫn bình an khang thái chứ? Mẫu hậu khỏe lắm. Hoàng nhi à, mẫu hậu, nghe nói dạo này con chìm đắm vào tu đạo, giờ còn ăn mặc như một đạo sĩ thế này, như vậy là không được đâu. Con phải chuyên tâm vào quốc sự chứ. Mẫu hậu quá lo lắng rồi. Diêm thừa tướng là bậc năng thần hiển, đã quản lý triều đình trên dưới đâu ra đấy, không ai là không khen ngợi. Có sự phò tá của thừa tướng, chấm chẳng có gì phải lo cả.
Mẫu hậu cũng không cần lo lắng, nay triều đình trên dưới một mảnh chướng khí mịt mù, lấy Diêm Sơn Ngao làm đầu. Đám thủ hạ đều là bè lũ tham quan, bài trừ dị nghị, thậm chí mua quan bán. Nhưng tại sao trước đây Diêm Sơn Ngao lại sốt sắng muốn tìm Vạn Kiếm Tông làm? Chẳng lẽ đám lửa bên cạnh lại có động tĩnh gì rồi sao? Con thật là... Nghiêm Thái Hậu thở dài một tiếng, giọng điệu nghe có vẻ khá bất lực, nhưng thực chất trong lòng Nghiêm Thái Hậu đang sướng thầm. Thôi bỏ đi, bỏ đi. Dẫu nhi tử không được tích sự cũng coi như là có chút bản lĩnh. Bệ hạ muốn tu đạo thì cứ tu đạo đi, nhưng bệ hạ tu đạo thì tu đạo. Căn bản của quốc gia là không được lơ là. Ý của mẫu hậu là... Chắc hẳn trước đó Diêm thừa tướng đã nói với bệ hạ rồi. Bệ hạ tuổi tác không còn nhỏ nữa, cũng đã đến lúc phải tuyển phi rồi. Danh sách các tiểu thư đến tuổi cập kê cũng đã được trình lên cả. Mẫu hậu đã xem qua các thiên kim tiểu thư của đám đại thần đó, thực sự rất khá, nhưng luôn cảm thấy không được vừa ý cho lắm. Phù hợp nhất vẫn là Nghiêm Linh Linh của Nghiêm tộc. Chắc hẳn bệ hạ cũng đã từng nghe qua danh tiếng của hai từ đó. Tự nhiên là đã nghe qua rồi. Nghiêm Linh Linh là đệ nhất tài nữ của đại chu ta, không thuộc kinh thư, hiểu thấu cổ kim, và lại tính tình thuần khiết lương thiện. Gần đây nàng ấy thế nào rồi? Bất kể là đại thần trong triều hay bách tính phàm gian, đều hết lời khen ngợi. Đang nói nửa chừng, Tiêu Mạt mới chợt nhận ra mình đặt tên cho con rắn trắng nhỏ là Linh Linh, lại vô tình trùng tên với tài nữ nhà họ Nghiêm. Nghiêm Thái Hậu ngồi bên cạnh, nghe Tiêu Mạt khen Nghiêm Linh Linh như vậy, tâm trạng vô cùng vui vẻ, khóe miệng khẽ nhếch lên. Theo lệ chế, lẽ ra phải tuyển 10 danh môn khuê tú vào cung làm phi. Một năm sau, bệ hạ mới chọn người tài đức vẹn toàn trong số đó làm hậu. Nhưng mẫu hậu nghĩ lại rồi, giờ bệ hạ đang tu đạo, không có nhiều tâm trí nạp nhiều phi tần cùng lúc như vậy, em là cũng không tốt cho sức khỏe của bệ hạ. Hơn nữa quốc gia không thể một ngày không có hậu. Lễ chế này vốn do tiên đế định ra, nên mẫu hậu đề nghị hay là cứ để Như Tuyết vào cung hầu hạ bệ hạ trước. Với gia thế của con bé cũng như tài danh của nó, nếu làm hoàng hậu đại chu ta, nhất định sẽ khiến mọi người nể phục. Sau này để con bé giúp bệ hạ quản lý hậu cung, tuyển thêm phi tần khác để làm đầy hậu cung cho bệ hạ. Không biết ý bệ hạ thế nào? Trong lòng Tiêu Mạt, sao lại không hiểu ý của Nghiêm Thái Hậu chứ? Nghiêm Thái Hậu muốn đưa người nhà họ Nghiêm là Nghiêm Linh Linh vào cung, mục đích chính là để ngồi vững vị trí hoàng hậu. Nhi thần không có ý kiến gì ạ. Nghiêm Linh Linh nếu vào cung, nghĩ lại Nhi thần cũng có thể yên tâm tu hành. Hơn nữa Nghiêm Linh Linh còn có thể bầu bạn với mẫu hậu. Nghiêm Thái Hậu thấy Tiêu Mạt hiểu chuyện như vậy thì lại càng thêm yêu quý. Tốt lắm. Hiện giờ các trưởng lão Vạn Kiếm Tông đã đến lãnh thổ Chu quốc ta rồi. Vạn Kiếm Tông là thiên hạ đệ nhất kiếm tông, chúng ta không thể lơ là, nhất định phải tiếp đãi chu đáo. Đến lúc các trưởng lão Vạn Kiếm Tông tới, Nghiêm Linh Linh sẽ vào cung cử hành đại điển phong hậu, cũng để các trưởng lão Vạn Kiếm Tông cùng chứng kiến, thấy được sự hiếu khách của đại chu ta. Mọi chuyện nghe theo mẫu hậu ạ. Rời khỏi chỗ của Thái Hậu, Tiêu Mạt quay về dưỡng tâm điện, một lần nữa tiến vào bách thế thư. Trong sân nhỏ, Tiêu Mạt lấy ra một chiếc váy rắn trong suốt từ trong ngực áo. Tiêu Mạt đặt cuốn sách trong tay xuống, ngẩng đầu nhìn về phía xa sơn. Cũng đến lúc đi đón cô ấy rồi. Hôm qua cô ấy bảo sẽ dọn dẹp hành lý, chính ngọ hôm nay đợi ở chỗ cũ. Tính toán thời gian chắc cô ấy sắp xuống núi rồi. Không biết muội muội cô ấy có thích cái tên mình đặt cho không nữa. Tỷ thật sự phải đi sao? Tại cửa hàng, Thanh Diều Diều vừa có tên mới. Nhìn tỷ của mình, mũi cứ sụt xịt mãi. Tiểu Thanh đừng lo, tỷ nhất định sẽ thường xuyên về thăm muội. Đợi tỷ làm quen với cuộc sống dưới núi rồi, tỷ sẽ đưa muội đi cùng. Huynh ấy tốt lắm đó. Thôi được rồi, vậy tỷ xuống núi nhớ phải cẩn thận nha. Con người xấu xa lắm, tỷ đơn thuần thế này dễ bị lừa lắm đó. Không có đâu mà, tỷ của muội thông minh lắm. Với lại còn có Tiêu Mạt ở đó nữa. Muội chỉ sợ huynh ta bán tỷ đi, tỷ còn giúp huynh ta đếm tiền thôi. Tỷ, sau khi xuống núi, tỷ tuyệt đối không được hiện nguyên hình trước mặt người khác đâu nhé. Nhớ kỹ đó tỷ. Tỷ biết rồi. Tiểu Thanh muội cũng phải tự chăm sóc mình nhé. Tỷ sẽ sớm đón muội xuống núi thôi. Tiểu Thanh đợi tỷ nhé. Sau khi tạm biệt muội, Bạch Linh Linh liền chạy về phía điểm hẹn. Tại tảng đá bên con đường nhỏ đó, Bạch Linh Linh đã nhìn thấy bóng dáng quen thuộc kia. Tiêu Mạt quay đầu lại, thấy Bạch Như Tuyết một tay xách con gà, tay kia xách một con thỏ. Cái này, đây là bữa trưa hôm nay của chúng ta đó. Xuống núi rồi tôi sẽ nấu cho huynh ăn, được không? Vậy phải xem tay nghề của Bạch cô nương thế nào rồi. Tay nghề của bổn cô nương giỏi lắm đó nha. Tôi tin Bạch cô nương mà.
Nhưng trước khi vào thôn cần chuẩn bị một chút. Chuẩn bị sao? Khi Tiêu Mạt dẫn Bạch Linh Linh bước vào thôn, liền bị dân làng vây quanh. Tiêu Mạt, cô nương bên cạnh cháu trông khôi ngô tuấn tú quá. Cô nương xinh đẹp quá đi mất. Cô nương này trông cứ như tiên nữ vậy. Tiêu Mạt, cô ấy là ai thế? Cô ấy là con gái một người bạn cũ của cha cháu, định cư ở Trần Quốc. Nay Trần Quốc đang loạn lạc. Cô ấy theo cha mẹ đi lánh nạn. Cách đây không lâu cha mẹ cô ấy đã qua đời trên đường đi. Hôm nay cháu vào trấn thì nhận ra cô ấy. Cô ấy không còn nơi nào để đi, nên cháu đưa cô ấy về đây trước. Cũng tiện thể mua ít đồ luôn. Nghe thấy thân thế cô nương này đáng thương như vậy, các bà các cô trong thôn thương xót vô cùng, vây lấy Bạch Như Tuyết hỏi han ân cần. Không lâu sau, cả thôn Thạch Kiều đều biết trong thôn có một cô nương xinh như hoa như ngọc, còn đẹp hơn cả tiên nữ vừa mới đến. Anh chàng tú tài ngày thường chỉ biết vùi đầu vào sách vở, nay lại dẫn một mỹ nữ đẹp tựa thiên tiên về làng. Mà cô gái này lại do xà yêu hóa thành, chỉ muốn theo tú tài để báo đáp ơn cứu mạng. Vì vậy hai người đã thêu dệt nên một thân thế giả, lừa được cả làng trên xóm dưới, thuận lợi định cư tại thôn Thạch Kiều. Tiêu Mạt đưa Bạch Như Tuyết đến một ngôi nhà gỗ nhỏ cạnh nhà mình. Vốn dĩ nhà gỗ này dùng để chứa đồ đạc linh tinh, nhưng đã được Tiêu Mạt dọn dẹp sạch sẽ. Chăn gối đều là đồ mới. Bạch cô nương, làm phiền cô tạm thời ở lại đây nhé. Cần gì thì cứ bảo tôi. Không phiền đâu, không phiền đâu. Cái giường này thoải mái lắm nha. Bình thường tôi toàn ngủ trên đá thôi đó. Cái đó, ý tôi là giường của tôi và muội muội cứng lắm, cứ như đá vậy đó. Hóa ra là vậy. Bạch cô nương thích là tốt rồi. Tôi thích lắm. Tiêu Mạt vẫn giả vờ như không biết gì. Bạch Linh Linh thấy Tiêu Mạt dễ lừa như vậy, thầm vui mừng trong lòng. Chắc chắn là không bị lộ thân phận đâu. Sự lo lắng của muội muội đúng là thừa thãi mà. Tiêu Mạt, để tôi đi nấu cơm cho huynh. Vậy thì cảm ơn Bạch cô nương nhé. Khách sáo quá rồi. Bạch Linh Linh hớn hở nhảy ra khỏi phòng, lao vào bếp. Tiêu Mạt cầm một cuốn sách ngồi trong sân lật xem. Kết quả không lâu sau, Tiêu Mạt ngửi thấy một mùi khói nồng nặc. Ngẩng đầu lên, Tiêu Mạt liền thấy Bạch Linh Linh mặt mũi lấm lem, vừa khóc vừa chạy từ trong bếp ra. Tiêu Mạt ơi, cháy rồi. Nhà bếp cháy rồi. Cùng lúc đó, trong gian bếp phủ lễ bộ thượng thư Chu Quốc, Nghiêm Linh Linh đang nấu ăn. Thị nữ Tiểu Xuân đứng bên cạnh giúp việc. Dù nói là giúp việc, nhưng Tiểu Xuân căn bản không có việc gì để làm. Từ thái rau cho đến nhóm lửa đều do một tay tiểu thư làm hết. Tiểu thư có đao pháp điêu luyện, lại còn dứt khoát nhóm lửa chẻ củi. Sao trên đời lại có một cô gái hoàn mỹ thế này chứ? Giỏi việc nước, đảm việc nhà, chắc cũng chỉ có tiểu thư nhà mình thôi. Sau khi nấu xong, Nghiêm Linh Linh bảo Tiểu Xuân bưng ra sân. Ở đó có một cô gái mặc váy xanh đang ngồi. Tiểu Xuân vẫn luôn không biết lai lịch của cô gái này, chỉ biết đây là bạn thân của tiểu thư nhà mình, luôn đến không dấu vết, đi không để lại dấu chân. Dung mạo của cô gái này chỉ kém tiểu thư một bậc mà thôi. Hơn nữa tiểu thư gọi cô ấy là Tiểu Thanh. Tiểu Xuân sau khi đặt thức ăn lên bàn, liền giống như mọi khi, khẽ cúi chào rồi lui xuống. Nghiêm Linh Linh ngồi đối diện Tiểu Thanh, múc một bát canh gà đưa đến trước mặt cô. Tiểu Thanh, lâu rồi không được ăn cơm tỷ nấu phải không? Mau nếm thử tay nghề của tỷ xem thế nào, xem có bị súng dốc không. Tỷ đã lâu rồi không về Long Cung. Tiểu Thanh quay đầu lại, ánh mắt phức tạp nhìn Bạch Linh Linh trước mặt. Đợi xử lý xong mọi chuyện, tỷ sẽ về. Tỷ, vô ích thôi. Cho dù lần này tỷ tìm được kiếp thứ 3 của huynh thì đã sao chứ? Kiếp này huynh ấy vẫn là một người bình thường, thọ mệnh cũng không quá 100 năm. Huynh ấy cuối cùng cũng sẽ hóa thành cát bụi thôi. Bạch Linh Linh không nói gì, chỉ luôn cúi đầu. Tỷ, lẽ nào tỷ quên mất những lời huynh ấy nói với tỷ trước khi chết sao? Tiểu Thanh đột nhiên đứng bật dậy, nhìn tỷ nhà mình, nhìn người tỷ đã chấp nhiệm suốt mấy nghìn năm. Tiểu Thanh như trút bỏ mọi sức lực. Tỷ, buông bỏ đi. Tiểu Thanh, tỷ có thể buông bỏ mọi thứ, nhưng duy nhất chỉ có huynh ấy, tỷ không làm được. Lúc này tại thôn Thạch Kiều, lần đầu thử nấu ăn của thiếu nữ đã kết thúc trong thất bại thảm hại, hơn nữa còn suýt chút nữa thiêu rụi cả nhà bếp. May mà Tiêu Mạt phản ứng kịp thời, dập tắt ngọn lửa trong bếp. Cứ cho là không cháy nhà, thì bữa cơm này em là người cũng không nuốt nổi. Cái gọi là nấu ăn của cô ấy thực ra chỉ là luộc. Nhưng có con rắn nào nấu ăn tử tế không? Lại đem cả gà và thỏ không thèm vặt lông bỏ thẳng vào nồi luộc.
Kế hoạch ban đầu là đun nước, sôi, sau đó ném thẳng thỏ và gà rừng vào nồi luộc luôn. Không ngờ lại quá tay. Nhìn bộ dạng cúi đầu tự trách của Bạch Như Tuyết, Tiêu Mạt cũng không mắng cô, mà còn khích lệ cô. Không sao đâu, lần đầu nấu ăn chưa quen là chuyện bình thường. Bữa trưa hôm nay để tôi nấu cho. Tiêu Mạt, xin lỗi huynh. Sau này tôi nhất định sẽ học cách nấu ăn thật ngon. Bạch Linh Linh ngẩng đầu lên, đôi mắt rưng rưng lệ. Cứ như thể nếu Tiêu Mạt mắng thêm một câu nữa là cô sẽ khóc òa lên vậy. Không vội, cứ từ từ thôi. Ở bên cạnh nhìn tôi làm này. Tiêu Mạt bắt đầu sơ chế nguyên liệu. Bạch Linh Linh đứng bên cạnh quan sát Tiêu Mạt, xem huynh ấy nấu nướng thế nào, xem có chỗ nào cần giúp đỡ không. Hóa ra nấu cơm lại cầu kỳ như vậy sao? Sau đó, Bạch Linh Linh bắt đầu học cách nấu ăn của loài người. Mà sư phụ của Bạch Linh Linh chính là vợ thôn trưởng Trần Di. Vì con gái thứ hai của thôn trưởng là Vương Anh, nghe nói nhà Tiêu Mạt có một tiên nữ tỷ tỷ mới đến, xinh đẹp tuyệt trần, nên muốn đến xem thử. Cộng thêm tính tình Bạch Linh Linh đơn thuần, nên chẳng mấy chốc đã thân thiết với Vương Anh. Và khi Vương Anh tiên nữ tỷ tỷ nói muốn học nấu ăn, liền dắt thẳng Bạch Linh Linh đến trước mặt mẹ mình. Trước lời thỉnh cầu của cô nương và con gái, Trần Di không nỡ từ chối. Thế là Bạch Linh Linh trở thành đệ tử của Trần Di. Trần Di cũng rất nhiệt tình, ngày nào cũng đến sân nhà cô, dạy Bạch Linh Linh cách nấu nướng. Cô nương này trước đây chắc chắn là tiểu thư khoe cáp, chưa từng động móng tay vào việc nhà, bàn tay trắng trẻo mềm mại thế này mà. Nhưng dần dần, Trần Di bắt đầu trở nên nóng nảy. Sai rồi, cô phải đánh vảy trước đã, còn phải lấy hết nội tạng ra nữa, không được bỏ thẳng vào nồi như thế. Xin lỗi à. Cô cho nhiều ớt thế này làm gì? Muốn cậy trách người ta à? Xin lỗi, đừng có cho muối nữa. Cho nữa là Tiêu Mạt, không cần ra biển, cũng nếm được vị của đại dương rồi đó. Cháu không cố ý đâu ạ. Được rồi, bây giờ cho ngò dí vào đi. Tiêu Mạt thích ăn ngò dí. Đủ rồi, ngò dí là gia vị thôi, không phải bảo cô xào ngò dí như xào bắp cải đâu. Mỗi ngày vào buổi trưa, Tiêu Mạt ngồi đọc sách trong sân, đều nghe thấy tiếng Trần Di quát mắng Bạch Linh Linh. Và lần nào Bạch Linh Linh cũng bị Trần Di mắng cho vứt mặt không kịp. Lần nào Trần Di cũng hầm hầm bỏ về, miệng lẩm bẩm, ngốc chết đi được, không thèm dạy cô nữa đâu. Nhưng hôm sau Trần Di vẫn lại đến. Bạch Linh Linh cũng tiếp tục nghiêm túc học cách nấu nướng. Dù hơi ngốc một chút, nhưng may mà học hành chăm chỉ, cũng đúng là làm khó cô ấy rồi. Thời gian cứ thế trôi qua, số lần Trần Di mắng Bạch Linh Linh ngày càng ít đi. Một buổi trưa 3 tháng sau, Trần Di không hề mắng Bạch Linh Linh câu nào. Cũng chính vào buổi trưa hôm đó, khi họ nhìn Tiêu Mạt cầm đũa lên, ánh mắt ai nấy đều vô cùng căng thẳng. Khi con bạch xà hóa thành người nấu cơm cho ân nhân, nhân sâm già nghìn năm, sữa ông chúa rừng, hà thủ ông lâu năm, tổ yến thượng hạng, nhị hoa nghệ tây tiến vua, tuyết liên sơn tuyết, ngư hoàng cổ mộ, sen thất sắc, long diên hương biển sâu, tiền không dễ kiếm đâu. Trời ơi, thế này có hơi quá không vậy? Không chỉ có thế, còn cho thêm đông trùng hạ thảo dài 1 mét. Là run đất à? Ốc vòi voi dài 5 mét. Chưa thấy tiền bao giờ chắc. Xương hổ giang kiếm hay là sừng tê giác cổ đại ái tân giác là hoàng tộc Ta Tân à? Nước xương sao hỏa lấy về kiểu gì vậy? Hắc ngọc đoạn tục cao, kim dung cho đấy à? Nước miếng của nữ à? Kiếm đâu ra thế? Xương sườn của é đâm. Đủ rồi, bữa cơm này làm quá lố rồi đó. Sau một đoạn nhạc đệm nhỏ, Bạch Linh Linh đã nỗ lực bấy lâu, cuối cùng cũng bưng bát canh miến đến trước mặt Tiêu Mạt. Khi họ nhìn Tiêu Mạt cầm đũa lên, ánh mắt ai nấy đều vô cùng căng thẳng. Nếm một miếng, Tiêu Mạt giơ ngón tay cái của mình lên. Tốt quá rồi, cuối cùng cô ấy cũng thành thạo rồi, không dễ dàng gì. Ngoài việc nấu ăn ra, quần áo của Tiêu Mạt cũng được Bạch Linh Linh lo hết. Mỗi sáng sớm thức dậy, Bạch Linh Linh đều bưng quần áo của mình vào. Tiêu Mạt ra bờ sông giặt. Các bà các cô trong thôn cũng rất nhiệt tình, dạy Bạch Như Tuyết cách giặt quần áo cho sạch. Qua lại vài lần, các bà các cô đều đã thân quen với Bạch Như Tuyết. Thậm chí thỉnh thoảng còn nói vài câu trêu đùa nhạy cảm với Bạch Linh Linh. Nhưng Bạch Linh Linh thuần khiết căn bản không hiểu gì. Các bà các cô thấy vẻ mặt ngơ ngác của Bạch Linh Linh, cũng chẳng giải thích, chỉ cười phá lên. Bạch Linh Linh rất thắc mắc, đôi khi sẽ chạy đi hỏi Tiêu Mạt. Tiêu Mạt, tại sao đại thẩm họ Vương lại bảo đàn ông có 3 cái chân nhỉ? Nhưng huynh chỉ có 2 cái chân thôi mà. Chân thứ 3 của huynh đâu? Mau cho tôi xem thử đi. Tiêu Mạt, tại sao thím Trần lại bảo tôi dễ nuôi đẻ?
Chỉ cần tôi mang thai, cả nhà sẽ không bị chết đói nhỉ? Tiêu Mạt, Di Tôn hỏi tôi, huynh có buổi tối nào lẻn vào phòng tôi, làm chuyện xấu xa với tôi không? Chuyện xấu xa là chuyện gì thế? Tối nay huynh có định vào phòng tôi không? Sao huynh lại thế này? Gặp câu hỏi khó trả lời là lại im lặng rồi. Đối diện với những câu hỏi của Bạch Linh Linh, Tiêu Mạt chẳng biết phải trả lời thế nào, chỉ đành ngậm miệng không nói. Đôi khi Bạch Linh Linh cũng quay về núi, thăm muội muội của mình, tiện thể mang cho muội muội một ít bánh hồng ngon tuyệt trong thôn, kể những chuyện thú vị mà mình gặp được. Khi trời nóng, Bạch Linh Linh sẽ cầm quạt quạt cho Tiêu Mạt. Ngay cả khi bản thân nóng đến vã mồ hôi hột, cô cũng chỉ khẽ lau đi. Khi trời lạnh, Bạch Linh Linh sẽ lén chui vào chăn của Tiêu Mạt. Sau khi bị Tiêu Mạt phát hiện, thì sẽ bị nhẫn tâm ném ra ngoài. Vì chi phí mua bút mực giấy nghiên và sách vở rất lớn, Bạch Linh Linh thường xuyên đi săn, rồi giao cho thợ mổ Trần nhờ bán giúp. Khi Tiêu Mạt đi cầu học ở nơi khác, Bạch Linh Linh cũng sẽ đi theo huynh ấy. Hai người đi giữa núi rừng. Bạch Linh Linh săn bắn cho Tiêu Mạt, nướng đồ ăn cho huynh ấy, lấy nước cho huynh ấy. Trời bắt đầu vào đông, Bạch Linh Linh bắt đầu lười dậy sớm. Mỗi đêm Bạch Như Tuyết đều đi ngủ rất sớm, ngủ cho đến khi mặt trời rọi đến mông mới hốt hoảng thức dậy, cau nhau với Tiêu Mạt. Tại sao huynh không gọi tôi dậy hả? Quần áo tôi còn chưa giặt nữa nè. Đến giờ đông, Bạch Linh Linh thức dậy vào một buổi sáng, phát hiện da của mình phủ một lớp da rắn trong suốt như pha lê. Thiếu nữ giật bắn mình, phát hiện trên mặt mình cũng có một lớp da rắn trắng. Hơn nữa mắt cũng mờ mờ xám xịt. Hỏng rồi, sắp lột da rồi. Làm sao đây? Làm sao đây? Bạch Linh Linh đi tới đi lui trong phòng, đôi tay nhỏ nắm chặt lấy ống tay áo. Cuối cùng cô dừng bước, ánh mắt đầy kiên định. Xem ra chỉ còn cách chạy trốn thôi. Bạch Linh Linh để lại một bức thư cho Tiêu Mạt, sau đó hóa thành rắn chui ra khỏi cửa sổ, quay trở về Xà Sơn. Linh Linh dậy đi, Linh Linh. Đã quá chính ngọ rồi, Bạch Linh Linh vẫn chưa ngủ dậy. Tiêu Mạt bèn gõ cửa phòng. Kết quả trong phòng không có một bóng người, chỉ thấy trên bàn để lại một bức thư. Trong nhà có việc, muội muội bị bệnh rồi, tôi phải về chăm sóc muội muội một chút. Mùa xuân tôi sẽ quay lại. Bạch Linh Linh nằm bên cạnh muội muội mình, mắt nhìn ra ngoài hang, trong lòng bắt đầu có chút lo lắng. Không có mình nấu cơm cho huynh ấy ăn, huynh ấy không bị đói chứ? Quần áo không có ai giặt cho thì làm sao bây giờ? Lại còn không có ai sưởi ấm chăn cho huynh ấy nữa. Huynh ấy liệu có không quen không nhỉ? Nghĩ ngợi lung tung, đầu óc Bạch Linh Linh ngày càng nặng trĩu, cuối cùng rơi vào giấc ngủ đông. Mùa xuân năm sau, Bạch Linh Linh mở mắt ra. Sau khi hoàn thành việc lột da, lúc này Bạch Linh Linh đã thoát xác vô cùng xinh đẹp. Khi cô xuống núi đi tới cổng sân nhà Tiêu Mạt, Tiêu Mạt vẫn như thường lệ ngồi đó đọc sách. Tiêu Mạt. Tiêu Mạt ngẩng đầu lên, nhìn cô gái ngoài sân, không khỏi sững sờ. Mãi một lúc sau mới phản ứng lại được. Bạch Linh Linh, sau nửa năm không gặp, cô làm tôi suýt không nhận ra rồi. Huynh cứ nhìn tôi chằm chằm như thế. Tôi trông kỳ lạ lắm sao? Không có, chỉ là nửa năm không gặp, cảm thấy Bạch cô nương thay đổi hơi nhiều, nhất thời chưa thích nghi được. Xin lỗi, là tại tiểu sinh thất lễ. Thế so với trước đây, là trở nên đẹp hơn, hay là xấu đi rồi? Đẹp hơn nhiều. Đẹp thì huynh cứ nhìn thêm chút nữa đi. Nếu là huynh thì không sao đâu nha. Như vậy vẫn không tốt lắm. Có gì không tốt chứ? Xinh đẹp thì phải để cho người ta ngắm mà. Nam nữ thụ thụ bất thân, chẳng hiểu nổi. Bạch Linh Linh không hiểu. Nếu là người khác thì đương nhiên phải giữ kệ nam nữ, nhưng cô đâu có ghét Tiêu Mạt. Thế thì còn cần phải giữ kệ sao? Tiêu Mạt lúc nào cũng có những sự cố chấp kỳ lạ. Thoát cái lại 2 năm nữa trôi qua. Mùa đông năm nào Bạch Linh Linh cũng lên núi ngủ đông. Mỗi lần tỉnh dậy sau giấc ngủ đông, Bạch Linh Linh lại trở nên nảy nở hơn. Nhưng sau khi hóa hình người, diện mạo vẫn được giữ nguyên không đổi. Có một ngày Bạch Linh Linh đi ra bờ sông giặt đồ, cũng không biết các bà các cô trong thôn đã nói gì với Bạch Linh Linh nữa, mà sau khi về nhà, cô cứ nhìn Tiêu Mạt chằm chằm. Lúc ăn cơm thì nhìn chằm chằm, lúc phơi đồ thì nhìn trộm. Mặc kệ Tiêu Mạt đang làm gì, nàng cũng cứ ngồi trước mặt mà nhìn. Bạch cô nương, muội có chuyện gì sao? Tiêu Mạt, bao giờ huynh mới cưới muội? Tiêu Mạt vừa hớp ngụm trà, còn chưa kịp nuốt xuống, đã phun sạch ra ngoài, nét mặt không thể tin nổi nhìn Bạch Linh Linh. Bạch cô nương, muội nói cái gì cơ? Từ khi Xà Yêu học được cách giặt đồ, mấy bà thím trong thôn bắt đầu dạy cho nàng vài thứ kỳ quái. Tiêu Mạt, tại sao vậy? Vương Đại Thẩm nói đàn ông có 3 chân,
Nhưng huynh chỉ có 2 chân thôi mà. Chân thứ 3 của huynh đâu? Lại đây cho muội xem thử nào. Còn nữa, chân thẩm nói muội dễ nuôi, dễ đẻ. Chỉ cần muội mang thai, cả nhà sẽ không lo chết đói. Mang thai là cái gì vậy? Tiêu Mạt, bao giờ huynh cưới muội đây? Bạch cô nương, muội nói gì? Muội hỏi bao giờ huynh mới cưới muội? Bạch cô nương, sao tự nhiên lại hỏi vậy? Vì Lý đại thẩm bảo muội hỏi mà. Lý đại thẩm nói muội chưa gả, huynh chưa cưới, lại còn ở chung với nhau mỗi ngày, cũng đều là người lớn cả rồi. Tại sao hai ta vẫn chưa thành thân? Lý đại thẩm nói, con trai bà ấy bằng tuổi huynh thì cháu nội đã biết chạy đi mua nước mắm rồi. Chuyện này phải hai người thật lòng yêu nhau mới thành thân được. Nhưng muội yêu huynh mà. Chẳng lẽ huynh không yêu muội sao? Vậy đối với Bạch cô nương, hai ta là quan hệ gì? Bạn bè ư? Chỉ là cái yêu của bạn bè thì chưa đủ để tiến tới hôn nhân. Vậy phải là cái yêu thế nào mới đủ? Hóa ra yêu cũng phân chia chủng loại nữa sao? Chuyện này thật khó nói. Nhưng nếu một ngày nào đó Bạch cô nương hiểu ra thì sẽ biết mình có muốn thành thân với ta hay không. Vậy muội sẽ chờ đến ngày hiểu ra vẫn muốn huynh cưới muội. Lúc đó huynh cưới muội có được không? Tiêu Mạt ngẩn người một lúc rồi trịnh trọng trả lời, được. Chỉ còn nửa tháng nữa là đến kỳ hương thí. Tiêu Mạt và Bạch Linh Linh đến nhà thôn trưởng. Cả hai đều mang theo một chiếc tay nải nhỏ. Thôn trưởng, ngài thật sự không đi thi thử sao? Thôi, bỏ đi, bỏ đi. Ta đã là người 50 tuổi rồi, không đi chuyến này nữa đâu. Cho dù có đi thi thì cũng chỉ lãng phí lộ phí vô ích mà thôi. Chỉ bằng để tiền đó mua cho trẻ con mấy bộ đồ đẹp. Tiêu Mạt, con hãy thi cho tốt nhé. Chúng ta chờ tin tốt từ con. Tiêu Mạt à, thi không đỗ cũng chẳng sao đâu. Con xem ông ấy thi mấy chục năm rồi có đỗ đâu. Nếu không xong thì con mở cái lớp tư thục, kiếm cơm qua ngày cũng được. Con biết rồi, Trần Di, Tiêu Mạt nhất định sẽ cố gắng hết sức. Con biết vậy là tốt rồi. Đừng có vì thi không tốt mà đòi sống đòi chết. Con còn nợ nhà ta khối lương khô đấy. Trần Di kéo Bạch Linh Linh sang một bên, dặn dò nàng vài chuyện, sau đó đưa cho nàng một chiếc khăn che mặt. Trần Di đã nói gì với muội vậy? Trần Di nói muội xinh đẹp quá, mà Lô công tử bột, lưu manh trong huyện lại nhiều, dễ rước lấy rắc rối vào thân, nên bảo muội phải cẩn thận một chút. Vào thành nhất định phải đeo khăn che mặt, tuyệt đối không được rời xa huynh. Trần Di lo lắng cũng có lý. Hiện tại mình tuy là tú tài, nhưng vẫn chưa đủ sức bảo vệ nàng. Tuy nhiên, nếu gặp chuyện, nàng chắc cũng chẳng gặp nguy hiểm gì đâu nhỉ. Bản thân Bạch Linh Linh cũng không biết, lúc này nàng đã là một tu sĩ trúc cơ kỳ. Nếu tiến thêm một bước nữa, nàng sẽ kết thành kim đan. Dù bình thường không tu luyện, cũng có thể đạt được trình độ này. Có thể thấy thiên phú tu hành của nàng cực cao, lại có thêm tình huyết chân long hỗ trợ, tu vi thăng tiến vượt bậc. Nếu gặp yêu quái hung ác, nàng chắc chắn sẽ không chịu thiệt. Nhưng nàng là yêu mà lại quá đỗi lương thiện. Không biết đây là chuyện tốt hay là chuyện xấu nữa đây. 6 ngày sau, Tiêu Mạt và Bạch Linh Linh vào đến phủ Lị Giang Nam Châu. Vừa vào trong thành, hàng quán vỉa hè, đủ mọi ngành nghề, tiếng rao hò vang lên không ngớt. Hai bên đường người qua kẻ lại tấp nập. Sau khi gửi xe bò, Tiêu Mạt dẫn Bạch Linh Linh tìm một quán trọ giá rẻ. Cả hai cùng dạo bước xuống phố. Mọi thứ trong thành đối với Bạch Linh Linh đều vô cùng mới lạ. Tiêu Mạt, muội muốn ăn cái này. Tiêu Mạt trả 2 văn tiền, mua một xiên kẹo hồ lô. Bạch Linh Linh khẽ vén khăn che mặt cắn một miếng. Bạch Linh Linh vừa ăn sơn tra vừa bước tới trước, thỉnh thoảng còn đưa xiên kẹo đến trước mặt Tiêu Mạt. Tiêu Mạt, huynh cũng ăn đi. Ta không thích ăn kẹo hồ lô. Rõ ràng là kẹo hồ lô ngon thế này mà. Bán màn thầu đây, ai mua màn thầu không? Bên đường vang lên tiếng rao của tiệm màn thầu. Tiêu Mạt bất giác dừng bước, nhìn về phía tiệm màn thầu đó. Tiêu Mạt, huynh muốn ăn màn thầu sao? Để muội đi mua cho huynh. Không, chỉ là chợt nhớ đến một người thôi. Một người? Là ai vậy? Không có gì, lúc đi ngang qua Lâm Nghiện Các, Bạch Linh Linh nhìn thấy mấy cô nương ăn mặc phong phanh, cứ lôi kéo đàn ông đi vào trong lầu, thậm chí còn hận không thể dán cả người lên đó. Tiêu Mạt, đó là nơi nào vậy? Tại sao họ mặc ít đồ thế, lại còn tùy tiện lôi kéo đàn ông là? Nơi đó là Thanh Lâu. Thanh Lâu? Đó là nơi gì vậy? Thanh Lâu chính là nơi làm chuyện nam nữ. Hên, chuyện nam nữ? Đó là chuyện gì? Chúng ta có làm được không? Tiêu Mạt, huynh nói đi mà.
Nói đi mà, con gái con lứa. Đừng có hỏi nhiều. Tiêu Mạt khẽ gõ vào đầu Bạch Linh Linh. Bạch Linh Linh xoa xoa đầu mình, nhón nhón chân tỏ vẻ không phục. Rõ ràng người ta đã là thiếu nữ lớn rồi mà. Tiêu Mạt, làm sao vậy? Sau này có cái chuyện nam nữ gì đó. Huynh nhất định phải tìm muội đấy nhé. Tiêu Mạt kinh ngạc trước phát ngôn của cô nàng ngây thơ này, không biết nên nói gì cho phải. Mấy ngày tiếp theo, Tiêu Mạt đều ở trong phòng trọ đọc sách. Dù bên ngoài rất náo nhiệt, nhưng không có huynh ấy đi cùng thì thật sự chẳng có gì thú vị. Trước khi kỳ hương thí bắt đầu, Tiêu Mạt dặn dò Bạch Linh Linh, kỳ hương thí cần thi tổng cộng 3 ngày. Trong 3 ngày này, Bạch cô nương tuyệt đối không được đi lung tung, biết chưa? Yên tâm đi, muội ngoan lắm. Huynh cũng phải thi cho tốt nhé. Thi không đỗ cũng chẳng sao. Trần Di nói, cử nhân chỉ có sao văn khúc trên trời mới thi đỗ thôi. Huynh đâu phải sao văn khúc. Ta thật sự cảm ơn muội nhiều lắm. Đi đây. Tiêu Mạt gõ đầu Bạch Linh Linh xong, một mình đi đến cống viện. Viên quan nhỏ trước cống viện cứ thế sờ soạn khắp người Tiêu Mạt để khám xét. Sơ thấy miếng vảy rắn ở trước ngực Tiêu Mạt. Bùa hộ mệnh này là cái gì? Nương tử nhà ta cho đấy. Tiêu Mạt, chuyện nam nữ là gì? Chúng ta có làm được không? Lời nói gây sốc của Bạch Linh Linh khiến Tiêu Mạt đứng bên cạnh đỏ mặt đến tận mang tai. Sau này có chuyện đó huynh nhất định phải tìm muội. Nhưng họ không hề biết rằng ở thế giới thực tại, nàng sắp được đưa vào cung với thân phận Nghiêm Linh Linh để trở thành hoàng hậu của anh. Kỳ hương thí chia làm 3 đợt. Đợt đầu thi về tứ thư ngũ kinh, yêu cầu thí sinh từ đại học, trung dung, luận ngữ, mạnh tử chọn ra các câu văn trong 4 bộ sách này để giải thích. Ngũ kinh tương ứng với kinh thi, thượng thư, lễ ký, chu dịch, xuân thu đến 5 bộ kinh điển này. Mỗi cuốn ra một đề, thí sinh có thể chọn tùy ý. Đợt thi đầu là tứ thư ngũ kinh. Kiến thức cơ bản của mình không bằng những người được danh sư chỉ dạy, chỉ cầu không kéo lùi điểm số là tốt rồi. Đợt thi thứ hai là luận phán, viết các loại văn bản hành vi như chiếu, cáo, biểu. Những loại văn ứng dụng này dựa vào những án lệ mình từng tiếp xúc ở Phú Lâm Hải, chắc chắn có thể viết ra những góc nhìn khác biệt. Đợt thứ ba là sách luận. Sách luận thường có 5 câu hỏi, phạm vi đề bài rất rộng, bình luận về sự kiện lịch sử, sự đắc mất của các nhân vật, tổng kết kinh nghiệm và bài học lịch sử, nhắm vào các vấn đề thực tế quốc gia đang đối mặt như chính trị, kinh tế, thuế khóa, vận tải đường thủy, quân sự biên phòng, binh chế, giáo hóa xã hội, cứu trợ thiên tai, văn hóa, đề xuất phân tích và kiến nghị đối sách. Mà câu cuối cùng của phần sách luận lại hỏi về cái nhìn đối với các chư hầu phiên vương của Tề quốc. Bệ hạ muốn tước phiên, quan chủ khảo dám ra đề thi gan góc như vậy, chắc chắn là đã nhận được sự ngầm đồng ý. Tiêu Mạt suy nghĩ rất lâu, trong mắt lóe lên một tia sáng, đặt bút ở cuối bài thi, trịnh trọng viết xuống 3 chữ: thôi ân lệnh. Giờ thì đã đến, thí sinh dừng bút thu bài. Tiêu Mạt, ở đây, ở đây. Thi xong rồi à? Ừ, thi xong rồi, đi thôi. Về nhà thôi, tuyệt quá. Về nhà thôi nào. Trong phòng chấm thi, vài vị quan viên ngồi quanh bàn, cúi đầu miệt mài chấm bài. Trên bàn chất đầy bài thi. Quan viên Dương Tử Phương cầm một bản lên, cẩn thận lật xem. Ban đầu thần sắc bình thản, dần dần lộ ra vẻ tán thưởng. Khi Dương Tử Phương xem đến câu cuối cùng, đồng tử co rụt lại, đột ngột đứng bật dậy, giọng nói gấp gáp gọi đồng liêu bên cạnh: Lão Phong, ông dừng tay lại đã, mau xem bài thi này đi. Phong Việt đặt bài thi trong tay xuống, nhận lấy bản thảo từ tay Dương Tử Phương, cẩn thận xem xét. Khi đọc đến câu cuối cùng, cũng đột ngột đứng dậy, mắt trợn trừng, lật đi lật lại xem nhiều lần, vẻ mặt đầy chấn động. Người này, đáp án của câu cuối cùng này quả thực nằm ngoài dự kiến. Các quan viên khác trong phòng thấy vậy, lần lượt bỏ dở công việc trên tay, vây quanh lại, cùng chuyển tay nhau xem bài thi này. Mỗi người xem xong đều lộ vẻ kinh ngạc, thấp giọng bàn tán. Một nén nhang sau, Dương Tử Phương bưng bài thi, dào bước vào phòng quan chủ khảo. Trương đại nhân, ở đây có một bài thi, cả 5 đồng liêu chúng tôi đều đã xem qua, nghĩ rằng cần ngài đích thân xem xét. Trương Khiêm Chi nhận lấy bài thi, từ từ lật xem từ đầu, thần sắc bình tĩnh. Khi nhìn thấy 3 chữ thôi ân lệnh ở câu cuối, đôi mày khẽ nhíu lại, ánh mắt trở nên sắc lẹm. Trương Khiêm Chi giơ tay xé thẳng phần che tên bên cạnh bài thi, lộ ra 2 chữ Tiêu Mạt. Dương Tử Phương đứng bên cạnh, hít một ngụm khí lạnh, vẻ mặt chấn động. Tiêu Mạt, cái tên này có chút thú vị đấy. Bạch Linh Linh sau khi về thôn liền lên núi thăm muội muội.
Chỉ còn Tiêu Mạt ở nhà trò chuyện với thôn trưởng về Kỳ Hương Thí. Con nói câu cuối cùng của phần sách luận. Lại là thảo luận về chuyện phiên vương sao? Vâng, hiện tại các phiên vương nắm giữ binh quyền. Thế lực không hề nhỏ. Tuy ta chỉ là một lão tú tài, cũng nghe phong thành việc tước phiên trên triều đình đang xôn xao. Đề bài này danh nghĩa là ban ơn cho phiên vương, nhưng thực tế ai cũng biết, viết về tước phiên mới là chính trị đúng đắn. Xem ra bệ hạ thực sự muốn ra tay rồi. Sĩ tử Hương Thí năm nay, ai mà chẳng dám viết về tước phiên chứ? Thánh thượng là muốn mượn tiếng vang của sĩ tử để gây áp lực nặng nề lên các phiên vương. Một năm trước bệ hạ ngự giá thân chinh, bình định loạn thất vương. Thế lực tam vương sớm đã bị bào mòn quá nửa. Hiện giờ long uy của bệ hạ đang thịnh, quân lực triều đình vượt xa các phiên vương, vốn dĩ là thời cơ tốt nhất để tước phiên. Ta viết bài chắc chắn đã tính toán đến điểm này. Cho dù thực lực triều đình và phiên vương đang giằng co, thì hướng suy nghĩ này cũng giúp giám khảo thấy được lòng thành của ta. Chắc là sẽ không nhận được đánh giá quá tệ đâu. Vậy rốt cuộc câu cuối cùng đó con đã đáp thế nào? Đây chính là mấu chốt quyết định ấn tượng của giám khảo về con đấy. Con viết là mê mơ. Hồ Hán Tam đâm sầm vào cổng viện, vịn khung cửa thở hồng hộc, ngón tay run rẩy chỉ về hướng ngoài thôn. Tiêu Mạt và thôn trưởng đồng thời đứng dậy, thần sắc căng thẳng. Thôn trưởng, huyện lệnh đại nhân đến rồi. Đừng hoảng, từ từ nói xem nào. Huyện lệnh đến thôn ta làm gì? Huyện lệnh ngài ấy dẫn người khua chiêng gõ trống đang tiến vào thôn ta. Tiếp tục tấu nhạc đi. Gõ trống to hơn nữa đi, cho nó nhiệt lên. Thôn trưởng và Tiêu Mạt rảo bước ra đầu thôn. Già trẻ gái trai trong thôn đã sớm vây quanh lại, kiện chân lên xem náo nhiệt. Hồ Hán Tam chỉ vào Tiêu Mạt, nói với người bên cạnh đầy phấn khích. Huyện lệnh đại nhân, đây chính là Mạt ca. Bên cạnh là thôn trưởng. Bái kiến phụ mẫu quan. Hai vị không cần đa lễ. Tiêu cử nhân, không, phải gọi là Tiêu Giải Nguyên mới đúng. Từ nay về sau bản quan phải nhờ vào ánh hào quang của Tiêu Giải Nguyên rồi. Thôn trưởng ngẩn người ra, mắt trợn tròn xoe, vẻ mặt đầy mơ hồ và không thể tin nổi. Vô thức ngoài tai mình, Tiêu Mạt cũng hơi khựng lại, trong mắt lóe lên một tia ngạc nhiên, ngay sau đó liền khôi phục vẻ bình tĩnh. Kẻ sĩ Giải Nguyên. Huynh đệ à, con chính là thủ khoa Kỳ Hương Thí Giang Nam Châu đấy. Đại nhân quá khen rồi. Nếu không có sự dạy bảo của ngài và sự giúp đỡ của huyện lệnh đại nhân, tiểu sinh em là ngay cả trung cử cũng khó. Chứ đừng nói đến việc đoạt ngôi vị đầu bảng. Con có thể giành vị trí đầu bảng hoàn toàn dựa vào thực học. Bản quan chẳng qua chỉ là dệt hoa trên gấm mà thôi. Ban đầu chỉ định sống một đời bình thường, không ngờ lại nhặt được vị trí Giải Nguyên Kỳ Hương Thí. Đây quả thực là một kỳ tích hiển hách. Nếu có thể trúng tuyển, biết đâu còn có thể thăng quan tiến chức. Tuổi trẻ mà đạt chức Giải Nguyên lại có thể điềm tĩnh thế này. Tâm tính của thực bất phàm. Tiêu Mạt à, con có được ngày hôm nay, bản quan thật lòng cảm thấy an ủi. Nghe nói con không cha không mẹ, dựa vào việc chăn bò hái thuốc qua ngày, không quản nắng mưa còn chạy trăm dặm đi bái sư học đạo. Cái tính chịu thương chịu khó này thật hiếm có. Chỉ là bổn phận mà thôi. Bản quan có một cô con gái, tuổi vừa 16, hiện đang đợi gả trong phòng khuê. Tiêu Mạt, nếu con không chê, bản quan sẽ đứng ra làm mối, định đoạt hôn sự cho con và tiểu nữ, thấy sao? Tiêu Mạt hơi ngẩn ra, ngước mắt nhìn Tôn huyện lệnh, trong mắt lóe lên một tia kinh ngạc, ngay sau đó lộ ra nụ cười ôn hòa. Dân làng ngoài sân nghe thấy lời này, đều lần lượt bật cười vui vẻ. Tiêu Mạt, chuyện nam nữ là cái gì? Chúng ta có làm được không? Tiêu Mạt bị hỏi đến mức đỏ mặt tía tai. 3 ngày sau Kỳ Hương Thí, anh đã đỗ Giải Nguyên. Huyện lệnh muốn gả con gái cho anh ngay tại chỗ. Mà con bạch xà nhỏ đó đang vui vẻ từ trên núi trở về nhà. Bạch Linh Linh ông rồ của dại vừa hái rẽ vào đầu thôn thì bị các bà thím vây quanh chặn đường. Linh Linh à, cuối cùng cũng đợi được cháu về rồi. Chuyện đại hỷ đây, Tiêu Mạt nhà cháu trúng tuyển rồi nhé. Sau này cháu sẽ là phu nhân cử nhân rồi. Thật là phúc đức quá. Đợi sau này Tiêu Mạt làm quan lớn, đừng có quên những người hàng xóm láng giềng chúng ta đấy nhé. Tiêu Mạt thật sự thi đỗ rồi sao? Làm sao mà giả được? Không chỉ đỗ thôi đâu, mà còn là Giải Nguyên đứng đầu Kỳ Hương Thí đấy. Huyện lệnh lão gia còn đích thân đến cửa chúc mừng, khách sáo với Tiêu Mạt hết mức luôn. Chẳng phải sao, Mạt ca đúng là sao vấn khúc hạ phàm mà. Cả thôn chúng ta đều được thơm lây. Nghe mọi người tranh nhau khen ngợi Tiêu Mạt,
Đôi má Bạch Linh Linh ửng hồng, nụ cười nơi khóe môi không sao giấu nổi. Trong lòng ngọt ngào vô cùng, cả tâm trí đều là hình ảnh Tiêu Mạt, vẻ mặt hạnh phúc khi đạt được ước nguyện. Nàng quay người định chạy về sân nhà để nấu một bữa thật ngon chúc mừng Tiêu Mạt. Bạch Linh Linh vừa nhấc chân lên, Vương của phụ ở phía Bắc thôn đã vội vã kéo nàng lại, vẻ mặt đầy vẻ lo lắng. Linh Linh, không xong rồi. Huyện lệnh lão gia đang bàn chuyện hôn sự với Tiêu Mạt đấy, muốn gả tiểu thư nhà mình cho Tiêu Mạt. Lời này vừa thốt ra, đám bà thím vây quanh bỗng chốc ngẩn cả người. Người nhìn ta, ta nhìn người. Nụ cười trên mặt Bạch Linh Linh cũng đông cứng lại. Ánh sáng trong mắt vụt tắt ngay lập tức. Đại nhân huyện lệnh muốn gả con gái, lấy đâu ra cái chuyện đó? Tin đồn, đó chỉ là tin đồn thôi. Tôi vừa đi ngang qua đó, nghe thấy rõ một mà. Linh Linh, cháu đừng hoảng, chưa chắc đâu. Bà ta nghe nhầm thì sao? Làm gì có chuyện nói định thân là định thân ngay được. Phải đó, 2 năm nay cháu đối đãi với Tiêu Mạt hết lòng hết dạ. Cả thôn này ai chẳng nhìn thấy. Tiêu Mạt tuyệt đối không phải loại người phụ bạc đâu. Nói thì nói vậy, nhưng đó dù sao cũng là tiểu thư nhà huyện lệnh, sợ là chẳng ai có thể từ chối được. Gã nông phu bên cạnh không kìm được lầm bầm một câu, chưa nói hết câu đã bị những người xung quanh lườm cho một cái cháy mặt. Bạch Linh Linh cắn chặt môi dưới, cô sống cố chết nén vị chua xót trong mắt lại, gượng gạo nở một nụ cười, lắc đầu với mọi người. Các thím ơi, cháu không sao đâu. Tiêu Mạt thi đỗ giải nguyên là chuyện đại hỷ, cháu nên vui mừng mới phải. Cháu xin phép về trước đây để nấu cho huynh ấy bữa ngon, ăn mừng một chút. Bạch Linh Linh nói xong, liền chạy biến khỏi hiện trường. Mọi người không kìm được mà thở dài, nhưng cũng chẳng biết nói gì thêm. Thanh thân chính là hai người ở bên nhau cả đời, không bao giờ xa cách nữa. Nếu Tiêu Mạt cưới con gái huyện lệnh, có phải sẽ không cần muội nữa không? Huynh ấy sẽ đồng ý cuộc hôn sự này chứ? Đi đến cách sân không xa, vừa vặn nhìn thấy Tiêu Mạt đang cùng Tôn huyện lệnh mặc quan phục ở trước cổng viện chắp tay từ biệt. Hai người trò chuyện rất vui vẻ. Tôn huyện lệnh trước khi đi còn vỗ vai Tiêu Mạt, vẻ mặt đầy sự tán thưởng. Trái tim Bạch Linh Linh bỗng chốc trùng xuống. Có phải huynh ấy đã đồng ý rồi không? Đợi đến khi Tôn huyện lệnh dẫn tùy tùng đi xa, Bạch Linh Linh mới từ sau hàng rào chậm rãi bước ra, cúi đầu lóng ngóng đi vào trong sân. Linh Linh, muội về rồi à? Mê Mơn, nói cho muội một tin tốt này. Ta trúng cử rồi, còn là giải nguyên của Giang Nam Châu nữa. Vâng, muội biết rồi. Tiêu Mạt nhìn dáng vẻ hồn siêu phách lạc của nàng, đôi mày khẽ nhíu lại. Linh Linh, muội sao vậy? Có phải trên đường gặp chuyện gì không? Không có. Muội không sao đâu. Muội đi nấu cơm cho huynh. Hôm nay phải ăn mừng cho huynh thật tốt. Bạch Linh Linh nói xong, liền quay người chui tọt vào bếp. Chỉ còn lại Tiêu Mạt đứng ngẩn ra đó, vẻ mặt đầy thắc mắc. Từ trong bếp vang lên tiếng bát đũa va chạm, nhưng không còn vẻ nhanh nhẹn như mọi khi. Nửa canh giờ sau, Bạch Linh Linh bưng mấy đĩa thức ăn bước ra, đặt lên bàn cho Tiêu Mạt. Nhìn món gà chảy nước miếng đầy đủ sắc hương vị, nóng lòng gắp một miếng bỏ vào miệng. Vừa mới nhai một cái, mặt đã nhăn tít lại, suýt nữa thì bị sặc vì khóc. Tiêu Mạt, sao thế? Huynh tự nếm thử đi. Bạch Linh Linh gắp một miếng thịt gà bỏ vào miệng, vừa mới nhai một chút, sắc mặt liền tái mét, phát hiện ra là quên bỏ muối. Rõ ràng thức ăn là do muội nấu, sao lại không bỏ muối thế này? Bạch Linh Linh nhìn một bàn thức ăn làm loạn hết cả lên, viền mắt tức khắc đỏ hoe, bưng đĩa chạy thẳng vào bếp. Đĩa thức ăn bưng ra lần thứ 2 cuối cùng cũng bình thường, nhưng lúc ăn cơm, Bạch Linh Linh vẫn cứ thất thần, chỉ lo lùa cơm vào miệng liên tục, đến thức ăn cũng quên gắp. Tiêu Mạt tựa người vào khung cửa, nhìn vẻ mặt hồn siêu phách lạc của nàng, trong lòng chắc chắn nàng đang giấu tâm sự. Đêm càng lúc càng sâu, những vì sao rải đầy bầu trời đêm. Bạch Linh Linh không về phòng, mà ngồi trên chiếc ghế gỗ ngoài sân, ngửa đầu ngẩn ngơ nhìn lên bầu trời sao, bóng lưng lẻ loi đơn độc. Tiêu Mạt cầm một cuốn sách từ trong phòng đi ra, đi đến bên cạnh nàng, khẽ giơ tay vỗ vỗ lên đầu nàng. Hết hồn hà, huynh đi đứng kiểu gì mà không có tiếng động thế? Ta còn đang muốn hỏi muội đấy, cả ngày cứ hù dũ thế này, hồn vía bay đi đâu mất rồi? Nói thật đi, rốt cuộc là có chuyện gì? Muội không có, thật sự không có mà. Thật không? Tiêu Mạt thở dài một tiếng, giả vờ tỏ ra thất vọng, quay người định đi vào phòng. Thôi bỏ đi, ta còn tưởng ta quan trọng thế nào trong lòng muội, chuyện gì cũng chịu nói với ta. Xem ra là ta tự mình đa tình rồi. Tiêu Mạt vừa giả vờ bước đi một bước đã bị kéo nhẹ lại. Huynh quay đầu lại thì thấy Bạch Linh Linh đang cúi đầu, đôi bàn tay nhỏ bé nắm chặt lấy góc áo của huynh, đầu ngón tay còn đang run rẩy nhẹ. Không phải như vậy đâu. Vậy sao muội không chịu nói với ta? Tiêu Mạt, nghe nói huyện lệnh đại nhân muốn gả con gái cho huynh,
Có phải thật không? Tiêu Mạt ngẩn người một lát, ngay lập tức hiểu ra. Hèn gì cả ngày hôm nay nàng cứ thất thần như vậy. Muội nghe ai nói thế? Muội nghe người trong thôn nói. Huynh định cưới cô ta thật sao? Vậy Bạch cô nương thấy ta có nên cưới không? Muội không muốn huynh cưới cô ta. Tiêu Mạt nhìn viền mắt đỏ hoe của nàng, không kìm được mà bật cười, giơ tay khẽ véo vào gò má trắng ngần của nàng. Giọng điệu vừa ôn nhu vừa khẳng định. Đồ ngốc, vậy thì ta không cưới. Hi hi, nàng vốn dĩ nên là một xà yêu máu lạnh vô tình, lại vì một câu nói của người phàm mà đỏ mắt suốt cả một ngày. Huynh vốn dĩ nên là một người phàm biết tránh họa tìm lợi, lại vì một câu không muốn của nàng mà từ chối hôn sự với thiên kim của huyện lệnh. Từ sau khi Bạch Linh Linh biết được Tiêu Mạt sẽ không cưới thiên kim của huyện lệnh nữa, lại trở lại thành một cô nàng vô tư vô lo. Ta vốn không có ý định cưới con gái của Tôn huyện lệnh. Hôm đó đã lời lẽ khước từ, chị em huyện lệnh đại nhân bắt ta phải suy nghĩ kỹ, chi bằng hôm nay tới tận cửa tạ lỗi. Chuyện này đa tạ huyện lệnh đại nhân đã ưu ái, chỉ là tiểu sinh trong lòng đã có người thương, khó lòng đáp lại ý tốt của đại nhân, mong đại nhân lượng thứ cho. Không sao cả. Tình đầu ý hợp là điều đáng quý nhất. Bổn quan sao có thể ép người quá đáng. Cậu đã có ý như vậy, chuyện này từ nay sẽ không nhắc lại nữa. Tiêu Mạt, lần này cậu có thể đỗ giải nguyên, tất cả là nhờ Trương Khiêm Trì lão tiên sinh thưởng thức. Trương lão là Hàn Lâm học sĩ, cũng là tế tử của Nho gia học cung, đức cao vọng trọng. Cho dù là tể tướng đương triều cũng là đệ tử của ngài ấy. Sau này cậu vào kinh thành, cần phải lập tức đến tận cửa dâng bái thiếp. Trương Khiêm Trì lão tiên sinh chính là chủ khảo kỳ hương thí Giang Nam lần này, là ngài ấy đã đích thân chấm cậu là giải nguyên. Hóa ra là vậy, học trò nhất định sẽ đến bài kiến, không cần cố ý nịnh bợ, chỉ cần đến cửa cảm tạ, dâng một chén trà nhạt, thể hiện một chút tấm lòng là được. Cố ý quá sẽ chỉ khiến Trương lão không vui. Học trò ghi nhớ lời giáo huấn của đại nhân, đa tạ ngài đã chỉ bảo. Ha ha ha, chẳng dám nhận là chỉ bảo. Sau này cậu vào triều làm quan, lão phu còn phải trông cậy vào Tiêu đại nhân chiếu cố đấy. Tiêu Mạt mỉm cười nhẹ nhàng, nâng ly rượu lên, nhìn nhau một cái với Tôn huyện lệnh, cùng nhau uống cạn ly rượu. Trước cổng viện, một người phụ nữ mặc đạo bào màu trơn, tay cầm phất trần đang đứng đó, dáng người thanh nhã, ánh mắt điềm nhiên, toát lên khí chất tiên phong đạo cốt. Bạch Linh Linh nghe thấy động tĩnh, đứng dậy đi ra khỏi bếp, nhìn thấy đạo cô, trong mắt thoáng hiện lên sự tò mò. Cô nương, bần đạo đi ngang qua đây, miệng khô lưỡi đắng, liệu có thể xin một bát nước sạch để giải khát không? Dĩ nhiên là được ạ. Tiên trưởng đợi một lát. Đạo cô nhận lấy nước, uống cạn một hơi, ánh mắt nhìn quanh một lượt, cuối cùng dừng lại trên người Bạch Linh Linh, thần sắc khẽ động. Đa tạ cô nương, bần đạo là trưởng lão của Thiên Huyền môn. Phu trầm thấy căn cốt của cô nương cực tốt, tâm địa lương thiện, lại rất có tiên duyên, không biết cô nương có nguyện ý theo bần đạo lên núi tu hành không? Học lấy một thân tiên thuật. Đa tạ tiên trưởng đã ưu ái, nhưng muội không đi được ạ. Muội còn có người cần chăm sóc. Muội mà đi rồi thì chẳng có ai nấu cơm giặt giũ cho huynh ấy nữa. Cô nương không cần vội vàng trả lời, có thể suy nghĩ kỹ trong 2 ngày. 2 ngày sau bần đạo sẽ quay lại đây nghe câu trả lời của cô nương. Phu trầm hóa thành một làn khói xanh, ngay lập tức biến mất giữa chân trời. Bạch Linh Linh đứng ở cổng viện, đôi mắt sáng rực, vẻ mặt đầy kinh ngạc. Tiêu Mạt, cuối cùng huynh cũng về rồi. Lại đây mau, muội hầm canh gà cho huynh đây, nếm thử đi. Tiêu Mạt nhận lấy canh gà uống một ngụm, đôi mày giãn ra, lộ ra vẻ tán thưởng. Ngon lắm, tay nghề của muội càng lúc càng tốt rồi. Đúng rồi Tiêu Mạt, trước khi huynh về, có một đạo cô đến nhà chúng ta. Đạo cô sao? Người đó nói mình là trưởng lão của Thiên Huyền môn, tên là Phù Trầm, còn nói muội có tiên duyên, muốn đưa muội lên núi tu hành đấy. Chiếc bát trong tay Tiêu Mạt khựng lại, trong mắt thoáng qua một tia kinh ngạc. Sau khi suy nghĩ kỹ một hồi liền hỏi, Thiên Huyền môn là đệ nhất đại tông của Đại Chu chúng ta, là danh môn chính phái, tiên duyên khó gặp. Muội đồng ý với bà ấy chưa? Chưa mà. Nếu muội đi rồi thì ai chăm sóc cho huynh đây? Tiêu Mạt cúi đầu, nhìn bát canh gà trong tay, thần sắc trở nên phức tạp, im lặng một hồi lâu, nhìn thẳng vào mắt Bạch Linh Linh, giọng nói đầy trịnh trọng. Linh Linh, không cần muội phải chăm sóc ta đâu, muội hãy đi Thiên Huyền môn đi. Tiêu Mạt, huynh nói thế là có ý gì? Tiên duyên khó gặp, không thể bỏ lỡ được. Ta nghĩ muội nên đi thì hơn. Giây tiếp theo, Bạch Linh Linh bỗng đứng bật dậy, viền mắt đỏ hoe, giọng nói mang theo sự bướng bỉnh và kiên định. Muội không đi, Linh Linh. Muội đã có thiên phú tu hành, thì không nên bị giới hạn ở cái thôn Thạch Kiều nhỏ bé này.
Muội có một thế giới rộng lớn hơn. Nhưng muội chỉ thích ở đây thôi. Nơi nào có huynh, nơi đó mới là nơi tốt nhất. Linh Linh, muội nghe ta nói này. Không nghe, muội không nghe đâu, Tiêu Mạt. Huynh là đồ tồi, đồ xấu xa. Linh Linh, Tiêu Mạt đứng sững tại chỗ, nhìn theo hướng Bạch Linh Linh vừa biến mất. Ánh mắt dừng lại trên bát canh gà vẫn còn bốc khói nghi ngút trên bàn. Thở dài một tiếng thật nặng nề. Nếu nàng cứ mãi ở bên cạnh ta thì cũng chẳng có ích gì cho nàng cả. Có trưởng lão Thiên Huyền môn dạy bảo, nàng mới có thể tu hành tốt hơn. Sau này còn có thể hóa rồng đi khắp sông ngòi biển cả. Cũng đến Thiên Huyền môn để hộ đạo cho nàng. Là ta đã trói buộc nàng sao? Tiêu Mạt cúi đầu, giơ tay lấy từ trong cổ áo ra một mảnh vải rắn trong suốt lấp lánh. Đầu ngón tay khẽ siết chặt, thần sắc phức tạp. Trong phòng của Bạch Linh Linh, căn phòng đơn sơ nhưng sạch sẽ, chỉ có một chiếc giường, vài cái ghế và một chiếc bàn. Những thứ này đều là do Trần Di tặng cho Linh Linh trước kia. Tiêu Mạt mở tờ giấy tuyên trên bàn ra, nhìn thấy những chữ Bạch Linh Linh đang luyện. Mùng 1 tháng 4 đi mua thức ăn hết 5.000 lượng bạc. Giá thịt ở chợ thôn Hoàng tăng rồi. Ngày mai lên núi bắt con gà rừng về tầm bổ cho Tiêu Mạt. Con có thể tiết kiệm được một ít tiền. Tiêu Mạt sắp tham gia kỳ hương thí, phải mua thêm ít thịt cừu cho huynh ấy bồi bổ cơ thể. Ngày 16 tháng 5, Tiêu Mạt đỗ cử nhân rồi. Bác huyện lệnh lại muốn gả con gái cho huynh ấy. Muội buồn quá đi mất. Muội không muốn rời xa huynh ấy đâu. Tiêu Mạt không chịu cưới. Muội vui quá đi thôi. Muội phải làm tốt hơn nữa, để Tiêu Mạt không nỡ rời xa muội. Tiêu Mạt đặt tờ giấy tuyên xuống, ánh mắt dừng lại trên chiếc gối đầu của nàng, thần sắc đầy xúc động. Trong đầu vang vọng lại những lời nói trước kia của Bạch Linh Linh. Nhưng mà Tiêu Mạt ơi, huynh có thể mắng muội, có thể đánh muội, nhưng huynh không được đuổi muội đi đâu đấy. Nếu có một ngày huynh thật sự không chịu nổi nữa, thì hãy lén đưa mảnh vải rắn này cho muội. Ngày hôm sau muội sẽ coi như không biết gì hết, mà lén lút bỏ đi thôi. Có được không huynh? Dưới bóng đêm bao trùm, tại nơi mà hai người thường xuyên gặp nhau, Bạch Linh Linh đang ngồi lẻ loi một mình, vừa lau nước mắt vừa nhặt những viên đá nhỏ bên cạnh lên, dùng sức ném đá đi, trong miệng không ngừng lẩm bẩm, đồ xấu xa. Đồ xấu xa, ta sẽ không thèm nhìn mặt huynh trong 2 ngày luôn. Tiêu Mạt đáng ghét, Tiêu Mạt xấu xa, ta không bao giờ muốn gặp lại huynh nữa. Vĩnh viễn, 1 tháng, 7 ngày. Thôi bỏ đi, 3 ngày vậy. Đồ thối tha. Trong 3 ngày này muội không muốn thấy mặt huynh nữa đâu. Huynh cứ để bụng đó đi nhé. Vậy xem ra 3 ngày sau ta mới đến tìm muội thì sẽ tốt hơn nhỉ? Cơ thể mảnh mai của Bạch Linh Linh khẽ run lên, định chạy ngay vào khu rừng bên cạnh. Tiêu Mạt nhanh chân bước tới, kịp thời nắm lấy cổ tay nàng, giọng nói mang theo một chút bất lực và chân thành. Đừng chạy nữa, muội mà chạy nữa là ta không tìm thấy muội thật đấy.